Từ Mỹ Trúc không khỏi bật cười, hề hề vẫn đáng yêu như vậy. Bắt đầu hiểu chuyện rồi. Nhắc đến con gái bảo bối, trong mắt người cha già Dương Hạo tràn đầy ý cười từ ái. Hai người nói chuyện một lúc, mấy nhân viên cũ của Dương Ký cũng lần lượt xuất hiện. Lúc trước Từ Mỹ Trúc còn tưởng sẽ có người vắng mặt, kết quả tất cả đều đến. 18 người trong nhóm, không ai vắng mặt. Mọi người đều đã lâu không gặp, bầu không khí rất vui vẻ náo nhiệt. Trong lúc nói cười, hơi nóng bốc lên từ từng cái nồi lẩu. Anh Hạo nói vài câu đi. Đúng vậy, lâu lắm rồi mọi người mới tụ tập. Nào nào, chúng ta vỗ tay cho ông chủ của chúng ta nào. Mấy người đi theo Dương Hạo 6-7 năm như Hách Tiểu Soái và Hà Uy bắt đầu ồn ào. Dương Hạo cũng định nói chuyện cửa hàng, thế là hắn liền giơ tay ra hiệu, mọi người lập tức yên tĩnh lại. Hôm nay gọi mọi người đến đây, thật ra là có việc, tôi chuẩn bị mở lại tiệm lẩu Dương Ký. Dương Hạo cũng không lằng nhằng, trực tiếp nói thẳng mục đích. Hiện giờ trong thẻ của hắn có 10 triệu để mở tiệm lẩu, hơn nữa sau khi mở tiệm, danh ngạch buôn bán còn được x2 lần. Đây là phúc lợi của hệ thống, ngu sao không cần. Nghe Dương Hạo nói, mọi người đều giật mình không thôi. Ngay cả Từ Mỹ Trúc cũng rất kinh ngạc, mặc dù nàng biết Dương Hạo chuẩn bị lập nghiệp lần nữa, cũng đã chuẩn bị sẵn sàng tâm lý cho việc mở tiệm nhỏ làm lên. Nhưng mà, bây giờ Dương Hạo lại nói muốn mở lại tiệm lẩu Dương Ký, phải biết chi nhánh nhỏ nhất của Dương Ký cũng hơn 100 mét vuông. Mở một tiệm lẩu quy mô lớn như vậy, chỉ tiền thuê nhà cũng là con số không nhỏ rồi. Lần trước Từ Mỹ Trúc gặp Dương Hạo, hắn vẫn còn đi ship nên nàng không cho rằng hắn có nhiều tiền như vậy. Anh Hạo, chuẩn bị mở tiệm ở đâu? Ngây người giây lát, Hách Tiểu Soái hỏi dò. Ánh mắt của mọi người cũng rơi vào người Dương Hạo, đây là vấn đề rất quan trọng, mặt tiền cửa hàng sẽ quyết định quy mô và định vị của tiệm. Nghe thấy vấn đề này, Dương Hạo chậm rãi đứng lên, tiếp đó đi đến cửa sổ phòng, vẫy tay với mọi người, qua đây. Mọi người không hiểu lắm, nhưng vẫn đi qua đó. Trong ánh mắt nghi hoặc của mọi người, Dương Hạo chỉ cửa hàng bỏ không bên đối diện, tiệm mới ở đó. Chuyện này, nghe vậy, mọi người đều hơi kinh hãi, trên mặt lộ ra vẻ khó tin. Bởi vì cửa hàng kia rất rộng lớn, nhìn qua cũng hơn 100 mét vuông, 2 tầng tổng cộng phải hơn 200 mét vuông. Hơn nữa đây là phố thương mại Tinh Vân, tiền thuê cực đắt. Muốn mở tiệm ở cửa hàng đó, ít nhất cũng phải 1 triệu, thậm chí là 2 triệu. Lúc trước Dương Hạo gọi mọi người đến đây tụ tập chính là vì giờ phút này, hắn muốn để mọi người nhìn thấy mặt tiền cửa hàng, có cảm nhận trực quan nhất. Anh Hạo, tiền thuê không rẻ chứ? Từ Mỹ Trúc nói. Cửa hàng đó là của tôi, cho nên không cần suy nghĩ vấn đề tiền thuê. Hôm nay Dương Hạo rất chân thành, không hề lòng vòng. Nhưng loại chân thành này của hắn lại làm tất cả mọi người khiếp sợ, Từ Mỹ Trúc càng kinh hãi đến há hốc miệng, dù sao lần gặp mặt trước, Dương Hạo vẫn còn đi ship kìa. Những người còn lại cũng trợn mắt há hốc mồm, bọn họ đến tham gia buổi tụ tập này, chủ yếu là vì tình nghĩa lúc trước, không ngờ Dương Hạo lại cho họ một bất ngờ lớn như vậy. Anh Hạo, anh phát tài rồi à? Hách Tiểu Soái lấy lại tinh thần, cảm khái một câu, cũng coi như là một loại hỏi thăm. May mắn, kế thừa chút di sản. Dương Hạo thuận miệng đáp một câu, tiếp đó ra hiệu mọi người trở về chỗ. Chờ mọi người ngồi xuống, hắn mới nói tiếp, tiệm này tổng cộng 300 mét vuông, cho nên chỉ cần mọi người muốn thì đều có thể đến giúp tôi. Giờ phút này mà còn ngồi ở đây, đều là người nhà, ngắn nhất cũng theo tôi 3-4 năm. Hiện giờ tôi sống tốt hơn, cũng sẽ không bạc đãi mọi người, trở về giúp tôi kinh doanh Dương Ký, tiền lương sẽ tăng thêm 2.000 trên tiền lương cơ sở của mọi người bây giờ. 2.000, móa, vài tiếng bật thốt vang lên trong phòng, mọi người đều nhìn Dương Hạo với vẻ khó tin. Hiện giờ, trong số họ có người vẫn làm nhân viên phục vụ, có người đã đổi nghề. Hách Tiểu Soái và Hà Uy lăn lộn khá tốt, đã là cửa hàng trưởng, tiền lương khoảng 7.000, 8.000. Nhưng mặc kệ là nhân viên phục vụ có lương 4.000 hay là cửa hàng trưởng có lương 8.000 thì tăng thêm 2.000 vẫn là một con số rất khả quan. Nhất là những người này đều rất kính phục Dương Hạo, bằng không thì họ cũng không đi theo hắn lâu như vậy. Anh Hạo, nếu như anh muốn mở lại tiệm lẩu, tôi nhất định sẽ đi theo anh, nhưng tiền lương thì cứ như bình thường đi, sau này tiệm lẩu có lợi nhuận thì tăng lên cũng được. Hách Tiểu Soái tỏ thái độ đầu tiên. Đúng vậy, anh Hạo, anh không cần tăng lương, chỉ cần một cuộc điện thoại, các anh em sẽ đi theo anh. Hà Uy mở miệng phụ họa. Đúng vậy, chúng tôi đều tin tưởng nhân phẩm của anh. Lát nữa tôi sẽ từ chức, đi theo anh Hạo. Tôi cũng sẽ về từ chức. Có hai người dẫn đầu, mọi người lập tức tỏ thái độ, hơn nữa đều nói không cần tăng lương. Dương Hạo đảo mắt nhìn mọi người, nội tâm thấy rất ấm áp, có vẻ hắn vẫn rất thành công khi làm một ông chủ, được mọi người tán thành. Tuy nói chưa chắc mọi người đã không muốn tăng lương, nhưng có thể nói như vậy cũng đã rất có nghĩa khí rồi. Dương Hạo khoát tay, ra hiệu mọi người yên tĩnh, tiếp đó cười mắng, hình như mọi người không hiểu vấn đề ở đây thì phải. Tôi vừa nói, bây giờ tôi sống rất tốt, tìm mọi người không phải là để theo tôi chịu khổ. Chuyện tiền lương thì quyết định như vậy đi, mỗi người đều được tăng 2.000 trên tiền lương cơ sở bây giờ, không cần nói nhảm nữa. Dương Hạo đã lấy uy nghiêm của ông chủ ra. Tuy hắn mở lại tiệm lẩu Dương Ký là do phúc lợi của hệ thống, nhưng những lời vừa rồi cũng là lời thật lòng của hắn không gọi đám anh chị em này về để chịu khổ với mình. Tương phản, hắn muốn kéo họ lên. Nếu như mở tiệm bình thường, tăng lương mù quáng tuyệt đối là không được. Nhưng vấn đề là, tiệm cửa hắn không phải tiệm bình thường. Không nói đến 10 triệu tài chính hệ thống tra, mà chỉ danh ngạch buôn bán x2 thôi cũng đủ để tiệm lẩu đứng ở thế bất bại rồi. Huống hồ Dương Hạo mở tiệm lẩu cũng không phải vì kiếm tiền, giống như cái tên của nhiệm vụ này, Phú ông sơ tâm. Chủ yếu chính là tình hoài, tụ tập những anh chị em đã từng trung thành với mình lại. Huống hồ đại đa số những người này đã đi theo hắn 5 năm trở lên, đều đã trải qua sự khảo nghiệm của thời gian. Sau này, theo tiến độ nhiệm vụ chính tuyến tăng lên, Dương Hạo nhất định sẽ cần trợ thủ, mà những người đang ngồi đây đều là người có thể dùng. Năng lực chỉ là một mặt, chủ yếu là trung thành. Đúng vậy, tăng lương, vui vẻ. Mời anh Hạo. Thấy Dương Hạo đã nói đến nước này, Hách Tiểu Soái cũng không nói nhảm, cười ha ha giơ chén rượu lên. Đúng, mời anh Hạo. Hà Uy phụ họa theo, tiếp đó mọi người đều nhộn nhịp giơ chén rượu lên.
Mọi người vốn vui vẻ khi lâu ngày không gặp, hiện giờ lại còn có chuyện vui hơn, khiến cho tất cả đều rất hưng phấn. Như vậy, tự nhiên uống không ít rượu, không ít người đều gục. Nhưng Dương Hạo không uống quá nhiều, bởi vì lát nữa còn phải đi đón Hề Hề, lại đi sinh nhật Lý Mạn Nhi. Cho nên, hắn vẫn bảo trì trạng thái tỉnh táo. Cuộc tụ tập kết thúc, chờ đám người Hách Tiểu Soái và Hà Uy rời đi, Dương Hạo dẫn Từ Mỹ Trúc đến cửa hàng của mình. Đứng trong cửa hàng trống trải, Dương Hạo giao chìa khóa cho Từ Mỹ Trúc. Mỹ Trúc, sau này em không chỉ là cửa hàng trưởng của tiệm này, mà còn có 20% cổ phần của tiệm này. Chuyện này, Từ Mỹ Trúc kinh hãi. Dương Hạo để nàng làm cửa hàng trưởng thì không có vấn đề, nhưng 20% cổ phần thì quá bất ngờ rồi. Đây là thứ em nên được, một cô gái có bao nhiêu cái 10 năm chứ? Dương Hạo cười vỗ vỗ vai Từ Mỹ Trúc, đối phương đi theo hắn từ lúc 18 tuổi, bây giờ cũng đã 28. Giờ Dương Hạo có hệ thống tương trợ, tự nhiên không thiếu chút tiền lẻ này, coi như cho Từ Mỹ Trúc cả tiệm cũng không có gì, nhưng chuyện gì cũng phải từ từ, không thể nóng vội. Em cũng không làm không công, mà tiền lương, Từ Mỹ Trúc trả lời. Được rồi, không phải lấy không cổ phần, mà phải làm việc. Dương Hạo khoát tay, chỉ cửa hàng trống trải nói, em phụ trách tất cả công tác chuẩn bị trước khi mở tiệm đi, nhưng lần này dự toán của chúng ta rất ổn, không cần tiết kiệm. Thật sao, bao nhiêu? Giọng nói Từ Mỹ Trúc lộ ra vài phần trêu chọc. Dự toán 10 triệu, đủ chưa? Dương Hạo nhún vai. 10 triệu, Từ Mỹ Trúc kinh hãi, anh Hạo, anh đừng đùa, tiệm này làm sao có thể dùng đến 10 triệu được. Cho nên mới nói nhiệm vụ của em rất nặng, 10 triệu cũng không dễ tiêu đâu. Thôi, anh phải đi đón Hề Hề rồi, em tự lên kế hoạch đi, cố gắng lên. Nói xong, Dương Hạo lại vỗ vai Từ Mỹ Trúc một cái, tiếp đó bước nhanh ra khỏi cửa hàng, tài xế lái thay đã chờ ở cửa tiệm lẩu mét. Nhìn bóng lưng cao to kia, Từ Mỹ Trúc rất lâu mới lấy lại tinh thần. Chuyện ngày hôm nay cứ như một giấc mơ, nàng vốn đã chuẩn bị tâm lý chịu khổ, kết quả Dương Hạo lại nói cho nàng biết mình là đến hưởng phúc. Mặc dù rất vui vẻ, nhưng cũng rất mờ mịt. Nhất là Dương Hạo còn nói cho nàng biết, lần này dự toán là 10 triệu, nàng lại càng mờ mịt hơn. Giống như Dương Hạo vừa nói, 10 triệu cũng không dễ tiêu, quả thực là phải lên kế hoạch cẩn thận, tranh thủ sử dụng khoản tiền này một cách tốt nhất. Nửa tiếng sau, Dương Hạo đón Hề Hề. Bởi vì hôm nay có tài xế lái thay, nên hai cha con được ngồi ở hàng sau. Ba đã chuẩn bị quà sinh nhật cho dì chưa? Hề Hề biết là sẽ đi sinh nhật, mềm mại đáng yêu hỏi một câu. Tất nhiên là rồi, Hề Hề chuẩn bị chưa? Dương Hạo cười hỏi lại. Tất nhiên là rồi, con chuẩn bị cho dì một tấm thiệp chúc mừng. Hề Hề nói xong thì bắt đầu lúc cặp sách, lấy ra một tấm thiệp, sau đó đắc ý nhìn ba mình. Dương Hạo cầm thiệp lên xem một chút, đây là một tấm thiệp thủ công, trang bìa còn dán giấy hình phim hoạt hình, làm rất đáng yêu. Con tự làm? Dương Hạo tò mò hỏi. Là con và cô Kỳ Kỳ cùng làm, một mình con làm không được. Hề Hề rất thành thật. Vậy cũng rất tuyệt, dì nhất định sẽ thích. Dương Hạo nói xong thì trả thiệp cho tiểu nha đầu. Vậy ba chuẩn bị quà sinh nhật gì nha? Hề Hề còn chưa quên việc này, tiếp tục truy vấn. Quà của ba hơi to, lát nữa con sẽ biết. Dương Hạo cưng chiều sờ đầu con gái bảo bối. Vậy bao giờ mới đến sinh nhật con? Hề Hề chớp chớp đôi mắt to hỏi. Còn 2 tháng nữa, con hỏi cái này làm gì? Dương Hạo nhìn tiểu nha đầu một chút, sinh nhật Hề Hề là ngày 10 tháng 5, giờ mới tháng 3. Bởi vì con muốn quà sinh nhật, Hề Hề chu miệng nhỏ. Muốn quà gì? Dương Hạo tò mò hỏi. Hề Hề ngẩng đầu nhìn ba một chút, tiếp đó thành thật nói, con muốn mẹ mới. Dương Hạo có thể hiểu chấp niệm của trẻ con với tình mẹ, nhưng câu nói của Hề Hề, mấu chốt nằm ở chữ mới. Hề Hề không muốn mẹ, mà là mẹ mới. Nói cách khác, tiểu nha đầu này đã triệt để thất vọng với bà mẹ cũ rồi, nếu không sẽ không nói ra câu nói này. Dương Hạo tất nhiên có thể hiểu được ý của Hề Hề, nhưng biểu cảm của tài xế lại rất đặc sắc, hắn không ngừng nhìn về phía sau qua kính chiếu hậu. Có lẽ không ngờ đi lái thay mà còn hóng hớt được một chuyện như vậy. Bé gái nói muốn có mẹ mới, như vậy, trước kia bé gái từng có mấy người mẹ mới rồi. Tài xế liếc mắt nhìn Dương Hạo, trong lòng nghĩ, người có tiền thật là biết chơi, không có việc gì thì lại đổi mẹ cho con. Hắn cũng muốn đổi mẹ cho con mình, đáng tiếc, có thể mẹ của đứa nhỏ bây giờ sẽ đánh chết hắn. Vậy Hề Hề muốn một người mẹ như thế nào? Dương Hạo hỏi. Tốt nhất là như gì? Hiển nhiên là trong lòng Hề Hề đã có mục tiêu, Dương Hạo nhớ tiểu nha đầu này đã nói không chỉ một lần là muốn gì làm mẹ. Nhớ không nhầm, mục tiêu số 2 của Hề Hề là Giang Ngọc Kỳ. Vậy ngoại trừ gì ra thì sao? Dương Hạo hỏi. Cô Kỳ Kỳ. Quả nhiên, xếp hạng của hai người này vẫn không thay đổi trong lòng tiểu nha đầu. Còn nữa không? Dương Hạo lại hỏi. Dì Văn Thiến cũng được, lần này Hề Hề suy nghĩ một chút mới trả lời. Từ Văn Thiến khá hoạt bát và vui tươi, bản thân lại là ăn hàng nên cực kỳ hợp với Hề Hề. Cuối tuần Hề Hề đến chỗ Lý Mạn Nhi chơi, thật ra đều là đang quậy với Từ Văn Thiến. Dương Hạo gật đầu, tiếp đó sờ đầu con gái bảo bối, ba biết rồi. Hề Hề chớp chớp mắt to, không hiểu ý của ba lắm. Hề Hề vốn cho rằng ba sẽ chọn một, kết quả chỉ nói một câu biết rồi. Tài xế vẫn vểnh tai nghe thì đang điên cuồng oán thầm, biết rồi. Biết cái chim, mau cho cô bé một đáp án khẳng định đi. Không đúng. Người này rất không đúng. Nhìn người này có vẻ như không muốn lựa chọn, chỉ hỏi con gái có thích hay không. Kết quả tiểu nha đầu nói 3 người. Tiếp đó, người này nói biết rồi. Thế nào, đây là muốn thu cả 3 người, CMN, kẻ có tiền vạn ác. Không thể chia cho mình một cái sao? Tài xế chỉ ôm tâm tư hóng hớt, kết quả giờ lại rất bực mình. Hắn chỉ có một bà vợ mà còn vất vả. Kết quả người ta còn đang tìm kiếm số lượng lớn. Cảm giác này quả thực là Hoàng Lan Cư. Đây là một quán cơm phong cách Giang Nam, hoàn cảnh không tệ, giá cả bình dân. Khi Dương Hạo đến, trong phòng đã có 8 người. Ngoại trừ Lý Mạn Nhi và 5 người bạn cùng phòng, còn có 2 thanh niên hơn 20, là bạn trai bạn cùng phòng của Lý Mạn Nhi. Hôm nay có thể dẫn người nhà đến, cho nên 2 người bạn cùng phòng của Lý Mạn Nhi có dẫn bạn trai theo. Mà trên thực tế, thật ra Dương Hạo cũng tham dự với thân phận người nhà.
Từ Văn Thiến vừa nhìn thấy Hề Hề đã cười hì hì hỏi, Hề Hề có nhớ chị không? Dì Văn Thiến, chúng ta mới gặp sáng sớm hôm nay mà. Hề Hề chu miệng nhỏ hỏi vặn lại. Hình như vậy. Từ Văn Thiến nao nao, lúc này mới nhớ ra sáng nay Hề Hề mới ở nhà bọn họ. Khoan đã, đây không phải là mấu chốt. Mấu chốt là tiểu nha đầu này lại gọi nàng là gì. Hôm qua Từ Văn Thiến đã uốn nắn rất nhiều lần phải gọi nàng là chị Văn Thiến. Kết quả tiểu nha đầu này mở miệng lại là gì? Lý Mạn Nhi thì giới thiệu song phương. Trong 5 người bạn cùng phòng của nàng, Dương Hạo biết Từ Văn Thiến và Ung Vi Vi. 3 người còn lại là Lưu Mỹ Ngọc, Tào Diễm Diễm và Vương Nghiên. Trong đó, Tào Diễm Diễm và Vương Nghiên dẫn bạn trai đến, 2 người bạn trai, một người là Chu Trạch, một người là Trịnh Thư Kỳ. Dương Hạo lên tiếng chào hỏi, rồi ngồi xuống bên cạnh Lý Mạn Nhi. "Dì, sinh nhật vui vẻ, đây là quà tặng gì?" Hề Hề đưa cho Lý Mạn Nhi tấm thiệp mừng. Còn có quà cơ à, cảm ơn Hề Hề." Lý Mạn Nhi rất vui vẻ khi nhận được quà từ Hề Hề, nàng tiếp nhận tấm thiệp, đồng thời hôn lên mặt tiểu nha đầu. "Dương đại ca, quà đâu?" Thấy Hề Hề đưa quà mà Dương Hạo lại thờ ơ, Từ Văn Thiến không khỏi mở miệng hỏi, theo nàng hiểu thì vị Dương đại ca này nhất định sẽ chuẩn bị quà. Mà nàng hỏi như vậy, khiến tất cả mọi người trong phòng đều nhìn về phía Dương Hạo. Thật ra mọi người cũng rất bất ngờ khi Lý Mạn Nhi mời anh rể cũ đến tham gia sinh nhật mình. Dù sao cũng đã là anh rể cũ, là quá khứ rồi. Huống hồ mọi người còn chênh lệch tuổi tác, có lẽ không chơi được với nhau. Nhưng Lý Mạn Nhi mẫn mời vị anh rể này đến, còn giữ chỗ bên cạnh mình cho vị này, hiển nhiên là rất coi trọng. Trước khi Dương Hạo đến, Vương Nghiên còn trêu ghẹo, nói có phải Lý Mạn Nhi thích anh rể hay không. Quả tất nhiên là có, chỉ là còn đang trên đường. Dương Hạo ra vẻ thần bí. Đang trên đường, Từ Văn Thiến càng tò mò hơn. Dương đại ca, anh gọi ship đưa đến. Xem như vậy đi. Dương Hạo gật đầu, phục vụ đưa xe đến cửa chắc cũng tính là ship nhỉ. Gì, quà của ba ba rất to nha. Lúc này Hề Hề cười hì hì nói, tiểu nha đầu cũng không biết ba ba tặng cái gì, nhưng Dương Hạo từng nói là rất to, rất to. Câu nói của Hề Hề xem như nhắc nhở, Từ Văn Thiến bắt đầu suy nghĩ, nhưng chính nàng suy nghĩ còn chưa đủ, còn phát động bạn cùng phòng cùng nghĩ. Nào, chúng ta cùng đoán xem Dương đại ca tặng thứ gì, coi như chơi một trò chơi đi. Dương đại ca, anh làm NPC một lần đi, mỗi người chúng em hỏi anh một vấn đề liên quan đến món quà, anh chỉ cần trả lời yes hoặc no. Từ Văn Thiến lại còn an bài cả Dương Hạo, ép hắn phải tham gia vào trò chơi ngây thơ này. Mà Dương Hạo lại hơi mẫn cảm với cái từ NPC này, bởi vì NPC của hắn thuộc về loại phải tìm tòi sâu cạn. Mình hỏi trước. Vương Nghiên như cảm thấy rất hứng thú với trò chiêu này, nàng nhìn Dương Hạo hiêu, Dương đại ca, quà của anh có quý giá không? Vấn đề này rất thực tế, cũng rất dễ làm người khác mất mặt, quá trần trụi. Nhưng Dương Hạo lại cười không quan tâm, vấn đề này thì tôi không biết trả lời ra sao, bởi vì định nghĩa quý giá của mỗi người là khác nhau. Ví dụ như điện thoại, có người cảm thấy nó quý giá, có người chỉ coi nó là công cụ truyền tin. Cho nên, định nghĩa quý giá ở đây là gì? Lần này đến lượt Vương Nghiên bị hỏi khó, nàng suy nghĩ một chút mới nói, giá trị trên 50.000 nhân dân tệ thì coi như là quý giá. Dương Hạo gật đầu, vậy câu trả lời là yes. Thật ra Vương Nghiên nói 50.000 là cố tình nói cao hơn một chút, đối với một sinh viên chưa bước vào xã hội như nàng, món quà hơn chục ngàn đã tính là rất quý rồi, thậm chí hơn ngàn cũng xem như đắt rồi. Mà món quà đắt nhất nàng nhận được từ bạn trai cũng chỉ là chiếc túi MK có giá khoảng hơn 3.000. Nhưng nếu nàng nói hơn ngàn hoặc hơn chục ngàn trong trường hợp này, mọi người sẽ cảm thấy mình quá rẻ, cho nên nàng mới nói con số 50.000 này. Không ngờ, cho dù nàng đã tăng lên gấp 10 lần thì Dương Hạo vẫn trả lời yes. Mà một tiếng yes này lại làm tất cả mọi người kinh ngạc. Dù sao nói một cách chính xác thì Lý Mạn Nhi và 5 người bạn cùng phòng vẫn là sinh viên, phải tháng 7 mới có thể lấy bằng tốt nghiệp. Tuy các nàng đã bắt đầu làm việc, nhưng tư duy vẫn chưa chuyển biến, giá trị quan vẫn còn đang trong giai đoạn tiếp nhận và dung hợp. Vì vậy đối với các nàng mà nói, 50.000 có thể nói là một khoản tiền lớn. Bạn trai Vương Nghiên La Trịnh Thư Kỳ hơi nhướng mày, hắn là quản lý một phòng của một công ty truyền thông, đối mặt với đám sinh viên mới bước vào xã hội, hắn có thể dùng phong thái nhìn từ trên xuống để nói chuyện với mọi người, hơn nữa Lý Mạn Nhi cực kỳ xinh đẹp, khiến cho hắn đã có chút dục dịch, thậm chí đang suy nghĩ lý do để xin WeChat. Bởi vậy trước khi Dương Hạo đến, hắn vẫn luôn ra sức thể hiện bản thân, Vương Nghiên còn đần độn cho rằng bạn trai đang ra sức thể hiện để kiếm mặt mũi cho mình, thực ra người ta đang có ý đồ khác. Nhưng Dương Hạo đến lại cắt đứt tiết tấu của Trịnh Thư Kỳ, khiến tất cả mọi người đều chú ý vào Dương Hạo, nhất là Từ Văn Thiến còn chơi trò đoán quả gì đó. Lực chú ý của tất cả mọi người đều rơi vào ông già đưa con đến tham gia sinh nhật này. Cảm giác bị cướp mất danh tiếng khiến Trịnh Thư Kỳ rất khó chịu, nhưng sau khi nghe cuộc đối thoại của bạn gái mình và Dương Hạo thì hắn cũng hơi khiếp sợ. Tặng quà vượt quá 50.000, đừng nói là sinh viên mới vào xã hội, coi như là hắn đã đi làm vài năm thì cũng cảm thấy vượt chỉ tiêu. Anh rể, đây là anh rể thật sao? Trịnh Thư Kỳ oán thầm, mà sau khi khiếp sợ giây lát, hắn lại bình tĩnh. Khi Dương Hạo tiến vào phòng thì hắn đã quan sát rất kỹ, đối phương ăn mặc bình thường, không có hàng hiệu, trên cổ tay còn không có một chiếc đồng hồ ra dáng. Người như vậy có thể tặng quà vượt quá 50.000 thật sao? Lúc này, Từ Văn Thiến hai mắt sáng lên hỏi, Dương đại ca, lẽ nào anh tặng Hermes cho Mạn Nhi? Lần trước Dương Hạo tặng túi Prada, lại thêm Dương Hạo lái xe sang, nên Từ Văn Thiến không hề hoài nghi tài lực của vị Dương đại ca này. Nghe thấy vấn đề này của Từ Văn Thiến, ánh mắt của mọi người lại rơi lên người Dương Hạo, Hermes cực kỳ có lực hấp dẫn với các cô gái trẻ. Trong ánh mắt chờ mong của mọi người, Dương Hạo lắc đầu, Văn Thiến, em hết cơ hội rồi. Dương Hạo cũng thật sự đóng vai NPC, chơi với một đám em gái trẻ tuổi cũng là một chuyện vui vẻ. Là đồ trang sức sao? Tào Diễm Diễm sử dụng cơ hội của mình. Dương Hạo lại phủ định. Mình quá ngốc nên hỏi loại hình mới đúng. Từ Văn Thiến hối hận không thôi, bởi vì nàng phát hiện vấn đề của Tào Diễm Diễm rất tốt, trực tiếp loại bỏ toàn bộ đồ trang sức. Đến mình, Lưu Mỹ Ngọc tiếp lời, là túi xách sao? Dương Hạo lại phủ định lần nữa.
liên tục mấy cái no, khiến cho mấy cô gái hơi mờ mịt. Suy luận và phân tích theo góc độ của trò chơi thì manh mối của các nàng là quá ít. Lúc này, Uông Vi Vi đã xác định được học nghiên cứu sinh tại Đại học Yến Kinh lại mở miệng hỏi, là đồng hồ. No, Dương Hạo lại phủ định. Cái này cũng không phải, cái kia cũng không phải, lẽ nào anh tặng một chiếc xe à? Thật ra Trịnh Thư Kỳ không muốn tham gia trò chơi này, hắn chỉ là đố kỵ khi thấy Dương Hạo được một đám con gái vây quanh, cho nên thuận miệng cà khịa một câu. Kết quả hắn vừa dứt lời, Dương Hạo lại mỉm cười với hắn, "Yes à?" Trịnh Thư Kỳ trực tiếp ngẩn người, còn tưởng mình nghe nhầm, anh nói yes. Đúng, là yes. Dương Hạo mỉm cười gật đầu với cậu em này một cái. Hắn tự nhiên biết đối phương đang cà mình, nhưng cũng không sao, không có loại người này thì cảm giác sảng khoái khi trang bức sẽ giảm hơn nữa. Tất nhiên, Dương Hạo cũng không cố tình trang bức, nhưng vấn đề là bản thân việc tặng Porsche đã là cực kỳ trang bức rồi. Coi như bạn nói, tôi không phải, tôi không có, tôi không muốn, vậy cũng vô dụng. Trong mắt người bình thường, cái nhãn hiệu Porsche này đã kèm theo thuộc tính trang bức rồi. Cho nên lát nữa chờ xe đến nơi, dù Dương Hạo có khiêm tốn đến đâu thì cũng sẽ bị dán các loại nhãn hiệu như khoe của, đại gia, trang bức lên người. Thế nhưng khi mua xe thì Dương Hạo không nghĩ nhiều như vậy, hắn chỉ muốn tặng cho cô em vợ cũ một chiếc xe thay cho đi bộ, che gió che mưa thôi. Đúng lúc bạn gái của huynh đệ lại bán Porsche, hắn đi ủng hộ đối phương một chút mà thôi, cái này không có vấn đề. Mà hiệu quả của câu yes này của Dương Hạo còn kinh khủng hơn câu yes khi trả lời Vương Nghiên. Trong phòng riêng lập tức vang lên rất nhiều âm thanh yes, nói cách khác là tặng một chiếc xe thật. Oa, một chiếc xe, quá kinh khủng rồi. Móa, sinh nhật mà tặng xe, trời ạ. Dương đại ca, em cũng có chị gái, hay là em cũng làm em vợ anh nhé. Mọi người mồm năm miệng 10, Lý Mạn Ni thì kinh ngạc nhìn Dương Hạo. Nàng nghĩ đối phương sẽ tặng mình một món quà không tệ, nhưng không thể ngờ được lại trực tiếp tặng xe. Món quà này quả thực là không hợp thói thường. Nàng chỉ là sinh viên mới đi làm không lâu, giờ đã có xe để lái rồi. Chỉ đi mấy tháng, đã bằng người làm thuê bình thường đi đường vài năm. Dương đại ca, anh tặng xe gì vậy? Từ Văn Thiến xoa xoa tay, trên mặt tràn đầy vẻ chờ mong. Văn Thiến, xe gì cũng không phải của cậu hưng phấn như vậy làm gì? Vương Nghiên cười nói. Xe tuy không phải của mình, nhưng ghế lái phụ là của mình nha, đúng không, bảo bối Nini thân ái. Từ Văn Thiến ôm cổ bạn thân, thậm chí gọi tên thân mật. Nhưng Lý Mạn Ni lại bị một câu này làm cho đỏ bừng cả mặt, thò tay véo đùi Từ Văn Thiến, đừng gọi linh tinh. Được rồi, không gọi, khi nào cậu bảo mình gọi thì mình mới gọi. Từ Văn Thiến cười hì hì đáp lại. Vương Nghiên thì lại trêu, Văn Thiến, mình hoài nghi cậu đang lái xe. Ha ha, bỏ từ hoài nghi đi là đúng rồi đấy. Tào Diễm Diễm cũng phụ họa theo. Mấy cô gái lập tức cười thành một đoàn. Ba, lái xe có gì đáng cười, thấy mấy gì cười vui vẻ như vậy, hề hề lại không hiểu gì cả, liền ngẩng đầu nhìn về phía ba. À, cái này, Dương Hạo không biết giải thích thế nào, thế là trừng mắt với kẻ đầu tiêu là Từ Văn Thiến, nếu còn dạy hư trẻ con, chủ nhà vô lương muốn tăng tiền thuê. À, đừng mà, Từ Văn Thiến lập tức nhận sợ, khuất phục dưới dâm uy của vị chủ nhà này. Dương đại ca, rốt cuộc là xe gì vậy? Vương Nghiên kéo chủ đề về xe. Không phải BMW kép hay Mercedes gì đó chứ? Tào Diễm Diễm cũng suy đoán. Nghe nàng nói vậy, Trịnh Thư Kỳ vô thức nhếch miệng, nhỏ giọng oán thầm, đúng là thanh niên mới vào xã hội, cho rằng BMW kép và Mercedes đều không đáng tiền như trên TikTok nói à? Hiện thực là Mercedes cấp C bị người trên TikTok chửi bới là rác rưởi công nghiệp, lại chính là xe tốt nhất mà gia đình bình thường có thể mua. Trịnh Thư Kỳ làm thuê nhiều năm, vẫn hiểu rõ internet và thực tế, cho nên hắn không tin Dương Hạo sẽ tặng xe sang như vậy, dù là loại rẻ cũng phải 200, 300 ngàn đấy. Nếu như đối phương tặng một chiếc xe thật, vậy xe khoảng 70, 80 ngàn sẽ hợp lý hơn. Nhưng dù vậy thì cũng đủ để hắn giật mình, đồng thời đang phỏng đoán quan hệ của hai người này. Khi Dương Hạo chuẩn bị nói thật, điện thoại bỗng nhiên vang lên, là một số lạ. Dương Hạo nhớ đôi số này là đuôi số giao xe mà Phùng Lệ Na gửi cho hắn. Hắn nghe máy, biết đối phương sắp đến nơi. Cúp máy, Dương Hạo nói với mọi người, đến rồi, nếu thấy hứng thú, mọi người có thể xuống xem một chút. Hứng thú, nhất định là thấy hứng thú. Đi xem xe. Trước kia chỉ được xem tặng xe trong ngày sinh nhật trên phim thần tượng, không ngờ hôm nay lại được thấy tận mắt. Mấy người Từ Văn Thiến, Tào Diễm Diễm đều rất hưng phấn, còn nhiệt tình hơn cả nữ chính Lý Mạn Ni. Thế là, một đám người đi ra khỏi phòng riêng. Anh Kỳ, theo anh thì anh ta sẽ tặng xe gì? Chu Trạch và Trịnh Thư Kỳ đi sau cùng, tuy Dương Hạo chỉ đang làm chuyện của mình, không có ý đạp hai người họ xuống, nhưng đều ở trong một phòng, hai người đàn ông tự nhiên sẽ bị hạ thấp. Chu Trạch cũng tốt nghiệp khóa này, trước mắt đang thực tập ở một xí nghiệp bên ngoài, hắn và Trịnh Thư Kỳ cũng không cùng đẳng cấp, sau khi Dương Hạo đến thì hoàn toàn là người vô hình. Nhưng hắn cũng rất tò mò việc Dương Hạo sẽ tặng xe gì. Corolla, BID cá heo gì đó thôi, Trịnh Thư Kỳ nói suy đoán của mình. Tôi lại rất thích cá heo. Chu Trạch tiếp một câu, người trẻ tuổi bây giờ chấp nhận sử dụng đồ nội địa hơn so với thế hệ trước. Trịnh Thư Kỳ thì lại là fan cứng của Nhật, hắn nói tiếp, vậy còn không bằng mua Corolla. Nếu như có người tặng tôi cũng không chọn lựa. Chu Trạch cười nói. Hai người vừa nói chuyện vừa đi ra đại sảnh nhà hàng. Tiếp đó Trịnh Thư Kỳ liền nghe thấy tiếng thét chói tai của bạn gái mình, oa, Porsche. Trời ạ, là Porsche thật. A, quá đẹp rồi. Đám con gái liên tục thét lên, Porsche, thật hay giả. Trịnh Thư Kỳ và Chu Trạch liếc nhau một cái, tiếp đó vội vàng bước nhanh ra ngoài. Chờ hai người ra ngoài, chỉ thấy một chiếc Porsche Cayenne màu đỏ đang đưa xuống từ xe tải, mấy cô gái đang hưng phấn vây quanh, còn có mấy người qua đường cũng dừng chân quan sát, CMN là Porsche thật. Trịnh Thư Kỳ nuốt nước miếng, hắn vẫn thầm diss Dương Hạo, lúc này đã có nhận thức hoàn toàn mới với ông già Dương Hạo này. Tại thời đại nhiên liệu xe là xăng dầu, Porsche Cayenne tuyệt đối là một đời vua của trang bức.
Bây giờ tuy địa vị trên giang hồ đã giảm xuống, không thể so với thời điểm đỉnh cao, nhưng vẫn còn bức cách, vẫn cho người ta ấn tượng là xe sang tiền triệu, là tượng trưng cho thân phận. Nhất là đối với người bình thường thì nó vẫn là cao cao không thể chạm. Nó khá giống như loại nữ minh tinh hết hot, có lẽ các đại lão đều coi thường, nhưng đối với người bình thường mà nói, họ vẫn phải ngửa mặt nhìn lên, bởi vì có thể cả đời của bạn đều không thể đạt đến độ cao sau khi nàng hết hot. Đây cũng chính là cái gọi lạc đà gầy còn hơn ngựa béo. Trước mắt, người có thu nhập cao nhất ở đây là Trịnh Thư Kỳ, một năm khoảng 150.000, muốn mua chiếc xe này, không ăn không uống 6 năm mới mua nổi. Cho nên chuyện Trịnh Thư Kỳ mua Porsche Cayenne, khả năng này gần như bằng không. Dù sao bản thân việc không ăn không uống cũng là một nghịch lý rồi. Lúc trước Trịnh Thư Kỳ còn yên lặng diss Dương Hạo, đó là bởi vì hắn cảm thấy đối phương không hẳn đã mạnh hơn mình, hoặc là người cùng tầng lớp với mình. Nhưng bây giờ thì khác, người có thể tặng Porsche Cayenne như quà sinh nhật, vậy giá trị bản thân ít nhất cũng phải mấy chục triệu. Hắn không đắc tội nổi với loại người này, cho nên khi nhìn thấy chiếc Porsche Cayenne, hắn đã suy nghĩ lát nữa nên làm gì để giữ gìn mối quan hệ với vị đại lão này. Xem như là nữ chính của sự kiện, Lý Mạn Nhi chỉ thấy rất phức tạp, lúc ban đầu là khiếp sợ, bây giờ lại nhịn không được mà suy nghĩ miên man. Vị anh rể này, đầu tiên là cho mình ở nhà và không thu tiền thuê, bây giờ lại tặng xe sang tiền triệu. Cưới một cô vợ cũng chỉ đến thế là cùng. Không đúng, rất nhiều người cưới vợ cũng không tặng Porsche Cayenne kìa. Hơn nữa đây chỉ là một cái sinh nhật nàng mà thôi. Lại nghĩ đến những lời trêu ghẹo của Từ Văn Thiến, Lý Mạn Nhi chỉ cảm thấy mặt nóng bỏng. Người anh rể này luôn có vị trí rất đặc thù trong tim nàng, ban đầu nàng cảm thấy anh rể là ân nhân của cả nhà mình, sau này anh rể không gì không làm được lại trở thành đối tượng ngưỡng mộ trong thời kỳ thanh xuân của nàng. Sau đó anh rể và chị gái ly hôn, nàng kiên định đứng bên anh rể, ngoại trừ cảm thấy chị gái làm sai ra, cũng có một loại nhân tố tình cảm khó nói nên lời. Nhưng bởi vì quan hệ của hai người tương đối đặc biệt, cho nên nàng vẫn không dám nhìn thẳng vào nội tâm của mình. Nhưng sau khi liên tục cảm nhận được những hành vi cương chiều của Dương Hạo, nội tâm nàng bắt đầu dao động. Trong đầu nàng bỗng nhiên xuất hiện những câu thơ kia: chàng sinh em chưa sinh, em sinh chàng đã già, chàng hận em sinh muộn, em oán chàng sinh sớm. Cũng may là hai người chỉ kém mười mấy tuổi, không phải loại tuổi tác không thể tiếp nhận được. Lý Mạn Nhi ngửa đầu nhìn Dương Hạo bên cạnh, đối phương cũng đang nhìn nàng. Thích không? Dương Hạo mỉm cười hỏi. Rất thích. Lý Mạn Nhi gật đầu, tuy nàng không hám của, nhưng yêu thích và khát khao sự vật xinh đẹp là bẩm sinh, chỉ cần là người bình thường thì đều như vậy. Cảm ơn. Lý Mạn Nhi nói tiếng cảm ơn, nhưng cũng tăng thêm một câu, Dương đại ca. Nhưng tiếng Dương đại ca này, nàng nói rất nhỏ, nhỏ đến mức hai người cũng nghe không rõ lắm. Dương Hạo sửng sốt một chút, còn cho là mình nghe nhầm, dù sao gọi anh rể nhiều năm rồi, bỗng nhiên thay đổi cũng không thích ứng lắm. Nhưng sau khi lấy lại tinh thần, Dương Hạo vẫn nghiêm túc nói, không cần đổi xưng hô, anh rể vẫn là anh rể, cha mẹ vẫn là cha mẹ. Đã nhiều năm rồi, quan hệ của chúng ta không cần người nào đó để có thể duy trì. Lý Mạn Nhi đỏ mặt gật đầu, không ngờ mình lấy hết dũng khí gọi một câu Dương đại ca, vậy mà lại bị đối phương từ chối. Mà Lý Mạn Nhi không biết là, Dương Hạo không cho nàng đổi xưng hô, chính là vì không muốn buff biến mất. Vô số phụ nữ gọi hắn là Dương đại ca rồi, nhưng chỉ có một mình Lý Mạn Nhi gọi hắn là anh rể. Đây là tính duy nhất. Hơn nữa Dương đại ca nào có kích thích bằng anh rể. Sau này khi đánh bài, bạn muốn nghe Dương đại ca đừng mà, hay là anh rể đừng mà chứ? Đừng CMN nghĩ sai. Dương Hạo nói chính là, khi hắn chặt tứ quý, Lý Mạn Nhi sẽ hô đừng mà. Rất trong sáng. Cho nên, cái buff này nhất định phải có. Mọi người đều biết, buff CS thể gia tăng tốc độ đánh. Chúng ta có thể dùng khỉ để ví dụ, dưới tình huống full buff trên người, rất ít người có thể chống đỡ một combo của nó. Một gậy còn ác hơn một gậy. Nói không chừng còn có thể bạo kích. Mà một khi không có buff, một gậy kia cũng mềm nhũn vô lực. Lúc này, chiếc Porsche Cayenne đã ổn định trên mặt đất, người giao hàng cầm tờ đơn nhìn mấy cô gái. Bởi vì mấy cô gái đều rất kích động, nên nhân viên cũng không phân biệt được xe này là của ai. Vị nào là Lý tiểu thư, mời ký nhận. Là tôi. Lý Mạn Nhi tiến lên 2 bước, tiếp đó ký tên mình lên hóa đơn. Nhân viên giao hàng nhìn Lý Mạn Nhi một chút, trong lòng không khỏi cảm khái, quả nhiên, xe sang đều tặng cho mỹ nữ. Chờ nhân viên rời đi, mấy cô gái lập tức vây quanh chiếc Porsche Cayenne. Mạn Nhi, chụp ảnh đi. Đúng, 6 đóa hoa chúng ta chụp chung đi. Vương Nghiên và Từ Văn Thiến bắt đầu gọi mọi người chụp ảnh. Loại kịch bản sinh nhật tặng Porsche trong phim thần tượng này tự nhiên phải ghi chép lại, hơn nữa không chỉ chụp ảnh mà còn phải đăng lên vòng bạn bè nữa. Lúc này, tâm trạng của Lý Mạn Nhi cực kỳ tốt, lập tức quay chụp với mấy người bạn, còn ôm cả hề hề theo, "Đinh, chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ, bất ngờ ngày sinh nhật. Ban thưởng, tiến độ nhiệm vụ chính tuyến cộng 1% CMN." Khi mấy cô gái đang chụp ảnh, âm thanh quen thuộc vang lên trong đầu Dương Hạo. Nhưng phần thưởng này đã vượt xa khỏi dự liệu của hắn. Lúc trước, ban thưởng là chưa biết, nói là căn cứ theo điểm bất ngờ của Lý Mạn Nhi rồi mới quyết định phần thưởng. Mà bây giờ, dĩ nhiên lại là tiến độ cộng 1%. Phải biết, tiến độ vẫn luôn không động đậy, Dương Hạo phải hoàn thành nhiệm vụ giảm mấy chục cân thì mới được cộng 1%. Có thể thấy món quà này đã làm Lý Mạn Nhi bất ngờ đến mức nào. Dương Hạo vội vàng gọi hệ thống ra xem. Thanh tiến độ nhiệm vụ chính tuyến quả nhiên đã từ không biến thành 1%. Mà mỗi khi tiến độ nhiệm vụ chính tuyến tăng lên, hệ thống sẽ có ban thưởng, đây là thiết lập giống như trong game Đại Phú Ông. Dương Hạo lập tức nhận lấy phần thưởng, đinh, ban thưởng 28% cổ phần tập đoàn Nghiệp báo Giang Thành, CMN. Dương Hạo lại khiếp sợ. Nghiệp báo Giang Thành là một xí nghiệp lớn, hơn nữa còn có bối cảnh chính phủ. Vãn báo Giang Thành nơi Lý Mạn Nhi làm việc cũng lệ thuộc tập đoàn này. Nhưng Dương Hạo cũng không quá hiểu về Nghiệp báo Giang Thành này, hắn lập tức lấy điện thoại ra tìm hiểu. Dưới cờ Nghiệp báo Giang Thành có 3 tòa soạn, theo thứ tự là Vãn báo Giang Thành, Nhật báo Giang Thành và báo Kinh tế Tài chính Giang Thành. Còn có một tạp chí tên Câu chuyện hôm nay. Mặt khác, mạng tin tức Giang Thành và nhà xuất bản Giang Thành cũng là công ty con của Nghiệp báo Giang Thành.
Trước mặt giá trị của nghiệp báo Giang Thành rơi vào khoảng 500 triệu. Nhưng nghiệp báo Giang Thành thuộc về xí nghiệp quốc gia khống chế cổ phần, tòa thị chính Giang Thành sở hữu 51% cổ phần của nghiệp báo Giang Thành. Cho nên Bộ trưởng Bộ Tuyên truyền Giang Thành vẫn luôn kiêm chức chủ tịch tập nghiệp báo Giang Thành, nhưng chỉ giữ chức bởi vì chính phủ không can thiệp vào hoạt động của tập đoàn. Rất nhiều xí nghiệp liên doanh công tư đều thuộc hình thức này, nhưng những xí nghiệp như truyền thông thì phía chính phủ vẫn muốn giữ quyền khống chế, đề phòng chuyện không may. Chính phủ chiếm 51%, như vậy 28% này chẳng phải là cổ đông lớn nhất sao? Nói cách khác, sau này tập đoàn nghiệp báo Giang Thành sẽ đổi thành họ Dương rồi. Dương Hạo nghĩ đến đây, lại nhìn về phía Lý Mạn Nhi đang chụp ảnh với đám bạn cùng phòng. Trong lòng không khỏi cảm khái, đúng là vẫn phải xem cô em vợ này, ban thưởng rất phong phú. Lần trước là nhà ở trị giá hơn 40 triệu ở Tinh Vân Loan, lần này trực tiếp tặng 28% cổ phần tập đoàn nghiệp báo Giang Thành, nếu như tính theo giá trị thị trường, đó chính là khoảng 140 triệu nhân dân tệ. Nói cách khác, ông bây giờ là phú ông trăm triệu chân chính. Nis, anh Dương, hút thuốc không? Khi Dương Hạo đang cảm khái, Trịnh Thư Kỳ đã tiến đến bên cạnh, đồng thời đưa một điếu thuốc qua. Trước kia Dương Hạo cũng hút thuốc, nhưng sau khi có hề hề thì đã bỏ. Hắn khoát tay nói, cảm ơn, không hút. Không hút rất tốt, hút thuốc có hại cho sức khỏe, tôi miệng tiện, cai mai không được. Bị từ chối nhưng Trịnh Thư Kỳ không hề không vui, mà còn tươi cười tự trách bản thân. Dương Hạo nhìn cậu em này một chút, trong lòng thấy hơi buồn cười. Cậu em này đúng là hai mặt. Dương Hạo nhớ lúc nãy cậu em này còn cà khịa mình cơ mà. Anh Dương phát tài ở đâu? Bởi vì Dương Hạo không hút thuốc nên Trịnh Thư Kỳ cũng không hút, hắn có chịu cơn nghiện thuốc, nhét thuốc lá trở về bao. Hắn biết người không hút thuốc rất ghét mùi thuốc lá nên không dám hút trước mặt vị đại ca này. Thấy cảnh này, Dương Hạo hơi lắc đầu, nghĩ thầm, cậu em này cũng biết điều đấy. Nhưng anh đây vẫn thích dáng vẻ không coi ai ra gì của cậu hơn. Kinh doanh nhỏ thôi, Dương Hạo thuận miệng trả lời. Anh Dương nói đùa, nếu anh buôn bán nhỏ, vậy tôi chính là ăn mày rồi. Trịnh Thư Kỳ lại tự giễu. Nghe vậy, Dương Hạo không khỏi khoát tay, cậu em, vậy cậu coi thường ăn mày rồi, rất nhiều ăn mày đều có giá trị con người lên đến mấy triệu, thậm chí là chục triệu. Đoạn trước có một ông lão ăn mày tiếp nhận phỏng vấn, người ta dựa vào ăn mày để mua 3 căn nhà kìa. À, Trịnh Thư Kỳ nao nao, hiển nhiên vị này đang khiêu khích hắn còn không bằng cả ăn mày. Nhưng Trịnh Thư Kỳ cũng không giận, ai bảo lúc nãy mình tỏ thái độ không đúng, đại lão người ta không đánh mặt thì đã là nể tình rồi, còn không cho người ta khiêu khích một câu. Chịu đựng liền xong việc, điểm nhấn chính là thái độ tốt. Chu Trạch nhìn Trịnh Thư Kỳ đang nịnh nọt Dương Hạo, lại nhớ đến sắc mặt của đối phương khi còn ở trong phòng thì không khỏi hơi hoảng hốt. Cậu em vừa bước vào xã hội này đã được dạy một bài học sinh động. Đây chính là xã hội, đây chính là hiện thực a. Có vài người, tốc độ trở mặt còn nhanh hơn lật sách, bạn cho rằng hắn có lập trường riêng, thật ra lập trường của hắn chính là không có lập trường. Cho nên mặc kệ là ở nơi nào, đừng nên tùy tiện tin tưởng bất kỳ kẻ nào, nói chuyện và làm việc nhất định phải để cho mình một đường lui. Con gái chụp ảnh vốn đã tương đối chậm, huống chi là 7 người. Ảnh một người, ảnh hai người, ảnh nhiều người. Từng cái một, tận 40-50 phút sau mọi người mới quay lại phòng riêng. Mà lần này, bầu không khí trong phòng đã biến hóa nghiêng trời lệch đất, mặc kệ là mấy cô gái hay là Trịnh Thư Kỳ và Chu Trạch, tất cả đều rất khách khí với Dương Hạo. Phương thức tốt nhất để đối đãi với vị đại lão này chính là ôm chặt bắp đùi. Mà trong những người này thì Trịnh Thư Kỳ là nịnh nọt kinh nhất, chỉ thiếu nước dán 2 chữ liếm cẩu lên mặt thôi. Thái độ trước sau tương phản của hắn cũng làm cho các cô gái mới bước vào xã hội ở đây có một bài học. Bữa tiệc này đến 10 giờ mới kết thúc. Dù sao cũng đều là người làm thuê, mai còn phải đi làm. Mọi người rời đi, Dương Hạo uống rượu nên vẫn gọi tài xế. Lý Mạn Nhi không uống rượu, mọi người cũng không miễn cưỡng, nhân vật chính là nàng, chờ đưa tiễn tất cả mọi người, nàng mới mừng rỡ ngồi vào vị trí lái chiếc Porsche Cayenne. Từ Văn Thiến thì được ngồi ở lái phụ như ý, nàng uống 3 chai bia, khuôn mặt nhỏ nhắn đỏ bừng, nàng lấy điện thoại, chuẩn bị selfie cảnh mình và Lý Mạn Nhi trong xe. Nhưng lúc này Lý Mạn Nhi đã thắt dây an toàn, vốn chỉ là một hành động cực kỳ bình thường, dù sao lái xe cũng phải thắt dây an toàn. Nhưng vấn đề là Lý Mạn Nhi đã cởi áo khoác, trên người chỉ có một chiếc áo phông trắng, nhưng sau khi thắt dây an toàn thì trực tiếp hiện ra cảm giác 18 cộng, lực trùng kích vào thị giác cực mạnh, khiến Từ Văn Thiến cũng phải choáng váng. Nàng ngẩng người, tiếp đó lại cảm khái, thật là hâm mộ Dương đại ca. Hâm mộ cái gì? Lý Mạn Nhi tò mò hỏi một câu. Hâm mộ Dương đại ca sau này có cái chơi. Từ Văn Thiến nháy mắt một cái. Lý Mạn Nhi ngây thơ, không hiểu ý câu này lắm, nàng quay đầu nghi ngờ nhìn bạn thân, chơi cái gì? Cậu đúng là ngây thơ. Từ Văn Thiến lập tức vung tay nhỏ, nện lên ngực Lý Mạn Nhi một cái, tính đàn hồi cực tốt. Lúc này Lý Mạn Nhi đã phản ứng lại, mặt nàng lập tức đổ bừng, tiếp đó trừng mắt với Từ Văn Thiến, sau này cậu đổi tên thành Hoàng Văn Thiến đi. Mình nói thật thôi mà, nếu có người tặng Porsche cho mình nhất định chủ động đặt phòng khách sạn, sau đó lại đi mua mấy bộ đồ lót gợi cảm, điểm nhấn chính là hiểu chuyện. Từ Văn Thiến cười nói, tiếp đó lại nói một câu đầy thâm ý, Mạn Nhi, mình khuyên cậu nên nghe theo đi, vừa hay có thể cho hề hề một cái nhà hoàn chỉnh, nhất cử lưỡng tiện. Nếu trước kia Từ Văn Thiến nói như vậy, Lý Mạn Nhi nhất định sẽ phản bác, nhưng hôm nay nàng chỉ đỏ mặt không nói. Thắt dây an toàn đi, bằng không mình không cam đoan an toàn của cậu đâu. Yên lặng giây lát, Lý Mạn Nhi chủ động chuyển chủ đề. Thấy bạn thân cố ý lảng tránh, Từ Văn Thiến cũng không tiếp tục, nàng yên lặng thắt dây an toàn, tiếp đó lại liếc nhìn Lý Mạn Nhi và so sánh một chút, rồi không khỏi thở dài. Không so được, căn bản là không so được. Nói chính xác thì căn bản là không cùng một đẳng cấp. Nàng chỉ là bánh bao nhỏ, mà Lý Mạn Nhi thì phải gọi là trái cây đu đủ. Lý Mạn Nhi là nữ tài xế mới nên lái rất chậm, nhưng các lão tài xế có kinh nghiệm vừa nhìn thấy Porsche và nữ tài xế thì lập tức chủ động trốn ra xa xa, đề phòng bất trắc. Như vậy, Lý Mạn Nhi thuận lợi trở về nhà. Trở lại nhà, nàng đặt các món quà nhận được hôm nay lên bàn, rồi chụp một tấm ảnh.
Không tính Porsche Cayenne của Dương Hạo, món quà quý giá nhất chính là chai nước hoa Chanel do bạn thân Từ Văn Thiến tặng. Một bình nước hoa mà hơn 1.000, Từ Văn Thiến cũng coi như dốc hết vốn liếng. Nhưng chờ quay chụp xong, nàng mới nhớ ra thật ra quà của Từ Văn Thiến không phải là đắt nhất, mà là bộ quần áo do chị gái Lý Mạn Thù tặng lúc sáng, hình như là 3.800, giảm giá xong cũng phải hơn 2.000. Sinh nhật nha, chung quy cũng phải đăng lên vòng bạn bè để kỷ niệm một phen. Nhưng khi Lý Mạn Nhi đăng bài thì nàng lại ẩn người nhà và họ hàng. Nếu như chỉ là quà bình thường còn đỡ, nhưng nếu bị người nhà hoặc họ hàng nhìn thấy chiếc Porsche Cayenne kia, nhất định sẽ tạo thành rắc rối không cần thiết. Mà 2 ngày trước Lý Mạn Nhi đã kích thích chị gái rồi, không muốn kích thích thêm nữa. Thế nhưng, có vài thứ là không giấu được. Có rất nhiều người nhìn thấy cảnh Porsche Cayenne được đưa đến cửa nhà hàng. Cũng không biết ai đã đăng lên TikTok, văn án rất đơn giản, quà sinh nhật của người ta. Trước khi đăng video này, tài khoản này chỉ có hơn 100 fan, có thể thấy nàng chỉ tiện tay quay chụp sinh hoạt. Thế nhưng video này bỗng hot lên. Hơn 6 giờ đăng bài, đến 10 giờ đã có hơn 20.000 like và hơn 5.000 bình luận. Vạn Hòa Tân Thành, Lý Mạn Thù tăng ca đến 9 giờ mới về nhà. Bởi vì hạng mục Tinh Vân Loan quá gấp, vị Mạnh tiểu thư kia chỉ cho 5 ngày, cho nên nàng chỉ có thể tăng ca với Ngải Vịnh Nghi. Lúc này, nàng vừa tắm rửa xong, đang đắp mặt nạ và lướt TikTok. Tiếp đó, nàng liền lướt đến video kia. Ban đầu, video chỉ quay chiếc Porsche Cayenne màu đỏ kia, cảnh tiếp theo chỉ lướt qua, lời thuyết minh là hình như là quà sinh nhật của cô gái kia. Khi nàng quay người thì chỉ quay được mặt bên của Lý Mạn Nhi, nhưng Từ Văn Thiến thì lại rất rõ ràng, đến mức khu bình luận còn hỏi là cô gái nào. Thật ra Từ Văn Thiến cũng khá xinh đẹp, chỉ là thường xuyên xuất hiện cùng Lý Mạn Nhi, cho nên bị xem nhẹ thôi. Mà video này không quay mặt Lý Mạn Nhi, chỉ có thể nhìn ra là một mỹ nữ có dáng người rất đẹp, khiến hai người có thể so sánh với nhau. Cho nên khu bình luận còn chia làm hai phe, có người nói là tặng Lý Mạn Nhi, có người nói tặng Từ Văn Thiến. Là chị gái ruột, Lý Mạn Thù tự nhiên nhận ra em gái mình, hơn nữa nàng biết hôm nay là sinh nhật Lý Mạn Thù. Cho nên chiếc xe này, khả năng cao là tặng cho Lý Mạn Nhi, trời ạ, lại có người tặng Porsche Cayenne cho Mạn Nhi. Đây chính là xe sang tiền triệu đấy. Có phú nhị đại nào đang theo đuổi Mạn Nhi sao? Gặp loại phú nhị đại này, nhất định phải nắm chặt. Lý Mạn Thù thấy sốt ruột thay cho em gái, nàng muốn gọi điện hỏi thăm một chút, nhưng nhìn thời gian đã hơn 10 giờ, sợ làm phiền em gái và vị phú nhị đại kia, cho nên không gọi nữa, nghĩ sáng mai sẽ đích thân đi qua, gặp mặt nói chuyện. Nàng lại mở khu bình luận của video ra xem, đại bộ phận đều là mấy câu như hâm mộ. Nhưng có một bình luận hấp dẫn sự chú ý của nàng. ID của đối phương là Tiểu Nghiên Nghiên. Bình luận là, vậy mà lại nhìn thấy mình trong video. Lý Mạn Thù tò mò mở trang chủ của tài khoản này, phát hiện một tiếng trước đối phương cũng đăng một bài, là video do ảnh chụp ghép lại. Văn án là, bạn thân nhận được Porsche trong ngày sinh nhật, thật hâm mộ. Video này có 4 tấm ảnh, tấm đầu tiên là ảnh mình nàng và Porsche Cayenne, tấm thứ hai là ảnh nàng và Lý Mạn Nhi, tấm thứ ba là ảnh chụp chung 6 cô gái, cuối cùng là một tấm ảnh tập thể ở trong phòng riêng. 3 tấm đầu thì thôi, chờ đến khi nhìn thấy tấm ảnh thứ tư, Lý Mạn Thù lập tức không bình tĩnh nổi, đột nhiên lột mặt nạ xuống. Bởi nàng nhìn thấy Dương Hạo và Hề Hề ở trong tấm ảnh này. Tất nhiên cái này không phải mấu chốt là trong ảnh chụp, ngoại trừ Dương Hạo ra thì hai người đàn ông còn lại đều đang ôm một cô gái, nói cách khác hai người kia đều có bạn gái rồi. Điều này loại bỏ việc hai người họ tặng xe cho Mạn Nhi, như vậy trong ảnh chỉ còn lại một người đàn ông, cũng chính là chồng cũ của mình. Dương Hạo tặng Porsche Cayenne cho Mạn Nhi. Điều này không thể nào. Lý Mạn Thù nhíu chặt lông mày, suy tư về khả năng này. Thế nhưng, nếu sáng nay Mạn Nhi không nói láo, người đưa Mạn Nhi đến chỗ làm là Dương Hạo, như vậy người lái Yang Wang U8 cũng là Dương Hạo. Nếu là vậy, thật sự có khả năng này. Cho nên nói, chồng cũ của mình phát đạt rồi. Hơn nữa còn vượt xa trước kia. Sau khi ý nghĩ này xuất hiện trong đầu, Lý Mạn Thù chỉ thấy khó chịu toàn thân. Ai cũng có thể phát đạt, nhưng chồng cũ của mình thì không được nha. Nếu như Dương Hạo phát đạt, chẳng phải là mình đã sai rồi sao? Chẳng phải là mình không có ánh mắt sao? Chẳng phải là... Cục diện này, Lý Mạn Thù thật sự là nghĩ cũng không dám nghĩ. Trong phòng thuê, Hề Hề đã ngủ say, có lẽ do hôm nay tương đối mệt nên còn ngáy nhỏ. Dương Hạo mới tắm xong, cũng chuẩn bị lên giường nghỉ ngơi. Nhưng lúc này, màn hình điện thoại chợt bắn ra 2 tin nhắn WeChat là Mạnh Ngọc Ngọc gửi đến, một là tài liệu video TikTok, một là emoji nhớ anh. Dương Hạo mở video ra xem chút, kết quả câu nói đầu tiên đã hấp dẫn hắn, bỏ 2.4 triệu mua 3 chiếc giường là trải nghiệm thế nào. TikTok cũng có cách nói 3 giây hoàng kim, cái gọi 3 giây hoàng kim chính là 3 giây đầu của video, nếu như có thể giữ lại người xem trong 3 giây này, như vậy tỷ lệ thành công của video sẽ tăng mạnh. Thật ra lý niệm cũng giống như 3 chương hoàng kim trong giới văn học mạng, chính là vừa bắt đầu đã hấp dẫn người khác. Mà video này của Mạnh Ngọc Ngọc rất phù hợp với cách nói 3 giây hoàng kim này, khúc dạo đầu đã hấp dẫn người ta, khiến người có dục vọng muốn xem tiếp. Tiểu trà trà này rất thích hợp làm video ngắn nha. Dương Hạo nghĩ trực tiếp ném tài khoản TikTok cho nàng vận doanh, dù sao đây cũng là tài khoản mới, không có gì riêng tư cả. Sau này, hắn có thể nằm kiếm tiền, hoàn mỹ, Dương Hạo cảm thấy phương án này rất tốt. Mà khi hắn chuẩn bị nói việc này với Mạnh Ngọc Ngọc, đối phương lại gửi một tin nhắn qua. Lần này là một tấm ảnh. Mạnh trà trà, Dương đại ca, máy nước nóng trong nhà bị hỏng, nước lạnh quá. Dương Hạo nhìn ảnh selfie của Mạnh Ngọc Ngọc, lại nhìn tin nhắn của nàng. Khóe miệng không khỏi giật giật vài cái. Rất tốt, xứng đáng là Mạnh trà trà. Ngả bài đúng không? Không giả bộ nữa đúng không? Còn CMN nước lạnh. Gửi tấm ảnh như vậy nên nói Mạnh trà trà nóng hay lạnh đây? Hiển nhiên là tiểu trà trà mới được Dương Hạo đưa vào thế giới mới này, rất muốn tiếp tục thăm dò ảo diệu bên trong thế giới mới này. Bằng không với trình độ trà đạo lục đoạn của nàng, không thể không hiểu hậu quả của việc gửi ảnh chụp như vậy vào ban đêm. Đây quả thực là một lựa chọn. A, bạn đi tìm nàng. B, nàng đi tìm bạn.
C. Lấy ảnh tự chơi. D. Thận hư, miễn dịch với đòn tấn công này. Cho nên, nếu là bạn sẽ chọn thế nào? Dương Hạo loại bỏ D đầu tiên, hắn rất mạnh, không tồn tại vấn đề thận hư. Tiếp đó là bài trừ C, có hàng thật không dùng, còn chơi một mình, đây không phải là đầu óc có vấn đề sao? Cho nên loại bỏ hai lựa chọn sau lầm, chỉ còn thừa A và B. Mà Hề Hề đang ở trong nhà, Dương Hạo không thể đi tìm nàng được. Thế là Dương Hạo gửi vị trí cho Mạnh Trà Trà, có việc gặp mặt nói chuyện. Mạnh Trà Trà trả lời trong 0,001 giây, "Ok, Dương đại ca." Thật ra Mạnh Ngọc Ngọc đã mặc quần áo xong rồi, Tiểu Trà Trà rất hiểu chuyện, biết Dương Hạo có con gái ở nhà, không thể đi tìm mình được. Nhưng nàng có thể giao hàng đến cửa, nàng gửi ảnh qua, thật ra chính là đang hỏi Dương Hạo có cần phục vụ thỉnh kinh tận cửa không. Điểm nhấn chính là nhiệt tình, chủ động, ấm áp, gọi là đến. Một cô em tốt như vậy, chỉ hỏi bạn có muốn không? Đại khái 15 phút sau, Dương Hạo liền nhận được tin nhắn của Mạnh Ngọc Ngọc, "Dương đại ca, em đã đến dưới lầu." Nhà thuê của Mạnh Ngọc Ngọc cách phòng tập rất gần, mà chỗ ở của Dương Hạo cũng rất gần phòng tập. Cho nên Mạnh Ngọc Ngọc chỉ lái xe khoảng 10 phút là đến nơi, chỉ là sau khi đến nơi thì Mạnh Ngọc Ngọc hơi sửng sốt. Nàng vốn cho rằng dù Dương Hạo không ở Tinh Vân Loan thì cũng sẽ ở một tiểu khu cao cấp nào đó, không ngờ lại là một khu nhà cũ như vậy. Chắc là nhà cũ trước khi phát tài. Dương đại ca đúng là một người có tình hoài. Xem đi, nếu bạn có tiền, dù bạn ở khu nhà cũ kỹ thì người ta cũng cho rằng bạn có tình hoài. Cho nên mới nói, cái xã hội này rất chó chết, kẻ có tiền đánh rắm cũng là thơm. Mạnh Ngọc Ngọc cũng không tắt máy xe, Mercedes GLC đời mới đã có nội thất như hàng nội địa, màn hình tinh thể lỏng 12.3 inch rất vừa mắt. Nếu không sao lại nói Mercedes rất hiểu người trong nước chứ, trong khi các nhãn hiệu khác còn đang cười nhạo hàng nội điện chỉ biết làm tủ lạnh, tivi, ghế sofa thì nó đã chủ động thay đổi. Dù sao nghênh hợp với nhu cầu của người tiêu dùng mới là con đường đúng đắn, bạn muốn thì tôi sẽ cho bạn. Có hữu dụng hay không cũng không quan trọng, người khác có tôi cũng phải có. Trong xe đang phát nhạc, đừng thấy Mạnh Trà Trà là thế hệ sau năm 00, nhưng nàng lại rất thích nghe các bài hát cũ, cảm thấy nhạc cũ rất có hương vị. Mà theo bài hát phát hành năm 89 này kết thúc, Dương Hạo bằng tuổi với nó cũng xuất hiện trong tầm mắt Mạnh Ngọc Ngọc. Tiểu Trà Trà nhếch miệng cười, ban đầu nàng liếm Dương Hạo chỉ là vì tiền, nhưng sau một thời gian tiếp xúc, nàng cũng bị ông chú Dương Hạo này hấp dẫn. Vị này rất bình tĩnh, khiêm tốn, tự tin, rõ ràng là rất giàu có nhưng lại không đắc ý và xem thường người như những kẻ có tiền khác, hơn nữa Dương Hạo vẫn luôn cố gắng tập luyện và giảm cân, nên hình tượng và khí chất đều tăng lên nhanh chóng. Quả thực là hình tượng ông chú hoàn mỹ trong mắt các cô gái trẻ. Mạnh Trà Trà xuống xe, chạy chậm 2 bước, tiếp đó trực tiếp nhào vào ngực Dương Hạo, "Dương đại ca, người ta rất nhớ anh." Lên xe rồi nói. Dương Hạo ôm Mạnh Ngọc Ngọc lên xe, bảo nàng lái xe đến một góc yên tĩnh. Lúc này tiểu khu cũ kỹ lại có một chỗ tốt, đèn đường đã hỏng hết, buổi tối là một mảnh đen kịt, thuận tiện làm vài việc có ích trong màn đêm. Trên ban công tầng 6, có một bé trai ban ngày ngủ nhiều đang ngồi chơi xếp gỗ trên ban công, bé trai vô tình liếc nhìn xuống dưới lầu, tiếp đó liền nhìn thấy một chiếc xe hơi đang nhún nhảy. Mắt bé trai lập tức trợn tròn, cậu còn chưa từng nhìn thấy chiếc ô tô nào biết nhảy mía, cái này chơi rất vui nha. Ba ba, mau qua đây, bên dưới có một chiếc xe biết nhảy múa." Bé trai gọi ba ba đang lướt TikTok trên sofa. Nghe thấy tiếng của con trai, nam nhân hói đầu đang ngắm mỹ nữ trên TikTok nghi ngờ đứng dậy đi đến ban công, hắn nhìn theo ngón tay của con trai, quả nhiên cũng nhìn thấy một chiếc ô tô biết khiêu vũ. Nam nhân hói đầu hơi nhướng mày, chỉ thấy rất hâm mộ. Mẹ kiếp, chủ xe Mercedes này thật là biết chơi. Ba ba, vì sao ô tô nhà chúng ta không biết khiêu vũ? Bé trai tò mò hỏi. Nam nhân hói đầu suy nghĩ một chút, nói, mẹ con không cho. À, vậy con đi tìm mẹ. Nói xong, bé trai chạy như một làn khói vào phòng ngủ. Nam nhân hói đầu nhìn bóng lưng con trai, lẩm bẩm, chờ con trưởng thành thì sẽ hiểu. Chỉ một lát sau, một phụ nữ trung niên mặc đồ ngủ bị bé trai kéo đến ban công, nàng vốn cực kỳ buồn ngủ, nhưng khi nhìn thấy chiếc ô tô đang khiêu vũ bên dưới thì tỉnh táo hẳn. Thế là, một nhà ba người cứ đứng trên ban công, ngắm nhìn chiếc xe bên dưới nhảy nhót. Nhưng sau khi xem được một lúc, ánh mắt phụ nữ trung niên chợt trở nên u oán, nàng liếc nhìn nam nhân hói đầu, nhỏ giọng oán thầm, nhìn người ta đi, khi Dương Hạo lên nhà thì Hề Hề vẫn ngủ say. Thật ra Hề Hề rất dễ nuôi, có thể ăn, có thể ngủ, rất nghe lời. Chất lượng giấc ngủ cực tốt, không giống một ít trẻ con, lúc ngủ sẽ ôm ôm quay quay đạp đạp, Hề Hề thì vừa chạm gối, trong vòng 5 phút sẽ ngủ, hơn nữa rất ít khi tỉnh giấc lúc nửa đêm. Vận động trước khi ngủ xong, Dương Hạo cũng mệt mỏi, hắn lao vào tắm một phen, lúc tắm lại nghĩ có lẽ nên đổi một chiếc xe to hơn cho Mạnh Ngọc Ngọc. Không gian phía sau của Mercedes GLC chưa đủ rộng lớn, không thoải mái lắm. Một bên khác, Mạnh Trà Trà vừa lấy được chân kinh đang lái xe, vừa ngâm nga bài hát. Lúc nãy Dương đại ca không chỉ ban chân kinh cho nàng, con giáo tài khoản TikTok cho nàng vận doanh. Tài khoản này đang có 230.000 fan, kết quả Dương đại ca trực tiếp ném cho nàng, điều này chứng tỏ là rất tin tưởng nàng. Mà vị Dương đại ca này chỉ có một yêu cầu, không thể dùng tài khoản này để kiếm tiền. Nhìn xem, đây chính là ánh mắt của kẻ có tiền. Người ta chỉ chơi thôi. Hôm sau, Lý Mạn Ni lái Porsche Cayenne đi làm. Thật ra nếu như chỉ đến đơn vị, nàng đi bộ cũng được, nhưng ban ngày còn phải đi phỏng vấn, các nhân viên cũ sẽ được ưu tiên sử dụng xe công. Thực tập sinh như nàng chỉ có thể gọi xe, mà bản thân có xe thì sẽ thuận tiện hơn rất nhiều. Nhưng khi nàng mới lái xe đến cổng chính, lại nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc, là chị gái Lý Mạn Thù. Chắc đối phương đã nhìn thấy nàng, đang ra sức vẫy tay. Lý Mạn Ni vô thức cau mày lại, sáng sớm chị gái đã chờ ở đây, rất có thể là đã biết việc anh rể tặng xe. Lý Mạn Ni hít sâu một hơi, đành phải dừng xe, tiếp đó bảo chị gái lên xe, rồi lái xe về phía bãi đỗ xe của đơn vị. Dù sao cũng không thể đỗ xe trước cổng đơn vị. Lý Mạn Thù ngồi vào tay lái phụ, cũng không mở miệng ngay, mà đánh giá nội thất bên trong chiếc Porsche Cayenne này. Trong Porsche Cayenne kiểu mới, nội thất cũng được thăng cấp.
Nhìn nội thất sang chảnh bên trong, ngửi mùi hương đặc biệt của xe mới, Lý Mạn Thù hít sâu một hơi, tiếp đó mới mở miệng hỏi: "Xe này là anh rể tặng em?" Lý Mạn Nhi gật đầu, theo tình hình trước mắt thì có lẽ là không gạt được, dứt khoát thừa nhận luôn. Suy đoán được chứng thực, Lý Mạn Thù giống như bị sét đánh, sửng sốt một lúc lâu mới tiếp tục hỏi: "Anh ta đang lái Yangwang U8?" "Đúng, chính là chiếc SUV đắt nhất của BYD." Lý Mạn Nhi lại gật đầu. Mà suy đoán lại được chứng thực lần nữa, khiến Lý Mạn Thù nhận bạo kích lần hai. Lái xe sang hơn triệu, còn có thể tặng xe sang tiền triệu khác. Không có mấy chục triệu, có lẽ không làm được loại việc này. Dương Hạo rốt cuộc đang làm gì? Lý Mạn Thù điều chỉnh tâm lý rồi mới hỏi. Cái này thì em không biết, Lý Mạn Nhi lắc đầu nói, anh rể chỉ nói là kinh doanh với bạn, hình như còn thừa kế một món di sản nào đó, tóm lại, bây giờ anh rể sống rất tốt. Lý Mạn Nhi thật ra không định kích thích chị gái mình nữa, nhưng đối phương chủ động tìm tới cửa, nàng chỉ có thể ăn ngay nói thật. Về phần có thể chịu đả kích này hay không, như vậy phải xem nội tâm của chị gái có đủ mạnh hay không. Nhưng Lý Mạn Nhi cho rằng không có vấn đề, dù sao chị gái mình cũng có thể nhẫn tâm bỏ chồng bỏ con, năng lực chịu đựng hẳn là rất mạnh. Quả nhiên, Lý Mạn Thù chỉ thất thần giây lát, sau đó liền nhìn thẳng vào em gái mình, nhẹ giọng hỏi, "Mạn Nhi, em cảm thấy chị và anh rể em tái hôn được không?" "A, tái hôn?" Vấn đề bất ngờ này làm Lý Mạn Nhi hơi sửng sốt, nàng nhìn chị mình với vẻ không dám tin, đôi mắt đẹp trợn tròn, trong lúc nhất thời lại không biết trả lời ra sao. Nếu đối phương không phải chị ruột của mình, nàng thật sự muốn mắng một câu, "Chị có mặt hay không? Lúc người ta chán nản, chị lựa chọn bỏ chồng bỏ con, ly hôn. Bây giờ người ta sống rất tốt, kết quả chị lại muốn tái hôn, trên đời này nào có chuyện tốt như vậy." Đại đa số người căn bản không dám nghĩ như vậy, hoặc là dù có nghĩ thì cũng ngại không dám làm. Có một câu trên mạng như nào ý nhỉ? Con đường do mình lựa chọn, dù quy cũng phải đi hết. Ý là người trưởng thành phải trả giá vì lựa chọn của mình, cần có tinh thần kiên cường. Còn có một câu nói là, ngựa tốt không ăn cỏ sau lưng. Nhưng bây giờ, Lý Mạn Thù không chỉ muốn từ bỏ con đường mình đã chọn, mà còn muốn ăn lại cọng cỏ mà mình đã từng vứt bỏ. Tam quan của Lý Mạn Nhi lại bị đổi mới lần nữa. Bỗng nhiên cảm thấy có một bà chị như vậy là một chuyện cực kỳ mất mặt. "Chị, em muộn làm rồi, chuyện của chị và anh rể, hai người tự xử lý đi." Là em gái, Lý Mạn Nhi cũng không thể chỉ trích thẳng vào mặt chị mình, dứt khoát lựa chọn tránh đi. Mà theo nàng hiểu Dương Hạo, ý nghĩ tái hôn này của chị gái chỉ có thể hình dung bằng mấy chữ, nằm mơ giữa ban ngày. Trong mắt Lý Mạn Nhi, anh rể Dương Hạo là một người đàn ông đỉnh thiên lập địa. Thời gian đắc ý vẫn chăm lo cho gia đình, hiếu thảo với cha mẹ. Lúc chán nản nhất, vẫn quang vinh ra đi, không nói một từ sai trái. Thậm chí vì quyền nuôi dưỡng hề hề mà còn chia cho chị gái một bộ phận tiền bán nhà, mà khi đó anh rể đang cực kỳ khó khăn. Có thể nói là hết lòng quan tâm giúp đỡ rồi. Thấy em gái xuống xe, Lý Mạn Thù cũng không tiện ngồi ì trên xe, nàng cũng xuống theo. Trên thực tế, nàng nói như vậy là để thăm dò phản ứng của em gái thôi. Tối hôm qua, sau khi suy đoán chồng cũ có thể đã phát tài, nàng trực tiếp mất ngủ, trải qua một trận đấu tranh tư tưởng kịch liệt, nàng tính toán, nếu chồng cũ thật sự phát tài, vậy thì thử tái hôn. Dưới cái nhìn của nàng, việc này không hề mất mặt, chẳng qua là mình chủ động nhận sai, cầu xin tha thứ thôi. Nói không chừng Dương Hạo nể tình hề hề sẽ tha thứ cho mình. Nhưng trước đó nàng phải làm rõ một việc, đó chính là quan hệ của em gái mình và Dương Hạo. Sinh nhật cô em vợ, anh rể tặng quà là không có vấn đề. Nhưng trực tiếp tặng Porsche Cayenne, nếu nói hai người không có vấn đề, chỉ sợ không có mấy người tin. Huống hồ trên mạng còn có một câu nói, cô em vợ là nửa tình nhân của anh rể. Cho nên Lý Mạn Thù muốn thăm dò ý nghĩ của em gái, nhìn xem hai người đã đến với nhau hay chưa. Nhưng theo thái độ của em gái, có lẽ là còn chưa. Mạn Nhi không có thái độ phản đối quyết liệt, chứng tỏ hai người vẫn chưa có quan hệ đáng nghi nào. Điều này khiến cho Lý Mạn Thù hơi yên tâm, nếu em gái thật sự đến với chồng cũ của mình, vậy thì rắc rối rồi. "Chị, em cảm thấy chị vẫn sống tốt cuộc sống của mình đi." Trước khi đi, Lý Mạn Nhi vẫn nói một câu, tuy nhiên nàng biết chị gái mình chưa chắc đã nghe. Lý Mạn Thù không lên tiếng, chỉ lặng lặng nhìn em gái đi xa, tiếp đó lại nhìn chiếc Porsche Cayenne trước mặt, trong mắt tràn đầy thèm muốn. Cùng lúc đó, nội tâm cũng oán thầm, bà đây sinh cho anh một cô con gái, còn chưa từng được lái Porsche đây. Bộ phận phóng viên Vãn báo Giang Thành. Lý Mạn Nhi vừa đến bàn làm việc, tổ trưởng Đường Lệ Khiết đã gọi nàng vào phòng. "Mạn Nhi, đã có danh sách nhân viên chuyển chính thức rồi." Đường Lệ Khiết cau mày nói, "Cô phải chuẩn bị tâm lý đi." "Không có tôi." Lý Mạn Nhi hiểu ý của tổ trưởng nên hơi thất vọng. Tôi đã đề cử cô với cấp trên, thế nhưng..." Nói đến đây, Đường Lệ Khiết hơi dừng lại một chút, tiếp đó xác nhận hai bên không có người, mới hạ giọng nói, "Có người nhìn thấy Quách Vi và chủ nhiệm thường đi ra khỏi khách sạn. Cho nên, cô hiểu ý tôi chứ?" Đường Lệ Khiết lại hỏi. Lý Mạn Nhi gật đầu, "Chị Đường, tôi hiểu rồi, cảm ơn chị đã nói cho tôi biết. Tiếp tục cố gắng đi, lần sau tôi sẽ ra sức đề cử cô, nhưng bên phía chủ nhiệm thường." Nói đến đây, Đường Lệ Khiết lại thở dài. Chủ nhiệm thường trong miệng nàng chính là sếp ở bộ phận phóng viên, có một quyền phủ quyết với phóng viên trực tiếp chuyển chính thức, cho nên không giải quyết được người này, Lý Mạn Nhi không thể chuyển chính thức. Mà vị chủ nhiệm thường kia lại nổi tiếng háo sắc, bắt đầu từ khi Lý Mạn Nhi vào tòa soạn đã thèm muốn thân thể của nàng, còn ám chỉ Lý Mạn Nhi 2 lần, nhưng đều bị Lý Mạn Nhi từ chối. Chỗ làm việc chính là như vậy, xinh đẹp là ưu thế, nhưng cũng sẽ mang đến rất nhiều rắc rối. Bạn giữ vững ranh giới cuối cùng của bản thân, cũng cắt đứt con đường leo lên. Loại phụ nữ xinh đẹp dựa vào năng lực của bản thân để trở thành quản lý cấp cao của công ty cũng có, nhưng rất ít. Tình huống nhiều nhất chính là dựa vào công phu để leo lên. Hết cách rồi, đây chính là thực tế. Chỉ tính những nữ cục trưởng xinh đẹp bị lộ ra ánh sáng thôi cũng đã nhiều không kể hết rồi, càng chưa nói đến những người chưa bị lộ. Tục ngữ nói rất hay, khi bạn phát hiện một con rán thì chỗ tối đã đầy rán. Với tính cách của Lý Mạn Nhi, đương nhiên sẽ không khuất phục một tên già đầy mỡ. Đường Lệ Khiết cũng biết vậy, cho nên mới thở dài. "Chị Đường, tôi sẽ tiếp tục cố gắng."
Lý Mạn Nhi hơi nắm tay lại, không thể chuyển chính thức cũng không phải tận thế, lần sau còn có hội. Đừng giận, tuy không thể chuyển chính thức, nhưng tôi sẽ cố gắng xin thêm trợ cấp và tiền thưởng cho cô. Đường Lệ Khiết vỗ vỗ bả vai Lý Mạn Nhi, nàng cực kỳ yêu thích cô bé này, có bóng dáng của mình lúc còn trẻ. Đường Lệ Khiết cũng là loại người giữ mình trong sạch, cho nên lăn lộn vài chục năm mới chỉ là tiểu tổ trưởng. Cảm ơn chị Đường. Lý Mạn Nhi cũng rất cảm kích vị tiền bối thường xuyên chiếu cố và giúp đỡ mình này. Trở lại chỗ ngồi, Lý Mạn Nhi sửa sang lại công việc như thường lệ, mà khi nàng đang tập trung làm việc, trợ lý của vị chủ nhiệm thường kia bỗng nhiên báo cho nàng biết chủ nhiệm thường tìm nàng. Lãnh đạo triệu kiến, Lý Mạn Nhi tự nhiên không thể không đi, nàng hít sâu một hơi, đi theo trợ lý đến văn phòng của chủ nhiệm Thường Thụy Hoa. "Chủ nhiệm, ngài tìm tôi." "Mạn Nhi, ngồi đi." Thường Thụy Hoa cười ha ha chỉ vào chiếc bàn làm việc. "Không cần, lãnh đạo có nhiệm vụ gì cứ phân phó." Lý Mạn Nhi đứng yên không động, ngồi xuống rồi nói, không phải một hai câu là có thể nói xong. Vị chủ nhiệm mang kiểu tóc Địa Trung Hải này vừa nói chuyện vừa liếc mắt ra hiệu với trợ lý, đối phương lập tức rời khỏi văn phòng, còn thuận tay đóng cửa lại. Lý Mạn Nhi hơi nhíu mày, dù biết đối phương không dám làm gì ở tòa soạn, nhưng nàng vẫn đề cao cảnh giác, thò tay vào túi cáo, yên lặng mở ghi âm trên điện thoại, hành động này chính là một kỹ năng của phóng viên. "Mạn Nhi, đây là danh sách do tập đoàn định ra, cô xem trước đi." Lý Mạn Nhi không ngồi, Thường Thụy Hoa dứt khoát kéo ghế đứng lên, sau đó đưa cho Lý Mạn Nhi một danh sách. Tiếp đó lại mở miệng nói, "Hiện giờ là thời đại truyền thông mới, truyền thống như chúng ta một năm lại khổ hơn một năm. Năm nay chỉ còn một nửa danh ngạch chuyển chính thức, cả tòa soạn chúng ta cũng chỉ có một. Mạn Nhi, thật ra tôi rất coi trọng cô, mặc kệ là năng lực nghiệp vụ hay là tố chất tổng hợp thì cô vẫn mạnh hơn Quách Vi trên danh sách. Nhưng cô biết vì sao người được chuyển chính là Quách Vi mà không phải cô không?" Thường Thụy Hoa đi đến trước mặt Lý Mạn Nhi, nhìn vị thuộc hạ trẻ tuổi xinh đẹp này. "Vì sao?" Lý Mạn Nhi vô thức hỏi lại. "Bởi vì Quách Vi biết trân quý cơ hội tiến lên, càng có tinh thần hiến dâng, mà những thứ này lại là thứ mà cô thiếu. Người trẻ tuổi có thái độ nghiêm chỉnh, cố gắng nghiên cứu nghiệp vụ là chuyện tốt, nhưng không thể ý đến các mối quan hệ bên ngoài, phải chủ động tranh thủ cơ hội tiến bộ. Cô không tranh thủ, vậy cơ hội này sẽ rơi vào đầu người khác." Thường Thụy Hoa làm nền một phen, tiếp đó lại nói, "Tối nay tôi sẽ đi ăn cơm với lãnh đạo trên tập đoàn, lát nữa tôi sẽ bảo Tiểu Lưu gửi thời gian và địa điểm cho cô. Cô có thể nắm chặt cơ hội tiến bộ này hay không, vậy phải xem chính cô rồi." Tổng bộ tập đoàn Nghiệp báo Giang Thành. Bầu không khí trong phòng họp rất ngưng trọng. Những năm gần đây, truyền thông giấy vẫn luôn xuống dốc, tổng giá trị của tập đoàn Nghiệp báo Giang Thành cũng giảm từ 1,5 tỷ xuống còn 500 triệu như bây giờ. Giá trị giảm 2/3, nếu như không có chính phủ Giang Thành chống lưng, hàng năm có không ít phụ cấp, khó mà nói tập đoàn có thể duy trì hay không. Mà hôm qua, nội bộ tập đoàn đã phát sinh biến cố rất lớn, đại cổ đông thứ hai của tập đoàn, cũng chính là tổng tài Phương Trung Vĩ đã rút vốn rời sân. Bởi vì cổ đông lớn nhất là chính phủ Giang Thành không can thiệp vào tập đoàn, nên điều này cũng có nghĩa tầng quản lý của tập đoàn có thể sắp đổi trời. Bởi vì cổ đông thứ hai Phương Trung Vĩ sở hữu 28% cổ phần, mà tất cả cổ đông còn lại chỉ mới cầm 21%, cho nên trừ phi tập đoàn rơi vào nguy cơ phá sản, chính phủ tiếp quản, bằng không Phương Trung Vĩ sẽ có một quyền phủ quyết. Mà bây giờ, một phiếu phủ quyết đã đổi chủ, đám quản lý cấp cao tự nhiên đều không rét mà run, không biết vị tổng tài mới sẽ mang ai ra để khai đao. Dưới áp lực và bầu không khí khẩn trương, cửa phòng họp mở ra. Phương Trung Vĩ và một người đàn ông cao to được 7-8 người vây quanh đi vào trong phòng. Ánh mắt của mọi người vô thức rơi vào người đàn ông cao to kia, nếu không có gì bất ngờ, vị này chính là tổng tài mới của tập đoàn, rất trẻ, hình như chỉ hơn 30. Không hề rung động, rất trầm ổn và bình tĩnh, chắc hẳn là một người có thực lực và bối cảnh. Đám quản lý cấp cao bắt đầu đánh giá vị tổng tài mới này. Mà giờ phút này, Dương Hạo nhìn như rất bình tĩnh, nhưng thực ra đã cực kỳ khẩn trương, tuy hắn đã đến tuổi trầm ổn, nhưng lúc đỉnh cao nhất thì hắn cũng chỉ là ông chủ của 5 tiệm lầu thôi. Đây là lần đầu tiên đối mặt với tình huống như vậy, muốn không nói khẩn trương là không thể nào. Nhưng cha Dương Hạo từng truyền thụ cho hắn một tuyệt chiêu để che giấu vẻ khẩn trương, đó chính là lạnh lùng, cao ngạo. Chỉ cần bạn ít nói, lạnh mặt, người khác sẽ không thăm dò được gì. Bởi vì cái gọi là không nói không sai, nói ít sai ít. Hai người ngồi xuống, Phương Trung Vĩ mở miệng trước, "Tôi tin mọi người đều nghe nói đến việc tôi rời chức, không sai, tin tức là thật. Cho nên, đây là lần cuối cùng tôi chủ trì hội nghị cấp cao của tập, cảm ơn sự giúp đỡ và ủng hộ của các vị trong nhiều năm qua." Phương Trung Vĩ nói vài câu, sau đó mới nói tiếp, "Tiếp DPS, mời chủ nhiệm họ của Bộ Tuyên truyền Giang Thành lên bổ nhiệm nhân sự mới." Tiếng vỗ tay vang lên. Chủ tịch của tập đoàn luôn do Bộ trưởng Bộ Tuyên truyền Giang Thành kiêm nhiệm, cho nên theo lý thuyết thì cần vị chủ tịch này bổ nhiệm tổng tài mới. Nhưng thực tế thì chỉ là quá trình mà thôi, nhưng hình thức thì vẫn phải có, tương đương với việc với được chính phủ tán thành. Thế là, vị chủ nhiệm Hồ kia thay mặt thị ủy và Bộ Tuyên truyền bắt đầu lên phát biểu. Đồng chí Dương Hạo chính thức trở thành tổng tài của tập đoàn Nghiệp báo Giang Thành. Văn phòng tổng tài. Dương Hạo ngồi trên ghế và xoay một vòng. Hắn tương đối lạ lẫm với thân phận tổng tài này, dù sao trước kia cũng chỉ thấy cái gọi là tổng tài bá đạo ở trong tivi thôi. Không ngờ có ngày mình cũng có thể trải nghiệm cảm giác làm tổng tài. Cốc cốc cốc. Lúc này, có người gõ cửa phòng làm việc. Dương Hạo lập tức điều chỉnh tư thế ngồi, nói câu mời vào. "Dương tổng, có việc muốn câu thông với ngài." Người vào là một đàn ông trung niên khoảng 40 tuổi, mặc một bộ âu phục phẳng phiu, đầu tóc trải chuốt tỉ mỉ. Dương Hạo nhớ người này, đây là Ngụy Chính Nghĩa, là một trong 4 phó tổng của tập đoàn, quản lý trung tâm tài nguyên nhân lực. Phía dưới trung tâm tài nguyên nhân lực còn có 3 bộ phận, theo thứ tự là bộ phận tổ chức nhân sự, bộ phận quan hệ nhân viên, bộ phận tiền lương và tiến thưởng. "Ngụy tổng, mời ngồi." Dương Hạo đứng dậy đi đến khu tiếp khách, ngồi xuống sofa với Ngụy Chính Nghĩa. "Dương tổng, là như vậy, Phương tổng đã mang hết người của văn phòng tổng tài đi theo, cho nên văn phòng tổng tài cần tuyển thêm người, ngài muốn tuyển người từ những ban ngành khác hay là thông báo tuyển dụng lần nữa, hoặc là ngài đã có lựa chọn thích hợp khác?"
Ngụy Chính Nghĩa cũng không lòng vòng, trực tiếp nói rõ ý đồ. Tuyển dụng thêm đi. Dương Hạo hơi suy nghĩ, liền trả lời. Hắn là tổng tài nhảy dù, nếu như văn phòng tổng tài còn là người của Ngụy Chính Nghĩa, vậy hắn cũng quá ngu rồi. Tuy Dương Hạo chưa từng làm tổng tài, nhưng vẫn có não. Vâng, vậy tôi sẽ sắp xếp ngay. Ngụy Chính Nghĩa gật đầu, tiếp đó lại hỏi, Dương tổng có yêu cầu gì với thư ký không? Thư ký sao? Dương Hạo suy nghĩ một chút, nói, tài giỏi là được. Thư ký có rất nhiều việc nên nhất định phải tài giỏi nha. Được. Ngụy Chính Nghĩa lại gật đầu, hắn cảm thấy vị tổng tài lạnh lùng này hình như cũng không nghiêm chỉnh lắm. Loại tập đoàn lớn như Nghiệp báo Giang Thành, ngưỡng cửa của thư ký tổng tài là rất cao, bình thường sẽ có 3 yêu cầu cứng nhắc. 1. Hình tượng và khí chất tốt. 2. Tốt nghiệp đại học nổi tiếng. 3. Ít nhất tinh thông một môn ngoại ngữ. Mà đây chỉ là bậc cửa, mỗi một điểm đều có rất nhiều yêu cầu khác nhau, ví dụ như hình tượng và khí chất tốt, thật ra đây là một yêu cầu không rõ ràng. Nếu nói tỉ mỉ thì chiều cao không thấp hơn 1m65, không thể vượt qua 26 tuổi, chưa cưới hoặc không có kế hoạch sinh đẻ trong thời gian ngắn, hoặc đã kết hôn và đã có con. Nhưng dưới tình huống bình thường, người đã kết hôn và nuôi con sẽ trực tiếp bị pass, trừ phi vị tổng tài này là fan của Tào thừa tướng. Mà Dương Hạo lại không nói một chữ về những yêu cầu này, chỉ cho 4 chữ, tài giỏi là được. Chắc Dương Hạo cảm thấy không cần nói những yêu cầu cơ bản kia. Tài giỏi là được hẳn là yêu cầu kèm theo. Ngụy Chính Nghĩa yên lặng suy đoán tâm tư của vị tổng tài mới nhậm chức này. Dương tổng, vậy tôi đi làm việc. Đúng rồi, văn phòng tổng tài còn thừa một trợ lý, ngài muốn trực tiếp điều đi hay giữ lại? Ngụy Chính Nghĩa lại hỏi. Nam hay là nữ? Dương Hạo hỏi. Nữ, mới nhập chức 1 tuần. Ngụy Chính Nghĩa đáp. Gọi qua đây, tôi tâm sự trước xem. Với loại người mới nhập chức này, Dương Hạo vẫn có thể dùng, nhưng phải xem tình huống của đối phương ra sao đã. Vâng. Ngụy Chính Nghĩa lên tiếng, tiếp đó rời khỏi văn phòng. Một lát sau, nữ trợ lý Phương Trung Vĩ để lại đã đến báo cáo. Cô gái này khoảng 24, 25 tuổi, để mái tóc ngắn già dặn, hình tượng và khí chất đều không tệ, nếu chỉ nhìn bề ngoài, có thể đánh ngang tay với Vương Tuyết Như. Dương tổng, tôi là Từ Nhã Lị, lúc trước là trợ lý số 2 của Phương tổng, cô gái chủ động giới thiệu. Ngồi đi, nghe nói cô mới nhập chức 1 tuần, Dương Hạo thuận miệng hỏi. Đúng vậy, lúc trước tôi làm việc ở Kinh Thành, sau khi cầm offer mới trở về. Từ Nhã Lị giới thiệu tình hình của mình, thực tế thì bắt đầu từ hôm qua, nàng vẫn rơi vào trạng thái mờ mịt, nàng không muốn làm việc ở Kinh Thành, vất vả lắm mới xin được một offer không tệ ở Giang Thành gần quê nhà. Kết quả còn đang thử việc thì tất cả mọi người đều đi, chỉ còn lại một mình nàng. Từ Nhã Lị khóc không ra nước mắt, từ hôm qua đến giờ vẫn lo lắng cho tiền đồ của mình, nếu như vị tổng tài này thành lập văn phòng tổng tài của mình, nàng chắc chắn sẽ bị điều đi, tiền đồ chưa biết. Bộ phận phóng viên Vãn báo Giang Thành. Lý Mạn Nhi đang phàn nàn với Từ Văn Thiến, tuy nàng rất bình tĩnh, nhưng gặp loại chuyện bực mình như vậy thì vẫn phải thổ lộ với bạn thân. Mà sau khi biết được tình huống của bạn thân, Từ Văn Thiến điên cuồng diss. Thiên Thiến, chủ nhiệm cái giám chó, quả thực là cặn bã. Thiên Thiến, Mạn Nhi, chúng ta không nhịn nữa, cùng lắm thì đổi việc. Thiên Thiến, lại còn bắt đầu đi tiếp rượu, đúng là nằm mơ. Thiên Thiến, loại người vô sỉ như vậy, nhất định phải tố cáo. Mạn Nhi, nghe nói có danh sách chuyển chính thức rồi. Khi Lý Mạn Nhi đang xem tin nhắn của Từ Văn Thiến, phóng viên thực tập Quách Vi của Giải trí và Thể dục cầm ly giữ nhiệt và tiến đến trước bàn làm việc của nàng. Hai người vào tòa soạn cùng một thời gian, đều là phóng viên thực tập. Nhưng mặc kệ là năng lực hay bề ngoài thì Lý Mạn Nhi đều vượt qua Quách Vi, khiến cho Quách Vi luôn cảm thấy bị Lý Mạn Nhi ép một đầu, mà bây giờ danh ngạch lại rơi xuống đầu mình. Quách Vi cho rằng cuối cùng mình cũng thắng lại một lần, nên chạy đến khoe khoang. Chúc mừng. Lý Mạn Nhi cũng biết tâm tư của đối phương, thuận miệng qua loa một câu. Hiện giờ, ngành báo giấy rất kém, năm nay chỉ có một nửa danh ngạch so với năm ngoái, cho nên cạnh tranh rất quyết liệt, tôi cũng chỉ may mắn thôi. Nhưng Mạn Nhi, cô đừng nhụt chí, có lẽ lần tiếp theo sẽ đến lượt cô. Quách Vi khoe khoang xong, còn không quên giả bộ an ủi một câu. Nhưng nàng vừa dứt lời, Đường Lệ Khiết ở bên cạnh đã tiếp lời, Vi Vi, cô quá khiêm tốn rồi, nào có nhiều may mắn như vậy, chẳng qua là yên lặng cố gắng và trả giá ở phía sau thôi. Đường Lệ Khiết rất hiểu Lý Mạn Nhi, biết cô bé này không tranh quyền thế, cho nên nàng trực tiếp đánh trả. Trong lòng thì điên cuồng diss, mình làm cái gì để được chuyển chính thức mà còn không tự hiểu sao, còn không biết xấu hổ mà khoe khoang. Quả nhiên, nghe thấy lời nói của Đường Lệ Khiết, Quách Vi lập tức biến sắc mặt, lập tức chột dạ, xám xịt rời đi. Tiểu nhân đắc chí. Đường Lệ Khiết xì một tiếng, tiếp đó nói với Lý Mạn Nhi, hay là để tôi đi phỏng vấn bên giá nhà kia cho, cô nghỉ ngơi một chút, điều chỉnh trạng thái. Chị Đường, không cần đâu, tôi không sao. Lý Mạn Nhi lắc đầu, đừng thấy bề ngoài nàng yếu ớt mềm mại, nhưng nội tâm vẫn rất cứng cỏi, chút chuyện này quả thực không thể đánh bại nàng. Văn phòng tổng tài. Dương Hạo hiểu rõ tình hình của Từ Nhã Lị rồi để nàng rời đi. Người trong văn phòng tổng tài nhất định phải là tâm phúc của tổng tài, cho nên Dương Hạo vẫn tương đối thận trọng. Tuy có cha Hách tương trợ, nên hắn cũng không quá coi trọng tập đoàn Nghiệp báo Giang Thành, tuy nhiên, đây cũng là một cơ hội luyện tập, hắn vẫn cố gắng làm tốt nhất. Không thể lần đầu làm tổng tài đã bị vùi dập giữa chợ được. Phương Trung Vĩ có để lại không ít sách báo về quản lý và kinh tế, lúc này Dương Hạo sử dụng một tấm thẻ học tập, bắt đầu nghiêm túc gặm sách. Có thể học tập gia trì, không chỉ là xem qua là nhớ, mà còn có thể đọc nhanh như gió, quả thực là mạnh không hợp thói thường. Nếu như có thể kéo dài trạng thái này, Dương Hạo cảm thấy mình có thể ôn tập cấp 3, rồi thi cái trạng nguyên luôn. Khi hắn đang tập trung học tập, WeChat bỗng vang lên. Là Từ Văn Thiến gửi tin nhắn, Dương đại ca, Mạn Nhi nhà ta bị người ta bắt nạt. Bị bắt nạt. Thấy tin nhắn này, Dương Hạo trực tiếp bùng nổ, lập tức gọi điện thoại qua. Kết quả lúc một sau Từ Văn Thiến mới nghe máy, hơn nữa còn có âm thanh xả nước nhỏ, hiển nhiên là vị người làm thuê này trốn vào vệ sinh để nghe máy. Nhưng sau khi nghe Từ Văn Thiến nói xong, Dương Hạo cũng cạn lời, cô bé này đúng là xứng đáng với cái danh biên tập của truyền thông mới, tiêu đề đảng. Dương Hạo cho rằng tình hình rất nghiêm trọng, kết quả lại là vấn đề ở chỗ làm.
Nếu là trước kia, Dương Hạo quá nửa sẽ bảo Lý Mạn Ni nghỉ việc, dù sao hắn cũng không xen vào được việc nội bộ của tòa soạn. Mà bây giờ thì khác, hắn CMN là tổng tài của tập đoàn Nghiệp báo Giang Thành nha. Vãn báo Giang Thành chỉ đơn vị phía dưới của tập đoàn thôi. Mẹ kiếp, một cán bộ trung tầng của đơn vị cấp dưới cũng dám bắt nạt cô em vợ mình. Đây là muốn đổi việc làm à? Kết thúc trò chuyện với Từ Văn Thiến, Dương Hạo trực tiếp gọi cho Ngụy Chính Nghĩa, nói qua về yêu cầu của mình. Dương tổng yên tâm, trong vòng 2 tiếng, tôi sẽ cho ngài một câu trả lời vừa lòng. Ngụy Chính Nghĩa lập tức tỏ thái độ. Đây chính là mệnh lệnh đầu tiên sau khi tổng tài nhậm chức, vậy nhất định phải xử lý ổn thỏa. Văn phòng phó tổng. Ngụy Chính Nghĩa trực tiếp gọi quản lý bộ tổ chức nhân sự là Vương Chấn đến. Chủ nhiệm Thường Thụy Hoa của bộ phận phóng viên bên Vãn báo Giang Thành có quan hệ với ai? Nội bộ trong Nghiệp báo Giang Thành rất rắc rối phức tạp, tuy Thường Thụy Hoa chắc chắn phải chết, nhưng Ngụy Chính Nghĩa vẫn muốn tìm hiểu bối cảnh của đối phương. Là quan hệ bên Lưu phó tổng, là người quản lý nhân sự của tập đoàn, Vương Chấn rất quen thuộc với các mối quan hệ trong tập đoàn và các đơn vị cấp dưới. Thì ra là người của Lưu Sâm, đáng đời. Lưu Sâm là một trong 4 vị phó tổng, không hợp với Ngụy Chính Nghĩa lắm. Cho nên nghe nói người của Lưu Sâm đắc tội với tổng tài mới, Ngụy Chính Nghĩa vẫn rất vui vẻ. Ngụy tổng, muốn ưu hóa Thường Thụy Hoa này sao? Vương Chấn nghe ngóng một lát, hiểu ý rồi mới hỏi. Cái gọi là ưu hóa, thật ra là khai trừ, nhưng vì tiết kiệm tiền bồi thường, bình thường sẽ chuyển mục tiêu đến một vị trí nào đó mà người này không thể đảm nhiệm, khiến cho đối phương chủ động từ chức, như vậy sẽ tiết kiệm được một khoản tiền bồi thường. Thường Thụy Hoa này nhất định phải ưu hóa, còn thực tập Quách Vi kia thì trực tiếp đuổi đi. Ngụy Chính Nghĩa trực tiếp ra lệnh. Đúng rồi, 3 tờ báo phía dưới muốn thành lập trung tâm truyền thông mới đúng không? Đưa Lý Mạn Ni lên làm chủ nhiệm trung tâm truyền thông mới. Ngụy Chính Nghĩa lại bổ sung một câu. Ngụy tổng, Lý Mạn Ni này là ai vậy? Vương Chấn gần như nhớ hết tất cả tên tuổi của lãnh đạo cấp cao trong tập đoàn, nhưng cái tên Lý Mạn Ni này lại cực kỳ lạ lẫm. Phóng viên thực tập của Vãn báo Giang Thành, đúng rồi, lát nữa gửi sơ yếu lý lịch của Lý Mạn Ni cho tôi. Phóng viên thực tập trực tiếp tăng lên làm chủ nhiệm trung tâm truyền thông mới. Vương Chấn sửng sốt không thôi. Ngụy Chính Nghĩa thì lại khoát tay áo, mau đi làm đi, cho cậu một tiếng. Vâng, tôi lập tức làm ngay. Vương Chấn lên tiếng, đang định rời đi thì lại nhớ ra một chuyện, liền hỏi, Ngụy tổng, vậy chức vị của Thường Thụy Hoa thì sao? Việc này, Ngụy Chính Nghĩa cũng chưa nghĩ đến việc này, nhưng rất nhanh đã có đáp án. Như vậy đi, khi cậu đến Vãn báo Giang Thành, thuận tiện hỏi Lý Mạn Ni xem có đề cử ai không, sau đó đề bạt người được đề cử lên. Vâng. Vương Chấn cực kỳ khó hiểu với quyết định của Ngụy Chính Nghĩa, nhưng hắn vẫn luôn nhớ kỹ một nguyên tắc, đối với lời nói của lãnh đạo, hiểu thì phải chấp hành, không hiểu thì phải chậm rãi tìm hiểu trong quá trình chấp hành. Tóm lại, lãnh đạo nói đều đúng. Vương Chấn rời đi, Ngụy Chính Nghĩa thì yên lặng suy tư về mệnh lệnh của mình. Tiếp đó, Ngụy Chính Nghĩa khẳng định là mình đúng. Lý Mạn Ni là người mà tổng tài chỉ mặt gọi tên chuyển chính thức. Tổng tài một tập đoàn lại đi quan tâm một phóng viên thực tập ở một tòa soạn cấp dưới có chuyển chính thức hay không, còn muốn ra mặt thay người ta, quan hệ tuyệt đối không tầm thường. Nói không chừng còn là tình nhân. Cho nên hắn mới để đối phương lên làm chủ nhiệm của trung tâm truyền thông mới. Nghe qua thì cái danh này rất kinh, nhưng trung tâm truyền thông mới vẫn đang trong giai đoạn chuẩn bị. Tập đoàn cũng không muốn dốc hết sức lực vào ngành này, nên chỉ thử nghiệm một lần, nhiều nhất cũng chỉ phối trí 4 năm nhân viên. Mà dựa theo kế hoạch lúc trước, nhân viên của trung tâm truyền thông mới sẽ được trẻ tuổi hóa, cho nên Ngụy Chính Nghĩa đưa Lý Mạn Ni vào đó thì cũng không có vấn đề gì lớn. Tất nhiên, loại đề bạt này nhất định sẽ bị trách móc, nhưng Ngụy Chính Nghĩa không quan tâm, dù sao thu xếp tốt cho tình nhân của lãnh đạo là được. Lãnh đạo vui vẻ là được rồi, người khác thích nói gì thì nói thôi. Mà điều động nhân sự ở một đơn vị cấp dưới lại giúp mình lấy được hảo cảm từ tổng tài mới. Cái này tuyệt đối có lời. Không chỉ vậy mà còn có thể chèn ép thế lực của Lưu Sâm, nhất cử lưỡng tiện. Ngụy Chính Nghĩa rất vui vẻ, không khỏi ngâm nga bài hát. Bộ phận phóng viên Vãn báo Giang Thành. Thường Thụy Hoa lại gọi Đường Lệ Khiết đến phòng làm việc của mình. Lệ Khiết, cô cũng là nhân viên lâu năm của tòa soạn chúng ta, có rảnh thì khuyên bảo Mạn Ni một chút, đừng nghiêm túc quá. Muốn tiến bộ thì phải có tinh thần kính dâng, để lãnh đạo nhìn thấy thành ý của mình, đúng không? Trong Hồng Mân Côi có một câu rất hay, không chiếm được vĩnh viễn là tốt nhất. Hiện giờ, nói Thường Thụy Hoa thèm nhỏ dãi cũng không hề quá đáng. Nhất là sau khi được nếm ngon ngọt từ chỗ Quách Vi, hắn cảm thấy Lý Mạn Ni chỉ là nhất thời nghĩ quẩn, dù sao tuổi tác của hai cô gái này cũng tương đương. Quách Vi có thể vui vẻ tiếp nhận, như vậy tại sao Lý Mạn Ni không thể? Chủ nhiệm, nếu là chuyện công việc, anh bảo tôi nói với Mạn Ni thế nào cũng không sao, nhưng chuyện này quá bẩn thỉu, tôi không mở miệng được, anh tìm nhầm người rồi. Đường Lệ Khiết đã lăn lộn hơn 10 năm ở Vãn báo Giang Thành, nhưng vẫn chỉ là tiểu tổ trưởng tin tức đường dây nóng, không có hy vọng tăng lên, nên cũng không thèm nể mặt Thường Thụy Hoa. Dù sao nàng cũng là nhân viên chính thức vài chục năm rồi, không có lý do chính đáng thì không thể sa thải nàng. Huống hồ Thường Thụy Hoa không quản lý nhân sự, hắn chỉ có một quyền đề cử cho thực tập sinh chuyển chính thức thôi. Chủ nhiệm, nếu không có chuyện gì khác, tôi đi trước. Dứt lời, Đường Lệ Khiết liền quay đầu đi ra khỏi văn phòng. Thường Thụy Hoa liên tiếp đụng vào gai trên người Lý Mạn Ni và Đường Lệ Khiết, chỉ thấy tức giận không thôi, hắn đi qua đi lại trong văn phòng, muốn cho hai tên thuộc hạ không nghe lời này một bài học. Đúng lúc này, Quách Vi gõ cửa phòng làm việc, lúc vào còn đóng cửa lại. Chủ nhiệm, danh sách chuyển chính thức sẽ tuyên bố hôm nay đúng không? Danh sách đã ra, nhưng còn chưa tuyên bố trên trang web của tập đoàn. Quách Vi liền đến hỏi thăm một chút. Hôm nay tổng bộ có chuyện lớn, có lẽ tối nay mới tuyên bố. Thấy cô gái có tinh thần kính dâng như Quách Vi, Thường Thụy Hoa vui vẻ hơn một chút, lúc nói chuyện còn đưa tay ôm eo thon của đối phương. Đừng nói, làm vài chuyện trong phòng làm việc vẫn rất kích thích. Chủ nhiệm, đừng mà. Quách Vi giả bộ né tránh, giọng nói lại ỏn ẻn. Lão già như Thường Thụy Hoa làm sao mà chịu nổi, lập tức máu dồn lên não. Nhưng phòng làm việc cách âm rất kém, bên ngoài chính là khu làm việc, cho nên ai vào phòng làm việc của hắn thì mọi người đều biết hết. Bởi vậy muốn làm chuyện gì đó trong phòng làm việc là không thực tế, nhưng tay chân thì không cần thành thật.
Khi hắn đang sờ sờ nói, tiếng gõ cửa dồn dập chợt vang lên. Đôi cẩu nam nữ này bị giật nảy mình, tranh thủ thời gian tách ra. Thường Thụy Hoa ngồi về ghế, Quách Vi thì đứng cạnh bàn làm việc, dáng vẻ như đang bàn chuyện công việc. Mời vào, hai người ai về chỗ nấy. Thường Thụy Hoa mới lên tiếng. Người tiến vào là trợ lý của hắn, chủ nhiệm, người của tổng bộ đến, nói tất cả mọi người đến phòng họp, có việc muốn tuyên bố. Người của tập đoàn. Thường Thụy Hoa hơi giật mình. Lẽ nào là tuyên bố danh sách chuyển chính thức? Quách Vi sáng mắt lên. Nghe vậy, Thường Thụy Hoa không khói nhìn thực tập sinh ngu xuẩn này một cái. Tuyên bố nhân viên chuyển chính thức mà cũng cần người của tổng bộ chạy đến sao? Trừ phi là có thay đổi nhiều nhân sự, hoặc là tuyên bố chuyện lớn nào đó. Đi thôi, đi xem thế nào. Thường Thụy Hoa hơi sửa sang lại quần áo, dẫn trợ lý và Quách Vi đến phòng họp. Lúc này, tổng biên tập Hàn Thao của Vãn báo Giang Thành đã đến, hắn ngồi ở vị trí cao nhất, bên cạnh là Vương Chấn, quản lý bộ phận tổ chức nhân sự của tập đoàn. Quả nhiên là điều động nhân sự. Sau khi thấy Vương Chấn, Thường Thụy Hoa đã có đáp án. Vị quản lý này bình thường rất bận, nếu không có chuyện lớn gì sẽ không đích thân đến đây. Chẳng lẽ tổng biên tập sẽ bị điều đi nơi khác? Thường Thụy Hoa nghĩ đến đây, liền gật đầu ra hiệu với hai người, tiếp đó ngồi vào vị trí của mình. Lại chờ chốc lát, người của tòa soạn đã đến đủ. Vốn là một phòng họp rộng rãi, giờ lại hơi chen chúc. Lý Mạn Nhi vốn muốn chạy đi phỏng vấn, kết quả đang định xuất phát thì nhận được thông báo họp. Lúc này, nàng và Đường Lệ Khiết cùng hai phóng viên tổ đường dây nóng đang ngồi trong một góc xó xỉnh. Mọi người yên lặng. Là tổng biên tập của tòa soạn, Hàn Thao giơ tay lên, phòng họp ồn ào lập tức yên tĩnh lại. Hắn lại chỉ vào Vương Chấn và nói, vị này là quản lý Vương của bộ phận nhân sự tập đoàn, anh ấy có chuyện muốn tuyên bố, tiếp đó mời quản lý Vương. Hàn Thao dứt lời, liền đưa micro cho Vương Chấn. Mà Vương Chấn cũng không nói nhảm, dù sao Ngụy Chính Nghĩa cũng chỉ cho hắn một tiếng. Hắn hơi hắng giọng, nghiêm mặt nói, lần này tôi muốn tuyên bố 3 việc. 1. Phóng viên thực tập Quách Vi làm việc lười biếng, năng lực nghiệp vụ kém, giờ đã hết thời điểm thực tập, tập đoàn quyết định không giữ lại. Chuyện này, nghe thấy việc đầu tiên, tất cả mọi người đều hơi mờ mịt. Từ khi nào quản lý nhân sự của một tập đoàn lại đích thân tuyên bố việc đi hay ở của một thực tập sinh? Như vậy dù có bị đuổi thì cũng rất có mặt mũi nha. Mà Quách Vi vẫn đang chờ tuyên bố chuyển chính thức thì lại trực tiếp choáng váng, lúc mới nghe thấy tên mình, nàng còn tưởng đối phương muốn tuyên bố mình được chuyển thành nhân viên chính thức, kết quả lại trực tiếp bị khai trừ. Chuyện này, không thể nào, chủ nhiệm, đây là thế nào? Quách Vi ném cho Thường Thụy Hoa một ánh mắt hỏi thăm, kết quả đối phương cũng mờ mịt, mặt mũi tràn đầy khó tin. Mà lúc này, không ít người đều nhìn về phía Quách Vi. Có thể để quản lý nhân sự của tập đoàn chạy đến khai trừ một thực tập sinh, đây CMN là phạm vào luật trời à? Quá khoa trương. Mà trong đám người, Đường Lệ Khiết thì cực kỳ hưng phấn, nàng nói với Lý Mạn Nhi bên cạnh, nếu Quách Vi bị khai trừ, như vậy danh ngạch kia khả năng cao sẽ rơi vào đầu cô. Lý Mạn Nhi cũng rất giật mình, Quách Vi bị đuổi quá đột nhiên, dù sao Quách Vi còn mới khoe khoang với nàng cách đây không lâu. Kết quả nháy mắt liền bị đuổi. Khi mọi người đang xì xào bàn tán, Vương Chấn lại lên tiếng, đồng chí Thường Thụy Hoa làm việc cẩn thận, cần cù chăm chỉ, đạt được thành tích không tầm thường. Sau khi nghiên cứu thì bộ phận nhân sự đã quyết định điều nhiệm đồng chí Thường Thụy Hoa đến tập đoàn làm phó trưởng phòng bảo vệ của tổng bộ. Rào, vấn đề thứ hai vừa xuất hiện, phòng họp lập tức bùng nổ. Mấy chục đạo ánh mắt đồng loạt rơi lên người Thường Thụy Hoa. Nói là điều nhiệm đến tổng bộ, thật ra là đi làm bảo vệ ở tổng bộ. Đây chính là cái gọi ưu hóa, hoặc là đi báo danh, hoặc là chủ động nghỉ việc. Mà Thường Thụy Hoa thì hai mắt trợn tròn, như nhìn thấy ma. Khi nghe nửa đoạn trước, hắn còn tưởng mình được thăng chức tăng lương, kết quả lại đi làm bảo vệ. Đây không phải là muốn đuổi việc hắn sao? Quản lý Vương, có nhầm lẫn gì không? Sao có thể điều động như vậy được? Ngay người chốc lát, Thường Thụy Hoa nhảy dựng lên. Vương Chấn lườm hắn một cái, lạnh lùng nói, đây là kết quả do bộ phận nhân sự nghiên cứu và quyết định. Tôi không chấp nhận. Thường Thụy Hoa mặt mo tái nhợt, gào lên một tiếng. Không chấp nhận của thể từ chức. Vương Chấn đáp lại một câu, anh. Thường Thụy Hoa lập tức nghẹn lời, chủ động từ chức, không có một xu bồi thường. Đây chính là mục đích chân chính của họ. Mà đúng lúc này, Đường Lệ Khiết đã khó ức chế được tâm trạng hưng phấn, cười ha hả nói, chủ nhiệm Thường, đừng từ chức, điều động đến tổng bộ là chuyện tốt mà. Hơn nữa, chủ nhiệm Thường vẫn luôn nhấn mạnh tinh thần kính dâng, bây giờ anh có thể dâng hiến cho tổng bộ rồi, cho nên chúc mừng chủ nhiệm Thường thăng chức nha. Phốc, Đường Lệ Khiết vừa nói xong, toàn bộ phòng họp đều cười vang. Trong tiếng cười vang, Thường Thụy Hoa lại từ từ bình tĩnh lại. Là một kẻ già dặn trà trộn trong nơi làm việc nhiều năm, hắn lập tức ý thức được, chắc mình đã đắc tội với ai đó. Hơn nữa còn là loại người có quyền có thế trong tập đoàn. Hắn quét mắt nhìn Quách Vi trực tiếp bị khai trừ, lập tức giật mình. Hai phần điều động, một là nhằm vào Quách Vi, một là nhằm vào hắn. Mà chuyện có liên quan đến hai người họ, chính là danh sách nhân viên chuyển chính thức lần này. Nói cách khác, hắn đã đắc tội với người nào đó khi xử lý việc này. Thường Thụy Hoa lập tức nhìn về phía Lý Mạn Nhi. Nếu nói đắc tội với ai, vậy cũng chỉ có cô gái này. Chẳng lẽ vị này có bối cảnh mà mình không biết? Khi hắn đang suy tư, giọng nói của Vương Chấn lại vang lên. Thực tập sinh Lý Mạn Nhi biểu hiện rất tốt trong thời gian thực tập, điều nhiệm đến trung tâm truyền thông mới, đảm nhiệm chức chủ nhiệm. Rào, phòng họp lại rối loạn. Ánh mắt mọi người đều rơi vào trên người Lý Mạn Nhi. Một thực tập sinh lại được điều động đi làm lãnh đạo trung tâm hoạt động truyền thông mới. Tốc độ thăng chức này cũng quá nhanh rồi. Tuy nói trung tâm hoạt động truyền thông mới còn chưa chính thức thành lập, nghe nói cũng chỉ có quy mô vài người, nhưng dù gì cũng là người đứng đầu một ban ngành độc lập. Thời khắc này, Lý Mạn Nhi lại sửng sốt không thôi. Phần điều động đến từ tập đoàn này, quả thực là kịch bản làm riêng cho nàng. Trực tiếp xử lý hai tên phản diện, tiếp đó thăng chức cho nàng. Lý Mạn Nhi đã chuẩn bị tâm lý tiếp tục làm thực tập sinh. Kết quả dĩ nhiên lại phát sinh một cái quay xe khá gắt. Mạn Nhi, thì ra cô có chỗ dựa ở tổng bộ, sao không nói sớm, làm tôi còn lo lắng cho cô nữa. Đường Lệ Khiết mặt mũi tràn đầy vui mừng, hai việc vừa rồi khiến nàng rất sảng khoái, không ngờ đằng sau còn có thoải mái hơn.
Thì ra đây là vở kịch báo thù do cô bé mình thưởng thức một tay đạo diễn. Chị Đường, tôi cũng không biết là chuyện gì nữa. Lý Mạn Ni nhỏ giọng đáp một câu, nàng thật sự không biết gì cả. Tan họp, Mạn Ni, cô ở lại một chút. Cuộc họp này chính là vì ba chuyện vừa rồi, thật ra thì loại việc này không cần phải tổ chức họp, nhưng Vương Chấn cố tình làm như vậy để lấy thể diện giúp Lý Mạn Ni, cho nên mới bảo Hàn Thao tổ chức họp. Hiện giờ đã xong, khán giả đã mất ý nghĩa vốn có. Nhưng đám khán giả vẫn rất hưng phấn, sau khi đi ra khỏi phòng họp lại bắt đầu bàn tán xôn xao. Cô bé kia có bối cảnh gì vậy, quá kinh khủng. Bình thường rất khiêm tốn, không ngờ lại có chỗ dựa cứng như vậy. Quản lý nhân sự của tập đoàn đích thân đi xuống, chỗ dựa này chỉ sợ phải là cấp bậc phó tổng. Bình thường bọn tôi quan hệ khá tốt, không biết cô ấy có dẫn tôi qua bên truyền thông mới không? Ha ha, đáng đời Thường Thụy Hoa, nghe nói tên này còn định làm khó dễ người ta kìa. Quả thực là sung sướng, lão già háo sắc Thường Thụy Hoa này đã gây họa cho bao nhiêu cô gái rồi. Nhưng Quách Vi kia cũng thảm thật, bị ngủ không rồi. Lúc này, Quách Vi và Thường Thụy Hoa cũng ở trong đám người, nghe thấy vậy thì sắc mặt hai người càng khó coi hơn. Quách Vi còn muốn giết Thường Thụy Hoa luôn. Giống như người khác nói, mình bị lão già này chơi không a. Vốn cho rằng có thể được làm nhân viên chính thức, tiếp đó còn có đối phương làm chỗ dựa ở chỗ làm. Bây giờ thì tốt, nàng trực tiếp bị đuổi. Thường Thụy Hoa thì bị điều đến tổng bộ làm bảo vệ. Mặc dù treo cái danh phó trưởng phòng, trên cấp bậc là ngang hàng, nhưng Thường Thụy Hoa là người đứng đầu bộ phận phóng viên ở Vãn Báo Giang Thành, là người có quyền lực. Đến tổng bộ thì chả là cái mẹ gì cả. Hơn nữa loại người bị ưu hóa như hắn, đến bên kia cũng sẽ bị làm khó dễ, tuyệt đối không dễ chịu. Thường Thụy Hoa, lão già lừa đảo này. Đồ liệt dương, 2 phút đồng hồ còn không được, đi chết đi. Càng nghĩ càng giận, Quách Vi không khỏi chửi ầm lên. Mà Thường Thụy Hoa sắc mặt đã tái xanh, nghe thấy tiếng mắng thì từ tái xanh biến thành đen tím. Vốn đã rất mất mặt, hắn tự nhiên không tranh cãi với một cô gái ở chỗ này, tranh thủ thời gian bước nhanh hơn. Đám khán giả thì lại hưng phấn hơn. Trời ạ, 2 phút còn không được. Ha ha, hôm nay quá vui vẻ. Này cô gái, đánh người không đánh mặt mà. Thường Thụy Hoa mỗi ngày đều uống cầu kỳ, nhưng có cũng như không. Một đám người cười cười nói, đối với quần chúng mà nói, có chuyện hóng hớt đã là vui rồi, chuyện càng lớn thì lại càng vui. Giờ phút này, Đường Lệ Khiết cũng rất vui vẻ, nàng diss Thường Thụy Hoa trong văn phòng, vốn cho rằng sau này sẽ bị đối phương làm khó dễ, không ngờ tên này trực tiếp xéo đi. Đúng là sung sướng. Lệ Khiết, cô là lãnh đạo của Mạn Ni, biết bối cảnh của cô ấy không? Tiết lộ một chút đi. Có người tiến đến bên cạnh Đường Lệ Khiết, ý đồ hóng hớt. Tôi không biết thật, Mạn Ni rất khiêm tốn, chưa bao giờ đề cập đến quan hệ của mình ở tập đoàn. Đường Lệ Khiết nhún vai, trước đó ấn tượng của nàng với Lý Mạn Ni là xinh đẹp, cố gắng làm việc, ổn định, năng lực nghiệp vụ cũng rất mạnh. Có vài vụ việc khó nhằn cũng được xử lý ổn thỏa. Vậy thì đúng là thâm tàng bất lộ. Thật ra cũng bình thường, loại đơn vị như chỗ chúng ta, trước nay đến là ngọa hổ tàng long. Trong phòng họp, Lý Mạn Ni hơi khẩn trương khi một mình đối mặt với hai vị lãnh đạo. Mạn Ni, ngồi xuống nói chuyện đi, đừng đứng. Hàn Thao cười ha ha, chỉ cái ghế đối diện mình. Cảm ơn tổng biên tập, không cần khách khí, đều là người nhà. Hàn Thao vội vàng xua tay, trong lòng thì đang phàn nàn, đại tiểu thư, cô có quan hệ như vậy sao không nói sớm, để tôi còn tiện cùng bái. Đây CMN đúng là trở tay không kịp mà. Cũng may là không xảy ra vấn đề gì, bằng không cái ghế tổng biên tập này có còn hay không cũng khó nói. Lúc này, Vương Chấn cũng tươi cười nói, Mạn Ni, là như vậy, trung tâm truyền thông mới vẫn đang trong giai đoạn chuẩn bị, nếu cô có ứng cử viên thích hợp thì báo lên, hoặc là thông báo tuyển dụng cũng được, chúng tôi sẽ sắp xếp. Mặt khác, ý của tập đoàn là, trung tập truyền thông mới sẽ có 4 nhân viên, cả cô nữa là 5, nếu phát triển tốt thì sẽ mở rộng thêm. Nếu cô có yêu cầu gì, có thể trực tiếp nói với tôi. Cảm ơn quản lý Vương, tôi không có yêu cầu gì. Lý Mạn Ni khách khí một câu, bây giờ nàng vẫn nằm trong trạng thái mơ hồ, nào dám nói yêu cầu gì. Được, vậy quyết định như vậy đi. Vương Chấn gật đầu, tiếp đó đưa cho Lý Mạn Ni một phần hợp đồng, đây là hợp đồng chính thức của tập đoàn, cô xem đi, không có vấn đề thì ký tên. Ngụy Chính Nghĩa chỉ cho Vương Chấn một tiếng, cho nên hắn trực tiếp mang hợp đồng qua. Mà Hàn Thao thì lại sửng sốt, quản lý nhân sự của tập đoàn lại phục vụ tận cửa, còn là phục vụ 1 vs 1 luôn. Đãi ngộ này, toàn bộ tập đoàn cũng không có người thứ hai nhận được. Bình thường đám nhân sự của tập đoàn rất kiêu ngạo, ký cái hợp đồng thì bắt nhân viên của các đơn vị phía dưới chạy đến tổng bộ, mà còn phải trong thời gian quy định của người ta. Vị đại tiểu thư này, rốt cuộc là ai? Hàn Thao rất tò mò với thân phận của Lý Mạn Ni, thậm chí cảm thấy có lẽ mình nên ôm chặt đùi vị đại tiểu thư này, ít nhất cũng phải có cái thiện duyên, sau này chẳng may cần nhờ người ta thì sao. Lý Mạn Ni nghiêm túc xem hợp đồng, tính cách nàng khá cẩn thận, tuy biết có người ở tổng bộ giúp mình, nhưng hợp đồng vào nghề tương đương với văn tự bán mình, nên vẫn phải nhìn kỹ. Mà khi nàng nhìn thấy cột tiền lương, con người vô thức phóng đại. Lương tháng 12.000, 15 tháng lương, còn có tiền thưởng. Tính gộp lại, một năm phải 200.000 rồi. Mà lương cơ bản của nàng bây giờ chỉ là 3.000. Mạn Ni, nếu không hài lòng với tiền lương, chúng ta có thể bàn lại. Chủ yếu là tập đoàn còn chưa nhất trí về cấp bậc của trung tâm truyền thông mới, tôi quyết định tiền lương theo cấp T4. Lúc trước, Lý Mạn Ni là cấp T1, nếu phát triển bình thường, sau khi thành nhân viên chính thức sẽ biến thành T2. Mà bây giờ, nàng trực tiếp được tiền lương cấp T4, đã cùng cấp bậc với người làm chục năm như Đường Lệ Khiết rồi. Hay là nâng lên T5 nhé? Thấy Lý Mạn Ni không lên tiếng, Vương Chấn chủ động nói. Hàn Thao nghe vậy thì khiếp sợ đến rớt cằm. Con mẹ nó, bộ phận nhân sự dễ nói chuyện như vậy từ bao giờ? Cấp bậc của hắn là T6, nhìn dáng vẻ này, nếu vị đại tiểu thư này do dự thêm nửa phút đồng hồ thì sẽ cùng cấp với hắn luôn. Không cần, vậy được rồi. Lý Mạn Ni vội vàng lắc đầu, không phải nàng bất mãn với tiền lương, mà là khiếp sợ. Từ T1 nhảy lên T4, tốc độ như cưỡi tên lửa này, có ai mà không khiếp sợ chứ? Lý Mạn Ni cầm bút lên, ký tên mình lên hợp đồng.
Mà Vương Chấn cũng thở phào một hơi, hắn nhìn thời gian, đã qua 55 phút từ khi mình rời văn phòng của Ngụy Chính Nghĩa. Hoàn thành nhiệm vụ trước 5 phút, hoàn mỹ, hắn lập tức gửi tin nhắn cho Ngụy Chính Nghĩa, đã xong xuôi. Vương tổng, trưa nay ở lại ăn bữa cơm đi, đã sắp đến giờ cơm rồi. Thấy Vương Chấn làm xong, Hàn Thao cười ha ha, mời. Hôm nay không được, còn phải về tổng bộ báo cáo. Đúng rồi, anh có ứng cử viên nào cho vị trí của Thường Thụy Hoa không? Vương Chấn thuận miệng hỏi một câu. Chuyện quá bất ngờ, Hàn Thao còn chưa nghĩ đến vấn đề này. Bộ phận phóng viên có 3 tổ phỏng vấn, theo thứ tự là tin tức đường dây nóng, tin tức tình hình chính trị và tin tức giải trí và thể dục. 3 tổ này đều có một tổ trưởng, dưới tình huống bình thường thì sẽ chọn một trong 3 tổ trưởng này. Mạn Ni, hay là cô đề cử một người đi. Thật ra Vương Chấn chỉ hỏi cho có thôi, dù sao Hàn Thao cũng là tổng biên tập nơi này, không hỏi qua thì không hay lắm, nhưng nếu Hàn Thao không nghĩ ra, vậy trực tiếp bỏ qua. Đúng, Mạn Ni, cô đề cử một người đi. Hàn Thao gật đầu phụ họa, trong lòng thì yên lặng đậu xanh rau muống. Lão Vương, vậy còn hỏi tôi làm mẹ gì? Hiển nhiên là vị Vương tổng này cũng mang nhiệm vụ trên người. Hắn không chỉ phải sắp xếp tốt cho Lý Mạn Ni, thậm chí vị trí do Thường Thụy Hoa để lại cũng phải do vị đại tiểu thư này quyết định. Điểm nhấn chính là có mặt mũi, để tất cả mọi người đều biết chỗ dựa của vị đại tiểu thư này rất cứng, sau này CMN đừng ai trêu vào. Mà tổ chức họp để tuyên bố điều động nhân sự trước mặt mọi người cũng có ý giết gà dọa khỉ. Quá khủng bố, Hàn Thao nghĩ thầm. Mà Lý Mạn Ni thì lại hơi hoảng hốt. Muốn nàng đề cử vị trí chủ nhiệm bộ phận phóng viên sao? Đây là thứ nàng có thể đề cử sao? Nhưng lúc này, Vương Chấn và Hàn Thao đều đang nhìn nàng, hình như đang chờ nàng mở miệng. Nếu như để tôi đề cử, tôi cảm thấy chị Đường rất thích hợp. Lý Mạn Ni tự nhiên sẽ đề cử Đường Lệ Khiết, vẫn luôn chiếu cố mình. Tất nhiên, chiếu cố nàng chỉ là một mặt, nàng cho rằng năng lực của Đường Lệ Khiết rất xuất chúng, chỉ là tính cách quá ngay thẳng, không biết nịnh nọt lãnh đạo. Tôi cũng cảm thấy tổ trưởng Đường rất thích hợp. Hàn Thao lập tức gật đầu phụ họa. Vậy quyết định như thế đi. Vương Chấn gật đầu, hắn không có ấn tượng gì với cấp bậc tổ trưởng, căn bản không biết hai người nói đến ai. Nhưng cái này không quan trọng, chỉ cần Lý Mạn Ni tán thành là được. Nhiệm vụ của hắn coi như hoàn thành. Mạn Ni, lúc trở về thuận tiện gọi tổ trưởng Đường kia qua đây. Vương Chấn lại dặn dò một câu. Được. Lý Mạn Ni gật đầu, bước nhanh ra khỏi phòng họp. Sau khi ra khỏi phòng họp, nàng mới thở dài một hơi. Chuyện vừa rồi thực sự quá ảo ma, nàng còn phải tiêu hóa một chút. Phòng giải khát, tổ trưởng tiểu tổ tình hình chính trị Phan Duyệt Duyệt cầm một ly cà phê, đi đến bên cạnh một người đàn ông mặc Âu phục, cười ha ha nói: "Anh Đinh, chúc mừng nha." "Chúc mừng cái gì?" Đinh Chí Đào biết rồi còn cố hỏi, thật ra hắn đang rất vui mừng. Bởi vì sau khi Thường Thụy Hoa bị ưu hóa, vị trí đó sẽ trống, như vậy, hắn là người có sức cạnh tranh nhất 3 tổ trưởng. Phan Duyệt Duyệt năm ngoái mới lên chức tổ trưởng, không thể lại tăng lên. Đường Lệ Khiết thì làm tổ trưởng lâu rồi, nhưng tính cách mạnh mẽ kia không được lãnh đạo thích. Giống như lúc nãy, lãnh đạo vẫn còn trong phòng họp, Đường Lệ Khiết đã mở miệng diss Thường Thụy Hoa, tuy rất thoải mái nhưng không ổn. Lúc trước còn có một tin tức, Đường Lệ Khiết từng chống đối tổng biên tập, cho nên khả năng thăng chức là không cao. Như vậy, chỉ còn lại Đinh Chí Đào hắn. Vì vậy, sau khi Thường Thụy Hoa bị ưu hóa, hắn thậm chí còn hưng phấn hơn cả Đường Lệ Khiết và Lý Mạn Ni. Cơ hội thăng chức chẳng phải đến rồi sao? Anh Đinh, đừng giả bộ hồ đồ chứ. Thường Thụy Hoa đi rồi, vị trí chủ nhiệm bộ phóng viên không phải anh Đinh thì còn có thể là ai? Sau này còn phải nhờ anh Đinh chiếu cố nhiều hơn. Phan Duyệt Duyệt cười nói. Đinh Chí Đào liên tục xua tay, không thể nói như vậy, cô và chị Đường đều có cơ hội. Hơn nữa Duyệt Duyệt cô tuổi trẻ tài cao, nói không chừng còn có nhiều cơ hội hơn. Đinh Chí Đào lại khách khí và tâng bốc một phen. Anh Đinh đừng nói đùa, tôi không dám nghĩ đâu. Phan Duyệt Duyệt vội vàng lắc đầu, tiếp đó lại nhẹ giọng nói, Lý Mạn Ni kia rốt cuộc có lai lịch gì, anh Đinh biết không? Không biết, nhưng hình như chỗ dựa rất cứng, chúng ta đều không trêu nổi. Đinh Chí Đào nhỏ giọng cảm khái. Phan Duyệt Duyệt nhấp ngụm cà phê, có chỗ dựa cứng như vậy, còn cố gắng như thế, đúng hiếm thấy. Có lẽ là muốn dựa vào cố gắng của bản thân để người nhà tán thành đi. Kết quả lại gặp phải tên ngu xuẩn như Thường Thụy Hoa, nói đến thì cũng đáng đời. Thật ra bình thường Đinh Chí Đào cũng rất liếm Thường Thụy Hoa, nhưng bây giờ đã khác, tường đổ mọi người đẩy. Lúc này, một nhân viên của tổ Đinh Chí Đào đi vào phòng giải khát, hốt hoảng nói, anh Đinh, tổng biên tập và vị quản lý Vương kia gọi chị Đường vào rồi. Đường Lệ Khiết. Đinh Chí Đào nhướng mày, trong lòng có một loại dự cảm không tốt. Phan Duyệt Duyệt cũng ngạc nhiên không thôi, được gọi vào thời điểm này, rất có thể sẽ là người kế nhiệm Thường Thụy Hoa. Lẽ nào chị Đường sẽ tiếp nhận vị trí của Thường Thụy Hoa? Phan Duyệt Duyệt bật thốt. Nếu là vậy, khả năng cao là có quan hệ với Lý Mạn Ni. Đinh Chí Đào buồn bực nhíu mày, lúc nãy hắn nên nghĩ đến, Lý Mạn Ni đã có chỗ dựa cứng như vậy, Đường Lệ Khiết rất có thể sẽ được đề bạt lên. Phòng họp, lúc này, tâm trạng Đường Lệ Khiết rất phức tạp. Mình cố gắng vài chục năm mới lên tiểu tổ trưởng, bây giờ lại vì Lý Mạn Ni mà được đề bạt Ellen, quá ảo, cho nên nói, có đôi khi lựa chọn là tốt hơn cố gắng. Giữa Thường Thụy Hoa và Lý Mạn Ni, nàng lựa chọn cô bé chăm chỉ cố gắng này, không nghe Thường Thụy Hoa chạy đến tìm Lý Mạn Ni, nói việc kính dâng gì đó. Bằng không, khả năng cao nàng cũng sẽ bị ưu hóa. Tiểu Đường, tòa soạn chúng ta cần lãnh đạo trung tầng như cô, sau này bộ phận phóng viên giao cho cô. Hàn Thao năm nay đã gần 50, gọi Đường Lệ Khiết là Tiểu Đường cũng không quá. Vâng, tôi nhất định không cô phụ sự tin tưởng của tổng biên tập và tập đoàn. Đường Lệ Khiết tranh thủ thời gian tỏ thái độ. Chủ nhiệm Đường, vậy ký hợp đồng đi, tôi còn phải về tổng bộ báo cáo. Vương Chấn đối mặt Đường Lệ Khiết thì không khách khí như vậy, giọng điệu như đang làm việc chung. Vâng, ký ngay đây. Đường Lệ Khiết cười gật đầu. Trước kia ký hợp đồng thì phải chạy đến tổng bộ, không ngờ hôm nay cũng được hưởng thụ đãi ngộ đặc thù. Đường Lệ Khiết không tỉ mỉ như Lý Mạn Ni, nhìn tiền lương và đãi ngộ xong thì ký tên luôn. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, Vương Chấn lập tức ngựa không dừng vó trở về tập đoàn, báo cáo tình hình bên này cho Ngụy Chính Nghĩa.
Ngụy Chính Nghĩa rất hài lòng với hiệu suất làm việc của vị quản lý nhân sự này, tán dương hai câu, sau đó mới đi đến văn phòng tổng tài. Dương tổng, mọi chuyện đã ổn thỏa. Ngoài ra, tôi đã tìm hiểu qua về tình hình công tác của Lý tiểu thư, theo đám đồng nghiệp bên dưới, năng lực của Lý tiểu thư rất mạnh, làm việc cũng rất chăm chỉ cố gắng. Một nhân tài như vậy mà làm phóng viên ở cơ sở thì đáng tiếc, tập đoàn đang muốn thành lập trung tâm hoạt động truyền thông mới, vị trí chủ nhiệm vẫn trông, nên tôi đã điều Lý tiểu thư qua đó. Ngụy Chính Nghĩa báo cáo qua một lần. Ngụy tổng có lòng, Dương Hạo gật đầu. Vị Ngụy phó tổng này sắp xếp rất tốt, phù hợp với kế hoạch của hắn với Lý Mạn Nhi. Dương Hạo không định làm chức tổng tài này quá lâu, bởi vì dựa theo kịch bản trong game, tài sản của hắn sẽ lên đến ngàn tỷ. Tập đoàn nghiệp báo Giang Thành quá nhỏ, cũng chỉ để hắn luyện tập ở giai đoạn này thôi. Như vậy sau khi hắn lui xuống, cũng nên có người ngồi vào vị trí này. Cho nên Dương Hạo muốn bồi dưỡng Lý Mạn Nhi thành người kế thừa vị trí này, sau này sẽ giao tập đoàn nghiệp báo Giang Thành cho nàng xử lý. Mà sắp xếp của Ngụy Chính Nghĩa vừa hay lại đưa Lý Mạn Nhi lên con đường này, rất tốt. Đương nhiên, đây chỉ là ý nghĩ của Dương Hạo, còn phải xem nguyện vọng của Lý Mạn Nhi nữa. Nếu nàng không muốn đi con đường mỹ nữ tổng tài, vậy thì tính sau. Dù sao thì trong mắt Dương Hạo, tập đoàn nghiệp báo Giang Thành cũng chỉ là một nơi để luyện binh. Mọi người đều đến luyện tay một chút. Dù sao tất cả đều không có kinh nghiệm làm tổng tài, coi như thua lỗ cũng chỉ hơn 100 triệu mà thôi. Có cha Hách ở đây, chỉ là tiền lẻ. Bộ phóng viên Vãn báo Giang Thành. Hàn Thao và Đường Lệ Khiết đi đến khu làm việc. Mọi người dừng lại một chút, tôi có việc tuyên bố. Hàn Thao vỗ tay thu hút chú ý của mọi người, sau đó nghiêm túc tuyên bố, từ hôm nay, Đường Lệ Khiết sẽ đảm nhiệm chức chủ nhiệm bộ phận phóng viên. Mời chủ nhiệm Đường nói vài câu, mọi người vỗ tay nghênh. Dứt lời, Hàn Thao dẫn đầu vỗ tay, tất cả mọi người cũng nhiệt liệt phụ họa. Đây coi như là nghi thức nhậm chức của vị chủ nhiệm Đường này. Đinh Chí Đào từng có ý nghĩ với chức vị này cũng đang cười làm lành, vừa nhiệt tình vỗ tay. Hết cách rồi, sau này Đường Lệ Khiết chính là cấp trên của hắn, không giữ gìn quan hệ thì còn có thể làm gì. Đường Lệ Khiết nghênh đón thời khắc đỉnh cao của mình, tự nhiên là rất vui vẻ, nàng diễn thuyết một bài đầy hào phóng và sục sôi. Cuối cùng còn cảm ơn Lý Mạn Nhi. Trung tâm thể hình Bác Lực. Dương Hạo bận đến tận giờ cơm trưa. Tiến độ nhiệm vụ chính tuyến gia tăng, phần thưởng phong phú kia đã kích thích hắn. Chào anh Dương, Dương Hạo đi vào phòng tập, Vu Lệ Lệ và Chu Linh đang chơi điện thoại sau quầy lễ tân vội vàng đứng dậy chào hỏi, nụ cười trên mặt người này rực rỡ hơn người kia. Dương Hạo còn không biết rõ, sau khi được Vu Lệ Lệ tuyên dương, tất cả người trong phòng tập đã biết việc hắn mua Mercedes GLS cho Mạnh Ngọc Ngọc. Mọi người cũng có nhận thức hoàn toàn mới với tài lực của hắn. Đây chính là đại lão, tùy tiện cũng có thể tặng xe hơn 500.000. Nếu như có thể được vị đại gia này coi trọng, nửa đời sau không cần phải lo cơm áo nữa. Dựa vào suy nghĩ này, hôm nay Vu Lệ Lệ ăn mặc rất xinh đẹp, cổ áo lông hình chữ V rất sâu. Thấy Dương Hạo đi vào thì nàng còn cố tình kéo xuống một chút, tạo thành một loại hiệu quả như ẩn như hiện. Nhưng dáng người của Vu Lệ Lệ quá bình thường, căn bản là không có lực hấp dẫn với Dương Hạo. Tâm gì đâu? Ánh mắt Dương Hạo đảo qua chỗ cổ áo Vu Lệ Lệ, lại không dừng lại một giây. Dương đại ca, tôi ở đây. Tôn Tâm Di vốn đang ăn cơm trong phòng nghỉ, nghe thấy âm thanh liền để đũa xuống và đi ra. Có mang cơm cho tôi không? Dương Hạo bỏ qua hai người lễ tân, trực tiếp đi đến phòng nghỉ. Có mang đồ ăn giảm cân cho Dương Hạo đã trở thành việc hàng ngày của Tôn Tâm Di. Mặc dù có đôi khi nàng sẽ phải mang đồ ăn về, nhưng hôm sau nàng vẫn sẽ làm một phần. Lúc trước đã nói sẽ làm 1 tháng cho Dương đại ca, Tôn Tâm Di là người tuân thủ lời hứa. Vậy thì tốt, đói bụng. Dương Hạo cười ha ha đi vào phòng nghỉ, cùng Tôn Tâm Di ăn cơm trưa. Khi hai người ăn cơm, WeChat của Tôn Tâm Di vẫn kêu không ngừng. Dương Hạo không khỏi hỏi một câu, gần đây rất bận à? Là một người bạn cũ, trước kia cô ấy phát triển ở Kinh Thành, tuần trước mới về Giang Thành, nhập chức một công ty lớn. Tất cả vốn rất tốt, kết quả hôm qua tất cả người trong tổ đều đi, chỉ còn lại một mình cô ấy. Cô ấy còn nói vị tổng tài mới đến hình như rất háo sắc, người của bộ nhân sự nói, vị tổng tài này tuyển thư ký còn nói đến yêu cầu kia. Ban đầu còn rất bình thường, Dương Hạo càng nghe lại càng thấy không đúng, miếng thịt bò trong miệng cũng không ngon. Không đúng, sao câu chuyện này lại quen thuộc đến khó hiểu vậy? Bạn của cô làm ở công ty nào? Dương Hạo thử thăm dò một câu. Tập đoàn nghiệp báo Giang Thành, Tôn Tâm Di đáp. Dương Hạo gật đầu. Khá lắm. Âm thầm nói xấu sếp đúng không? Vấn đề là, CMN đám người bộ nhân sự tuyên truyền cái gì vậy? Sao mình lại trở thành tổng tài cực kỳ háo sắc rồi? Mình nói yêu cầu gì? Dương Hạo nhớ lại cuộc trò chuyện của mình và Ngụy Chính Nghĩa. Ngụy Chính Nghĩa, Dương tổng, ngài có yêu cầu gì với thư ký không? Dương Hạo, tài giỏi là được. Yêu cầu này có vấn đề gì sao? Thư ký thì phải tài giỏi nha, mình cũng không tìm tiểu tiên nữ để cúng bái mà. Năng lực làm việc của người bạn kia thế nào? Dương Hạo hỏi. Rất mạnh, bọn tôi là bạn thân, cô ấy vẫn luôn học rất giỏi, sau này thi vào Đại học Nhân dân, sau khi tốt nghiệp thì vào một xí nghiệp nhà nước cỡ lớn. Vậy sao lại về Giang Thành? Dương Hạo hỏi. Bị lãnh đạo quấy rối, cộng thêm cô ấy cảm thấy Kinh Thành cạnh tranh quá mạnh nên muốn về Giang Thành phát triển, nơi này gần quê nhà hơn. Tôn Tâm Di rất hiểu tình hình của Từ Nhã Lị, bởi vì hai người vẫn duy trì liên lạc, lúc trước nàng còn chủ động hỏi ý kiến của Từ Nhã Lị về vấn đề xử lý quan hệ với Dương Hạo. Kết quả vị quân sư này nói cho nàng biết, nhất định phải nắm chặt cơ hội. Mà Tôn Tâm Di có hảo cảm với Dương Hạo là không sai, nhưng còn chưa đến mức độ đó. Nếu như nàng là một cô gái hám của, dưới tình huống có hảo cảm và đối phương còn lại một đại gia thì nhất định sẽ nhào lên. Nhưng Tôn Tâm Di không phải loại phụ nữ hám của, cũng không muốn đến với một người đàn ông nào đó chỉ vì tiền. Dựa theo tâm lý như vậy, nàng cực kỳ do dự với sự theo đuổi của Dương Hạo. Kết quả chính là, gặp loại đàn ông này, chỉ cần bạn do dự thì chính là chậm tay. Hình như Mạnh Ngọc Ngọc đã thành công, bởi vì Dương đại ca dĩ nhiên lại tặng cho Mạnh Ngọc Ngọc một chiếc Mercedes hơn 500.000. Tôn Tâm Di tuy không phải phụ nữ hám của, nhưng nếu nói không hâm mộ thì là không thể.
Phụ nữ có lòng hư vinh rất mạnh, huống hồ là thời điểm hơn 20 tuổi, là lúc lòng hư vinh đang ở đỉnh cao. Ai mà không muốn sở hữu một chiếc Mercedes chứ? Dương Hạo thì nhận được mấy tin tức quan trọng từ trong miệng Tôn Tâm Di, học giỏi, năng lực mạnh, hơn nữa còn là trở về từ kinh thành, không có bất kỳ chỗ dựa nào ở tập đoàn nghiệp báo Giang Thành. Những điều kiện này vừa hay là thứ Dương Hạo cần. Đúng rồi, Dương đại ca, chờ anh hết khóa dạy kèm, tôi cũng chuẩn bị đổi việc, Tôn Tâm Di bỗng nhiên nói. Đổi việc? Dương Hạo nghi ngờ nhìn Tôn Tâm Di, không muốn làm huấn luyện viên thể hình nữa, hay là đổi một phòng tập khác? Không làm huấn luyện viên thể hình nữa, Tôn Tâm Di lắc đầu. Vì sao? Dương Hạo hơi tò mò, hắn còn đang nghĩ, chờ nhiệm vụ điểm danh kết thúc sẽ để Tôn Tâm Di làm cửa hàng trưởng phòng tập này, giúp mình trông coi nơi này. Nhưng cô em này lại không muốn làm huấn luyện viên thể hình nữa, không thích hoàn cảnh của công việc này. Dương đại ca, anh xem mấy tin nhắn này thì sẽ hiểu. Nói xong, Tôn Tâm Di đưa điện thoại của mình đến trước mặt Dương Hạo, nàng có 2 cái WeChat, hiện giờ đang là WeChat dùng để làm việc. Phía trên có rất nhiều chấm đỏ, đại đa số đều là học viên nam gửi đến, có người mời ăn cơm, dạo phố, xem phim, nhưng đây là còn tốt. Còn có vài người trực tiếp nhắn ra giá đi, bao nhiêu tiền. Thật ra lúc trước tôi cũng đang suy nghĩ có nên đổi việc hay không, nhưng lại tiếc phần thu nhập này, tìm việc khác chưa chắc đã có thu nhập cao như bây giờ. Tôn Tâm Di ăn ngay nói thật, đây chính là suy nghĩ của nàng. Nàng tốt nghiệp học viện thể dục, đi tìm việc khác là rất khó khăn, cho dù tìm được thì lương cũng chỉ 4.000, 5.000 thôi. Mà công việc bây giờ tuy có thu nhập không ổn định, nhưng lương một năm có thể vượt qua 100.000. Loại quấy rối này, tôi đã chịu đủ rồi, cho nên nhất định phải thay đổi, Tôn Tâm Di nghiêm túc nói. Dương Hạo gật đầu, hắn trả điện thoại lại cho nàng, đồng thời hỏi, vậy cô chuẩn bị làm việc gì? Trợ lý văn phòng, hoặc là những việc như phục vụ, những việc này không cần bằng cấp hay kinh nghiệm gì. Tôn Tâm Di đã bắt đầu chú ý đến thông báo tuyển dụng, tuy nàng có trình độ đại học, nhưng ngành học hạn chế phương hướng tìm việc của nàng. Mà nghe nàng nói vậy, trong lòng Dương Hạo lại hơi động, thư ký thì sao? Sếp nữ thì được. Tôn Tâm Di cũng tìm hiểu qua về thư ký, thật ra hình tượng và khí chất của nàng mà đi phỏng vấn thư ký thì xác suất thành công sẽ cực cao, hơn nữa tiền lương cũng không thấp. Nhưng nghĩ đến đối tượng phục vụ của mình là đàn ông trung niên, nàng lại hơi sợ. Nàng tiếp xúc với quá nhiều cái gọi là ông chủ ở phòng tập, có vài người nhìn như rất nghiêm chỉnh, kết quả nhắn tin lại cợt nhả hơn ai khác. Dương Hạo lại hỏi, vậy nếu làm thư ký cho tôi thì sao? Tôn Tâm Di giật mình, lời mời bất chợt này làm nàng hơi sửng sốt. Dương đại ca, tôi không có kinh nghiệm. Tôn Tâm Di cũng hơi động tâm, đầu tiên là nàng có hảo cảm với vị Dương đại ca này, thứ yếu nàng cũng tương đối tán thành nhân phẩm của Dương Hạo. Đối phương tiêu hơn 100.000 lên người mình, lại không nói đến bất kỳ yêu cầu quá đáng nào, bình thường dạy kèm cũng không cố tình động tay động chân với mình. Ở chung với người như vậy sẽ rất dễ chịu, không có gánh nặng trong lòng, không cần lo lắng đối phương. Dương Hạo nói, thật ra tôi cũng không có kinh nghiệm. Tôn Tâm Di hơi mờ mịt, không hiểu cho lắm. Ý của tôi là, chúng ta có thể cùng tiến bộ. Dựa vào cách phối trí của Phương Trung Vĩ lúc trước, văn phòng tổng tài có 1 chủ nhiệm, 2 thư ký và 2 trợ lý. Mà 2 thư ký được phân công khác biệt, thư ký số 1 phụ trách chuyện làm ăn, thư ký số 2 thì phụ trách sinh hoạt nhiều hơn. Ví dụ như sắp xếp hành trình, đặt vé máy bay khách sạn, tham gia hoạt động thì ăn mặc ra sao. SSS cảm thấy Tôn Tâm Di thích hợp làm thư ký số 2, gần đây nàng vẫn luôn làm đồ ăn giảm cân cho mình. Hơn nữa ngoại trừ thư ký số 2, nàng còn có thể kiêm nhiệm huấn luyện viên thể hình của mình. Nếu Dương đại ca cảm thấy không có vấn đề, vậy tôi sẽ thử một lần. Quyết định này không khó khăn, Tôn Tâm Di vốn muốn đổi việc, nếu như sếp là vị Dương đại ca này, có lẽ nàng sẽ quen với công việc nhanh hơn chút. Tốt, vậy ngày mai trực tiếp đến báo danh. Trong lòng Dương Hạo đã có dự định để vị Từ Nhã Lị có năng lực xuất chúng kia làm thư ký số 1, tiếp đó Tôn Tâm Di làm thư ký số 2. Hai người là bạn thân, Từ Nhã Lị còn có thể hướng dẫn Tôn Tâm Di. Hắn vẫn rất hài lòng với tổ hợp như vậy. Dương đại ca, báo danh ở đâu? Sau khi tốt nghiệp, Tôn Tâm Di đã tiến vào ngành tập thể hình, chưa từng đi làm ở các xí nghiệp nên rất tò mò với nơi làm việc mới của mình. Tập đoàn nghiệp báo Giang Thành, Dương Hạo nói. Tôn Tâm Di chớp chớp đôi mắt đẹp, tập đoàn nghiệp báo Giang Thành, hình như là nơi làm việc của bạn tôi. Không sai, sau này hai người sẽ là đồng nghiệp. Dương Hạo gật đầu, tiếp đó tự giễu, có lẽ tôi chính là tổng tài cực kỳ háo sắc kia. Chuyện này. Tôn Tâm Di lúng túng không thôi, nhưng chủ yếu là thấy lúng túng thay cho bạn thân, dù sao đây cũng không phải nàng nói. Dương đại ca, anh thật sự là sếp của chị Lị, Tôn Tâm Di có chút không dám tin. Từ Nhã Lị đúng không? Dương Hạo nói thẳng tên đối phương. Đúng vậy, Tôn Tâm Di gật đầu. Vậy thì không sai, hôm qua tôi vừa tiếp nhận tập đoàn nghiệp báo Giang Thành, văn phòng tổng tài chỉ còn lại một mình cô ấy. Tôi vốn định điều cô ấy đi, bởi vì tôi không biết cô ấy có phải tai mắt của người khác hay không, nhưng bây giờ có thể xác định cô ấy không phải. Nói cách khác, sau này tôi và chị Lị sẽ là đồng nghiệp. Tôn Tâm Di cảm thấy tất cả đến quá đột nhiên, đương nhiên, loại đột nhiên này cũng xem như là niềm vui bất ngờ. Không chỉ giải quyết vấn đề việc làm, còn có thể trở thành đồng nghiệp của bạn thân, như vậy sẽ làm quen với công việc nhanh hơn rất nhiều. Sau này hai người sẽ sớm chiều ở chung. Dương Hạo ăn miếng thịt bò cuối cùng trong hộp cơm, sau đó lau miệng. Tuy nhiên, chúng ta vẫn phải tập luyện, sau này mỗi ngày có thể rút ra 1 giờ để tập. Trung tâm tập thể hình này sắp đến tay, tự nhiên không thể từ bỏ. Bún cay Trường Lượng. Tiệm này nằm ngay gần đơn vị của Từ Văn Thiến. Lúc này, miệng nàng ngậm nửa viên mực viên, mắt trợn thật to. Sửng sốt chốc lát, nàng vội vàng nuốt mực viên, cả kinh nói, cho nên phản diện cứ lạnh như vậy. Lý Mạn Nhi đã là chủ nhiệm trung tâm truyền thông mới, trước mắt không có việc gì, liền hẹn bạn thân ra ăn cơm trưa. Đúng vậy, Lý Mạn Nhi gật đầu, một người bị đuổi, một người bị điều động, mà chủ nhiệm thường khả năng cao cũng sẽ chủ động từ chức. Không chỉ vậy, mình còn thăng chức, Lý Mạn Nhi lại kể chuyện mình được thăng chức. Từ Văn Thiến càng khiếp sợ hơn, cho nên bây giờ cậu là chủ nhiệm trung tâm hoạt động truyền thông mới của tập đoàn nghiệp báo Giang Thành.
Lý Mạn Nhi gật đầu, tuy treo cái danh chủ nhiệm, nhưng quản lý Vương nói, trung tâm truyền thông mới chỉ có 5 nhân viên, tính cả mình. Hơn nữa, 4 người còn lại còn chưa thấy bóng dáng đâu. Không không không, có bóng dáng rồi, mắt Từ Văn Thiến sáng lên, cười hi hi nói, chủ nhiệm Lý, ngài thấy tiểu nhân thế nào? À, cậu muốn đổi việc. Lý Mạn Nhi cũng không nhớ ra, vị bạn thân này đang là biên tập trong công ty truyền thông mới. Nếu như có thể thì đương nhiên tốt, đây chính là nghiệp báo Giang Thành nha, mạnh hơn công ty của mình bây giờ nhiều lắm, Từ Văn Thiến mong chờ nói. Quản lý Vương có nói, nếu có ứng cử viên thích hợp thì có thể đề xử. Lý Mạn Nhi nhớ đến lời nói của Vương Chấn. Vậy thì đề cử đi, mau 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 đề cử mình, Từ Văn Thiến rất gấp. Được rồi được rồi. Lý Mạn Nhi gật đầu cười, tiếp đó lại vô cùng nghi hoặc nói, thế nhưng mà, là ai đang giúp mình chứ? Mình căn bản là không quen ai ở tổng bộ mà. Hơn nữa còn đả kích chuẩn xác như vậy, hiển nhiên là đối phương biết tình cảnh của mình, thế nhưng chỉ có cậu và chị Đường biết tình cảnh của mình thôi. Chị Đường không có năng lực như vậy, bằng không đã thăng chức từ lâu rồi. Không sai, chính là mình, Từ Văn Thiến dùng sức ưỡn ngực, đắc ý nói, Nini bảo bối, thế nào, cảm động không? Lý Mạn Nhi trực tiếp cho bản thân một cái lườm. Nếu Văn Thiến có năng lực như vậy, cũng sẽ không vô năng cùng nộ trên WeChat. Lúc này, Từ Văn Thiến lại nói, thật ra còn có một người biết tình cảnh của cậu. Là ai? Lý Mạn Nhi nghi ngờ nhìn bạn thân. Dương đại ca, mình nói cho Dương đại ca biết là cậu bị bắt nạt, sau đó anh ấy lập tức gọi điện cho mình để hỏi cặn kẽ. Từ Văn Thiến đáp thật. Là anh rể. Đôi mắt đẹp của Lý Mạn Nhi hơi sáng lên, nếu như người kia là anh rể, vậy tất cả đều có thể giải thích. Thật ra sau khi chuyện xảy ra, Lý Mạn Nhi vẫn đang suy đoán ai là người giúp mình, nhưng căn bản là không có bất kỳ đầu mối ăn pho, bởi vì nàng không quen vị đại lão nào có năng lực như vậy. Về sau nàng cũng liên tưởng đến ảnh rể, lại cảm thấy không có khả năng lắm, nàng không nói tình cảnh của mình cho anh rể biết, huống hồ coi như nói, anh rể cũng không thể nhúng tay vào nghiệp báo Giang Thành. Nhưng sau khi Từ Văn Thiến nói ra, mọi chuyện đã rõ ràng hơn. Tuy Lý Mạn Nhi không biết anh rể làm thế nào, nhưng nhất định là do anh rể làm. Bởi vì trong số người quen của nàng, cũng chỉ có anh rể mới giúp nàng như vậy. Không ngờ Dương đại ca lại lợi hại như vậy. Dĩ nhiên còn có quan hệ ở nghiệp báo Giang Thành, hơn nữa còn là quan hệ rất cứng, Từ Văn Thiến cảm khái một câu. Lý Mạn Nhi nói, chiều nay mình đi tìm anh rể hỏi. Đi, nhất định phải đi, thuận tiện hẹn hò luôn, bằng không Dương đại ca sớm muộn gì cũng bị tiểu yêu tinh bên ngoài bắt đi, Từ Văn Thiến cười trêu. Nghe nàng nói vậy, Lý Mạn Nhi không khỏi nhớ đến Triệu Doanh Doanh đã gặp ở đại hội gia đình, cô gái kia cực kỳ niềm nở với anh rể. Nghĩ đến đại hội gia đình, nàng không khỏi nghĩ đến cuốn sách anh rể đang đọc sau khi ly hôn, Cô em vợ yêu ta. Sau đại hội gia đình, nàng còn cố tình tìm cuốn tiểu thuyết này, đồng thời tò mò nên đọc một ít, nhưng nội dung thực sự là quá. Tác giả giữ tử thái mãnh kia quả thực là không có ranh giới cuối cùng. Một lời không hợp liền 30, lại thêm thân phận của nam nữ chính bên trong khiến nàng có cảm giác rất nhập tâm, khiến cho nàng toàn thân khô nóng, sau này cũng không dám đọc nữa. Phố thương mại sau lưng trung tâm thương mại Tinh Quang, Happiness Cafe, Vương Tuyết Như đã bắt đầu quen với thân phận bà chủ này. Bởi vì là thời gian làm việc nên trong tiệm không có ai. Lúc này nàng đang dẫn em họ Vương Băng Như đi tham quan cửa tiệm của mình. Tháng 9 Vương Băng Như sẽ học nghiên cứu sinh ở Đại học Giang Thành, cho nên trong vòng nửa năm này, nàng không có áp lực gì trên phương diện học tập. Chị, tiệm này đầu tư rất nhiều tiền nhỉ? Sau khi tham quan xong, hai chị em ngồi xuống cạnh cửa sổ. Cũng bình thường. Vương Tuyết Như không tiện nói thật với em gái, dù sao nàng và Dương Hạo cũng không xác định quan hệ. Chị, em đến cửa hàng giúp chị nhé, trước tháng 9 cũng không có áp lực gì, em muốn đi làm một thời gian, rèn luyện bản thân, Vương Băng Như chủ động đề nghị. Đến cửa hàng hỗ trợ cũng được, chỉ là làm phục vụ ở quán cà phê cũng không rèn luyện được cái gì. Vương Tuyết Như tự nhiên không bài xích em gái đến hỗ trợ, chỉ là như nàng nói, làm nhân viên phục vụ thì rèn luyện được gì chứ. Em cũng muốn thực tập một thời gian trong xí nghiệp lớn, nhưng không có xí nghiệp nào nhận người như em cả, dù sao em cũng chỉ đi làm mấy tháng mà thôi, Vương Băng Như bất đắc dĩ lắc đầu. Cũng đúng, vậy em đến cửa hàng hỗ trợ đi, nhưng em cũng thấy rồi đấy, cửa hàng căn bản là không có việc gì, đại đa số thời gian đều là ngồi chơi điện thoại. Vương Tuyết Như vừa nói xong, một chiếc Yangwang U8 bỗng nhiên dừng lại trước cửa tiệm. Sau khi thấy chiếc xe này, hai Amgus Vương Tuyết Như lập tức sáng lên, nàng đứng dậy đi về phía cửa. Băng Như, em ngồi chơi một lát đi nhé. Vương Băng Như nghi ngờ nhìn chị gái một chút, tiếp đó ánh mắt cũng rơi vào chiếc Yangwang U8 ngoài cửa, nàng không hiểu xe, căn bản không biết đây là xe gì, chỉ cảm thấy chiếc xe này quá to. Dương Hạo xuống xe, liền nhìn thấy Vương Tuyết Như đi ra đón, vị thiếu phụ này hôm nay ăn mặc cực kỳ trẻ. Đã quen với thân phận mới chưa? Dương Hạo hỏi. Đã bắt đầu quen rồi, Vương Tuyết Như đáp. Vậy thì tốt, Dương Hạo rất tự nhiên ôm eo Vương Tuyết Như, cười hi hi hỏi, máy hút mùi trong tiệm còn tốt không? Nghe thấy ám hiệu này, mặt Vương Tuyết Như lập tức đỏ lên, nhỏ giọng nói, em gái em ở trong cửa hàng, em gái, vừa hay đã vào cửa hàng. Dương Hạo quét mắt nhìn quanh, tiếp đó liền nhìn thấy Vương Băng Như ăn mặc thanh xuân tịnh lệ, phía trên là một chiếc áo lông cổ tròn hai màu trắng đen, phía dưới là quần jean ngắn và tất dài quá gối. Đoạn bắp đùi trắng nõn lộ ra ngoài không khí, rất là hút mắt. Dương đại ca, đây là em gái em, Vương Băng Như. Lúc trước từng đề cập với anh, là con gái nhà chú ba, tháng 9 sẽ học nghiên cứu sinh ở Đại học Giang Thành. Băng Như, đây là Dương đại ca. Vương Tuyết Như giới thiệu hai người. Chào Dương đại ca. Vương Băng Như tươi cười chào hỏi, tuy chị gái không giới thiệu thân phận của vị Dương đại ca này, nhưng Vương Băng Như có thể nhìn ra, quan hệ hai người không tầm thường. Chào em, Băng Như. Nghiên cứu sinh Đại học Giang Thành, rất giỏi đấy. Dương Hạo cười ha ha tán dương một câu, thật ra hắn muốn khen hình tượng bên ngoài của Vương Băng Như hơn. Cô bé này còn đẹp hơn chị gái Vương Tuyết Như, dáng người cũng cao hơn, không 1m7 thì cũng phải 1m68. Nhưng nàng còn trẻ, trên người không có loại thành thục và vận vị như Vương Tuyết Như.
Chính là vì học nghiên cứu sinh mới lúng túng nha, muốn tìm xí nghiệp để thực tập mà cũng khó. Vương Băng Như thuận miệng oán trách một câu. Em muốn tìm việc làm? Dương Hạo hỏi. Muốn tìm một xí nghiệp lớn để thực tập một thời gian, rèn luyện bản thân. Vương Băng Như nói ra yêu cầu của mình. Ra vậy, Dương Hạo cười nói, trợ lý tổng tài thì sao? À, trợ lý tổng tài. Vương Băng Như kinh hãi, tiếp đó nhỏ giọng nói, tất nhiên là được, chỉ sợ người ta không để ý thôi. Nào có tổng tài nào muốn một thực tập sinh chỉ làm việc nửa năm. Dương đại ca, anh có quan hệ sao? Vương Tuyết Như tò mò nhìn về phía Dương Hạo. Quan hệ chính là anh. Dương Hạo nhún vai, hắn đánh giá Vương Băng Như một chút, hình tượng và khí chất, dáng người đều ok, đủ để làm trợ lý của mình. Nếu như nàng gia nhập, như Aviage văn phòng tổng tài sẽ có 3 đóa hoa rồi. Mặt khác, Dương Hạo còn muốn để cô em vợ Lý Mạn Ni tạm thời làm việc ở văn phòng tổng tài để kiếm kinh nghiệm, như vậy văn phòng tổng tài sẽ có 4 đóa hoa. Dương Hạo hơi ảo tưởng một chút, 4 người mặc đồ văn phòng đồng thời xuất hiện. Quá đẹp, đều là của hắn. Dương Hạo thậm chí cảm thấy 4 người có thể tổ hợp thành nhóm nhạc và ra mắt. Nhiều năm trước có một nhóm nhạc tên là Boys phía sau đường phố đúng không? Mà 4 người Tôn Tâm Di, Vương Băng Như có thể gọi là Girls hậu cung, hoặc là Girl tổng tài. Ra mắt tất sẽ hot. Hay lắm, văn phòng tổng tài chính là phải như vậy. Dương Hạo yên lặng ảo tượng tình cảnh đó, bỗng nhiên cảm nhận được hứng thú khi làm tổng tài. Lúc này, Vương Băng Như tò mò hỏi, Dương đại ca, anh có một công ty sao? Xem như thế đi, Dương Hạo gật đầu. Vậy em có thể đến công ty anh thực tập không? Vương Băng Như hai mắt sáng lên, rất nhiều bạn học của nàng đã bắt đầu làm việc, nàng cũng rất hướng tới, rất muốn trải nghiệm một phen. Tất nhiên, ai bảo em là em gái Tuyết Như, nhất định phải bật đèn xanh. Dương Hạo gật đầu cười. Cảm ơn Dương đại ca. Vương Băng Như cười tươi như hoa, có thể thấy nàng rất hoạt bát. Chuyện nhỏ mà thôi, Dương Hạo không quan tâm lắm. Dương đại ca, không gây phiền cho anh chứ? Vương Tuyết Như hơi lo lắng. Không, bên anh cũng đang cần người. Dương Hạo lắc đầu, trước mắt văn phòng tổng tài đã có 3 người, nếu thêm Lý Mạn Ni thì là 4. Nhưng Lý Mạn Ni chỉ là tạm thời, thực tế chỉ có 3 người có thể làm việc, trong đó còn có 2 người mới là Tôn Tâm Di và Vương Băng Như. Có vẻ như phải tìm một chủ nhiệm cực kỳ tài giỏi cho văn phòng tổng tài rồi. Dương đại ca, vậy lúc nào em có thể đến báo danh? Vương Băng Như đã không kịp chờ đợi. Ngày mai cũng được. Vậy thì tốt quá. Vương Băng Như không ngờ hiệu suất làm việc của vị Dương đại ca này lại cao như vậy, trên mặt chất đầy nụ cười. Dương đại ca, vậy đơn vị của chúng ta ở đâu? Chức vụ cụ thể của em là gì? Vương Băng Như là một người làm việc rất mạch lạc, chuẩn bị về nhà ôn bài một chút. Tập đoàn Nghiệp báo Giang Thành, trợ lý tổng tài. Dương Hạo đáp. Nghiệp báo Giang Thành. Vương Băng Như kinh hãi, mắt đã trợn to hơn 2 vòng, nàng còn tưởng rằng là một công ty nhỏ thôi, không ngờ lại là một tập đoàn lớn có bối cảnh chính phủ. Dương đại ca, anh xác định em có thể làm được sao? Nếu như chỉ là công ty nhỏ, Vương Băng Như cảm thấy mình vẫn có thể ứng phó, nhưng đối mặt với một tập đoàn lớn như vậy, nàng thấy hơi sợ. Có thể đảm nhiệm hay không thì anh không biết, nhưng anh có thể cung cấp cơ hội, Dương Hạo nói. Vậy em nhất định sẽ cố gắng, không để Dương đại ca thất vọng. Vương Băng Như trịnh trọng gật đầu một cái. Dương Hạo cười cười, cũng không tiếp tục chủ đề này nữa, hắn đến đây thật ra là để gia tăng cường độ tập luyện của mình. Bởi vì mỗi lần sửa máy hút mùi xong, hắn sẽ giảm được tương đối nhiều, chứng tỏ công việc này cũng sẽ đốt cháy mỡ. Không ngờ Dương Hạo ôm mục đích này đến đây, lại thu hoạch được một tiểu trợ lý. Dương đại ca, vấn đề liên quan đến kinh doanh, chúng ta lên lầu nói chuyện đi. Vương Tuyết Như ở cái tuổi này, hiểu đều hiểu, tuổi thọ trung bình của nam giới trong nước là 70.31 tuổi, mà nữ giới là 75.33 tuổi. Dương Hạo cho rằng, nguyên nhân đàn ông sống ít hơn là có quan hệ với sự điên cuồng của phụ nữ ở giai đoạn này. Nhưng, cái gì cũng phải có hai mặt. Giống như câu nói kia, chuyện đó thật sự thú vị như vậy sao? Câu trả lời của Dương Hạo cũng giống mọi người, thú vị. Cho nên, việc này cũng không chỉ trách phụ nữ. Ai bảo bạn không quản được cậu em của mình? Mà lúc này, luôn có người ra vẻ nghiêm túc nói, không phải tôi không quản được, mà là cậu em của tôi có ý nghĩ riêng của mình. Thế là, Dương Hạo và Vương Tuyết Như cùng đi lên lầu. 7 phòng riêng đã mở khóa 3 phòng, hôm nay hai người chọn màu xanh. Bởi vì em gái ở bên dưới, nên Vương Tuyết Như rất khẩn trương. Nhưng Vương Băng Như ở bên dưới lại như một bắp với Dương Hạo, hắn còn rất hưng phấn, cố tình gia tăng sức lực. Chị Lộ, vị Dương đại ca kia là bạn trai chị tôi đúng không? Vương Băng Như đi đến trước quầy bar. Chắc là vậy. Thật ra Triệu Lộ cũng không biết quan hệ của hai người là gì, dù sao lần đầu xuất hiện thì hai người đã đi cùng nhau. Nàng là một người làm thuê, cũng không dám hỏi việc tư của chủ, dù sao không thân không quen, nhưng thông qua quan sát của nàng và nhân viên cửa hàng khác, hai người chắc là bạn bè trai gái. Cho dù không phải là bạn bè trai gái, vậy nhất định cũng có quan hệ vượt qua tình hữu nghị, bởi vì hôm qua vị Dương đại ca này đến, cũng tiến vào phòng của bà chủ để bàn công việc. Thế nhưng quá trình bàn công việc tương đối quyết liệt, Triệu Lộ và Mao Sảng ở dưới lầu mà còn có thể nghe thấy âm thanh va chạm của bàn ghế và vách tường, thỉnh thoảng còn nghe thấy tiếng kêu của bà chủ. Nhất định là bàn chuyện không thuận lợi, phát sinh tranh chấp rồi. Quan hệ của người trưởng thành rất phức tạp, có phải bạn bè trai gái hay không cũng không quan trọng. Mao Sảng nhỏ giọng nói một câu. Vương Băng Như khẽ gật đầu, cũng hiểu đại khái về quan hệ của chị gái và Dương đại ca. Chuẩn anh rể thì chưa chắc, đại khái là anh rể tạm thời đi. Vương Băng Như cũng hiểu lựa chọn của chị gái, nàng biết chuyện chị gái ly hôn, hơn nữa còn kiên định ủng hộ chị gái. Bởi vì nàng đã cảm thấy nhân phẩm của Thẩm Minh Sơn có vấn đề từ lâu rồi. Nghỉ hè năm 2, nàng đến nhà chị gái chơi, kết quả Thẩm Minh Sơn cứ dán mắt vào nàng, còn sum xoe nịnh nọt. Một người đàn ông có nổi lòng dâm hay không, đại đa số thời gian đều có thể cảm nhận được. Dương đại ca cũng nhận được tín hiệu, làm nàng sợ đến mức không còn dám đến nhà chị gái nữa. Nhưng loại chuyện này lại không thể nói cho chị gái biết, dù sao cũng không có chứng cứ, quan hệ vợ chồng người ta còn không tệ nữa. Khi ba người đang trò chuyện, một đôi tình nhân đi vào trong tiệm.
Triệu Lộ và Mao Sảng lập tức làm việc, Vương Băng Như thì trở lại chỗ cũ, lên mạng tìm hiểu về nghiệp báo Giang Thành. Đôi tình nhân kia gọi 2 ly cà phê và 2 phần bánh ngọt, tiếp đó đi thẳng lên lầu. Hiển nhiên là khách cũ, biết trên lầu có phòng riêng thích hợp với các cặp đôi, thích hợp hẹn hò hơn bên dưới. Nhìn bóng lưng của hai người, Triệu Lộ không khỏi lau mồ hôi cho Dương đại ca và bà chủ đang bàn công việc kia. Có người làm phiền, bàn công việc sẽ không thuận lợi nha. Hiển nhiên, vị nhân viên không có kinh nghiệm yêu đương này đến giờ vẫn chưa hiểu dụng ý của Hoàng Thanh khi bảo nàng cứ 5 phút lại đi ngang qua cửa phòng. Nếu như cô nàng sắc màu kia ở đây, nhất định sẽ đích thân đưa cặp đôi kia lên lầu, tiếp đó còn dẫm lên giày cao gót và đi 2 vòng trước cửa phòng. Đôi tình nhân kia chọn phòng tím bên cạnh. Sau khi tiến vào phòng, hai người liền dính lấy nhau, đây cũng là chuyện bình thường. Thế nhưng, dính nhau được một trận, hai người liền cảm thấy bầu không khí không thích hợp, mà loại không khí này làm cho động tác của hai người cũng trở nên to gan lớn mật hơn. Chờ Triệu Lộ mang cà phê và bánh lên, sau khi nàng rời đi, hai người trực tiếp buông thả bản thân, đến đi, thương tổn lẫn nhau đi. Nhìn xem phòng nào quyết liệt hơn. Nhưng thanh niên 20 tuổi này hiển nhiên là chưa trải qua loại việc này, dưới nhiều tầng bắp, chỉ chốc lát đã đầu hàng. Hôm nay hơi mệt. Tuy mới hơn 20, nhưng thanh niên này đã nắm giữ và sử dụng thành thạo mấy lời đàn ông thường dùng. Mà bạn gái hắn thì lại cực kỳ hiểu chuyện, mỉm cười tán dương, đã rất tuyệt. Tuy nàng nói vậy, nhưng ánh mắt vô thức nhìn về phía mặt tường chung giữa hai gian phòng, tràn ngập tò mò với cảnh tượng phía sau bức tường. Đại khái khoảng 20 phút sau, mưa gió ngừng lại. Thanh niên thở dài một hơi, thầm mắng, CMN, cuối cùng cũng kết thúc. Hiện giờ, ngay cả loại chuyện này cũng muốn cạnh tranh đúng không? Còn có để người ta sống hay không? Hắn đang hùng hùng hổ hổ, liền nghe thấy tiếng mở cửa ở phòng bên, người đã đi. Nhưng một lát sau, một nhân viên gõ cửa phòng họ, DA đến một đĩa trái cây. Mỹ nữ, nhầm rồi à, chúng tôi không gọi trái cây mà. Thanh niên hơi mờ mịt. Là bà chủ của chúng tôi tặng, cảm ơn hai vị ủng hộ. Triệu Lộ thuật lại lời nói của Dương Hạo. Không sai, đĩa trái cây này là do Dương Hạo bảo nàng đưa lên. Vương Tuyết Như là chủ, mà là người đàn ông của chủ tiệm, nàng gọi Dương Hạo một tiếng bà chủ cũng không quá nha. Ủng hộ cái gì? Thanh niên lại sửng sốt. Nhưng Triệu Lộ hoàn thành nhiệm vụ đã rời đi. Dưới lầu, Vương Tuyết Như ngâm một ly trà hoa cúc cho Dương Hạo, tiếp đó lại thả thêm ít cầu kỳ. Tuy Dương Hạo đã rất mạnh, nhưng còn có thể mạnh hơn. Dương Hạo nhìn vị thiếu phụ xinh đẹp này một chút, quả nhiên, phụ nữ ở tuổi này chính là quỷ đòi mạng. Nếu vừa rồi đổi thành Mạnh Trà Trà, lúc này có lẽ đã không dậy nổi, dù sao tiểu Trà Trà cũng mới mở cánh cửa đến thế giới mới, còn không chịu nổi. Nghĩ đến Mạnh Trà Trà, Dương Hạo không khỏi nhớ đến nhiệm vụ tuần này của NPC số 2. Hoàn thành nguyện vọng của Mạnh Trà Trà, tiếp đó ban thưởng một bình nước thuốc cường thận. Lúc trước Dương Hạo cảm thấy, đối với hắn mà nói thì phần thưởng này nhiều nhất là như hổ thêm cánh, cũng không quá cần. Nhưng bây giờ hắn cảm thấy có thể thử một chút. Sau đó sẽ cho thiếu phụ xinh đẹp Vương Tuyết Như này biết tay. Hôm qua hắn còn gửi tin nhắn cho môi giới Vương Tú Tú, đối phương nói là sẽ lưu ý, nhưng bây giờ vẫn chưa trả lời. Ngày mai giao nhiệm vụ này cho Từ Nhã Lị, thuận tiện xem hiệu suất làm việc của nàng ra sao. Tuyết Như, chiều nay có rảnh không? Chúng ta đi dạo trung tâm thương mại đi. Đã tiến giai thành tổng tài, Dương Hạo muốn đi mua sắm mấy bộ quần áo. Lúc trước mở tiệm lẩu, căn bản không có cơ hội mặc trang phục chính thức, trong tủ quần áo của hắn đều là quần áo bình thường, nhưng bây giờ thì khác, là tổng tài, ít nhất cũng phải có mấy bộ Âu phục chính thức. Mà Âu phục của các nhãn hiệu nổi tiếng đều không rẻ, động tí là mấy trăm ngàn. Hôm qua mua Porsche cho Lý Mạn Ni, tài khoản của hắn còn không đến 3 triệu. Hắn không muốn tiêu số tiền này, cho nên muốn nhổ lông dê của Vương Tuyết Như, sử dụng khoản tài chính riêng của nàng. Còn hơn 90 kìa, căn bản là xài không hết. Vương Tuyết Như cũng rất chờ mong, nếu mỗi lần gặp mặt đều vì chuyện kia, vậy thì đúng là bạn trịch rồi. Nhưng Vương Tuyết Như rất có hảo cảm với Dương Hạo, nàng vừa kết thúc một đoạn hôn nhân, nàng có lẽ sẽ không yêu đương, nhưng ở chung với Dương Hạo rất thoải mái. Trải qua một cuộc hôn nhân thất bại, Vương Tuyết Như cũng coi như là nghĩ thông suốt, hai người ở với nhau, dân phận hay nghi thức gì đó đều không quan trọng. Quan trọng là thoải mái, vui vẻ. Dương đại ca, hay là đưa Băng Như theo nhé. Ngày mai Băng Như đến chỗ anh thực tập nha, thuận tiện mua cho con bé vài bộ quần áo luôn. Vương Tuyết Như chủ động nói muốn đưa em gái theo. Phụ nữ thành thục, rất là hiểu chuyện. Dương Hạo đương nhiên sẽ không phản đối, gật đầu cười nói, vậy thì đi thôi. Muốn đi dạo phố sao? Quá tốt rồi. Nghe thấy hai người đối thoại, Vương Băng Như rất vui vẻ. Tuy nàng là học sinh giỏi, nhưng không phải loại người chỉ biết cắm đầu vào học tập, lúc đại học còn nhậm chức trong hội học sinh, vòng xã giao cũng khá rộng, điều này khiến cho tính cách của nàng tương đối hướng ngoại. Thế là, Dương Hạo đưa hai chị em ra khỏi quán cà phê. Lên xe, Dương Hạo không vội vã lái xe, mà chuyển cho Vương Tuyết Như 10 triệu, tiếp đó trang bức nói, Tuyết Như, chuyển cho em ít tiền tiêu vặt. Bởi vì có em gái ở đây, Vương Tuyết Như không ngồi tay lái phụ, mà ngồi phía sau với em gái. Nghe thấy Dương Hạo nói vậy, nàng còn hơi sửng sốt, tuy Dương Hạo mua quán cà phê và tặng cho nàng, nhưng chưa từng trực tiếp đưa tiền. Mà bây giờ, Dương Hạo bỗng nhiên nói cho mình tiền tiêu vặt, làm Vương Tuyết Như thấy hơi mơ hồ. Nhưng theo tiếng nói của Dương Hạo, âm báo di động đã vang lên. Là tin nhắn từ ngân hàng. Vương Tuyết Như không đọc, mà xua tay từ chối, "Dương đại ca, em bây giờ không thiếu tiền. Việc này không liên quan đến vấn đề em thiếu tiền hay không, mà là anh muốn tiêu tiền cho em." Dương Hạo ra vẻ tổng tài bá đạo. Điều này. Vương Tuyết Như hơi thẹn thùng nhìn em gái một chút, vị thiếu phụ xinh đẹp này cũng thấy hơi ngọt khi nghe thấy lời thoại như trong phim thần tượng này. Loại lời kịch này, nếu thấy trên TV thì sẽ cảm giác cực kỳ tầm thường, thậm chí là khó chịu. Thế nhưng phụ nữ trời sinh đã thích mơ mộng, khi phim thần tượng chiếu rọi vào thực tế, trong lòng vẫn rất ngọt ngào. Nghe hai người đối thoại, Vương Băng Như chớp chớp đôi mắt đẹp, khóe miệng vô thức giật giật. Nàng cảm giác mình như đang cày phim thần tượng trung niên. Thì ra trung niên yêu đương cũng ngọt như vậy.
Chị nhận đi, đây là tấm lòng của Dương đại ca, Vương Băng Như khuyên bảo. À, được rồi, nhưng Dương đại ca, của em chính là của anh, đều như nhau. Tuy có em gái ở đây, nhưng Vương Tuyết Như cảm thấy mình vẫn phải tỏ thái độ. Mà Vương Băng Như thì lại mặt mày hớn hở. Oa, quá ngọt. Mời tiếp tục. Dương Hạo cười gật đầu, khởi động xe. Vương Tuyết Như thì mở tin nhắn ra xem, đây là tấm lòng của Dương đại ca, chung quy vẫn phải xem qua. Vương Băng Như thì tò mò thò đầu vào, muốn xem tiền tiêu vặt trong miệng vị Dương đại ca này là bao nhiêu. Một giây tiếp theo, hai chị em đều choáng váng. Hai đôi mắt đẹp đều trợn trừng lên như ngọn đèn nhỏ. Sửng sốt chốc lát, giọng nói của Vương Tuyết Như hơi run rẩy. 1, 10, trăm, ngàn, chục ngàn, trăm ngàn, triệu, 10 triệu. 10 triệu, không phải đâu, ai gọi 10 triệu là tiền tiêu vặt. Vương Băng Như mặt mũi tràn đầy khiếp sợ nhìn người đàn ông đang lái xe kia. Nàng cảm thấy bộ phim thần tượng trung niên đang cày này quá không hợp thói thường. Đừng nói là phim thần tượng trung niên, mà phim thần tượng cũng không dám diễn như vậy. Cho 10 triệu gọi là tiền tiêu vặt. Vương Băng Như bỗng nhiên cảm thấy mình học nghiên cứu sinh cũng không có ý nghĩa quá lớn, coi như nàng tốt nghiệp nghiên cứu sinh và tìm được một công việc không tệ, tính theo lương năm 200.000, không ăn không uống 50 năm mới kiếm đủ 10 triệu. Thế nhưng, nàng có thể làm việc 50 năm sao? Hiển nhiên là không thể. Không phải nói phụ nữ ly hôn và nuôi con riêng không có thị trường sao? Đây là thế nào? Chị gái mình vừa ly hôn đã được đại gia bao nuôi. Nếu đăng chuyện này lên mạng, chỉ sợ đám gái ế kia sẽ mở party xuyên đêm, xem đi, phụ nữ ly hôn nuôi con riêng mà còn có giá như vậy. Một ngày nào đó, sẽ có tổng tài bá đạo lái Yang Wang U8 nện cho mình 10 triệu để tiêu vặt. Đoạn thời gian trước có một bộ phim khá hot tên là Chuyện tốt thành đôi, Hoàng giáo chủ đóng tổng tài bá đạo, vài chục năm không kết hôn, cuối cùng chờ được Bạch Nguyệt Quang ly hôn và nuôi con riêng. Khi đó Vương Băng Như còn mắng to biên kịch não tàn, viết loại kịch bản lừa dối phái nữ này. Bây giờ xem ra, biên kịch vẫn bảo thủ à? Hiện thực còn đặc sắc hơn cả phim truyền hình. Dương đại ca, cái này cũng quá nhiều rồi, Vương Tuyết Như lấy lại tinh thần, dầu dĩ nói. Hoàn cảnh gia đình nàng rất khá, nên cũng không quá coi trọng tiền tài, thế nhưng chỉ giới hạn ở kim ngạch trong nhận thức của nàng. Hiện giờ, số tiền trong tài khoản của nàng là 10 triệu đấy. Cộng thêm quán cà phê kia, đó chính là 18 triệu. Số tiền này có thể cưới mấy cô bé rồi. Chẳng lẽ Dương Hạo muốn mình sinh con cho anh ấy? Luật pháp quốc gia có quy định, con riêng và con hợp pháp đều có đãi ngộ và quyền thừa kế gia sản như nhau. Thế nhưng, 2 ngày nay Dương đại ca đều không đi đường thường, không mang thai được. Vương Tuyết Như bị 10 triệu này làm cho mơ hồ, không khỏi suy nghĩ miên man. Không chịu mà thôi. Dương Hạo thản nhiên đáp một câu, trong lòng thì lại nghĩ, Tuyết Như, em là cô gái hiểu chuyện, lát nữa tiêu phí nhớ tính tiền. Tài chính riêng chỉ có Vương Tuyết Như được chi phối, nhưng Dương Hạo đã đưa tiền cho đối phương, cho nên nếu nàng chủ động thanh toán cho Dương Hạo thì cũng không tính là làm trái quy tắc. Đương nhiên, một phú ông như Dương Hạo cũng không đến mức phải nhổ lông dê của Vương Tuyết Như, nhưng trước mắt đang trong thời kỳ khó khăn còn chưa bay lên, có thể bớt thì bớt. Mà lúc này, một câu mà thôi của Dương Hạo lại làm xong như cạn lời. 10 triệu thì nói là 10 triệu đi, thêm cái chữ mà thôi vào thì quá không lễ phép rồi. Cảm giác 10 triệu mà cứ như 10 đồng tiền vậy. Dương đại ca, vậy lát nữa tiêu số tiền này đi. Bản thân em không tiêu được nhiều như vậy. Vương Tuyết Như quả nhiên là hiểu chuyện, đã chủ động đề nghị. Tiêu thế nào cũng được, em cũng nói rồi mà, của em chính là của anh. Dương Hạo ra vẻ không quan tâm, lại bổ sung, tiền nha, chính là để tiêu xài, xài hết thì nói với anh lại chuyển cho em 10 triệu. À, không cần, như vậy đủ rồi, Vương Tuyết Như vội vàng lắc đầu. Mà Vương Băng Như thì lại bị câu nói xài hết thì lại cho 10 triệu làm lật đổ tam quan. Thì ra đơn vị tiền tệ của kẻ có tiền không giống với người thường. Người thường chúng ta dùng đơn vị đồng, mà kẻ có tiền dùng đơn vị tiền tệ là chục ngàn, chục triệu. Vương Băng Như đã có chút hiểu cái gì gọi là chúng ta sống trong cùng một thế giới, lại ở chỗ thời gian và không gian khác nhau. Thế giới vẫn là thế giới này, nhưng thế giới mà bạn và kẻ có tiền nhìn thấy tuyệt đối không phải là cùng một thế giới. Mục đích của Dương Hạo là quảng trường Hàng Long. Rất nhiều hàng hiệu đều không vào tinh quang, ngay cả Hermes cũng không vào đó, mà Hàng Long thì khác, gần như tất cả hàng hiệu đều có mặt ở đó. Dừng xe xong, ba người đi thang máy lên tầng 1. Vương Tuyết Như ôm cánh tay Dương Hạo, hỏi, Dương đại ca, anh muốn mua Âu phục sao? Dù sao hai người đều độc thân, không cần cố kỵ gì cả. Là loại Âu phục chính thức, mặc trong các trường hợp trang trọng. Dương Hạo gật đầu. Vậy thì đi Hermes đi. Thật ra trước kia Vương Tuyết Như cũng không đi dạo Hermes, quá đắt, không phải loại người tầng lớp như nàng có thể mua nổi. Nhưng hôm nay thì khác, trong thẻ có 10 triệu kìa. Nhưng Vương Tuyết Như cũng không nghĩ sẽ mua cho mình cái gì, mà là muốn mua cho Dương Hạo mấy bộ quần áo. Vương Băng Như đi theo hai người, đây là lần đầu nàng đi vào cửa hàng Hermes. Cha mẹ nàng đều là tầng lớp tiền lương phổ thông, căn bản là nghĩ cũng không dám nghĩ đến đồ hiệu như này. Nhưng sau khi vào tiệm, nhìn giá cả những món đồ trên kệ, nàng thế mà lại cảm thấy rẻ. Chỉ mấy chục ngàn, hơn trăm ngàn, mấy trăm ngàn. Thế nhưng, Dương đại ca tiện tay đã chuyển cho chị gái 10 triệu để tiêu vặt. Nếu như mình cũng có 10 triệu thì tốt. Vương Băng Như nghĩ, nếu như vậy nàng có thể thực hiện những tâm nguyện kia rồi. Nghĩ đến đây, nàng vô thức nhìn vị Dương đại ca kia một chút, một ý nghĩ điên cuồng chợt sinh ra. Không được, không được. Đó là người đàn ông của chị mình. Vương Băng Như vội vàng lắc đầu, xua tan ý nghĩa đáng sợ kia. Một tiếng sau, ba người rời khỏi tiệm Hermes, tổng cộng tiêu hơn 1,5 triệu. Vương Tuyết Như mua cho Dương Hạo 3 bộ quần áo từ đầu đến chân, lại mua cho em gái 2 bộ quần áo mặc đi làm. Nàng vốn không muốn mua gì cho mình, nhưng Dương Hạo lại chọn cho nàng 2 bộ quần áo, nói là lần sau sửa máy hút mùi thì mặc. Khi sắp rời đi, nàng nhìn chiếc túi xách mới mùa này vài lần, Dương Hạo cũng bảo nàng mua, chỉ chiếc túi này đã hơn 400.000. Tất nhiên, đều là Vương Tuyết Như trả tiền. Như vậy mà nàng còn cảm thấy tiêu tiền quá ít, dù sao Dương Hạo cho 10 triệu, vậy mà nàng chỉ tiêu hơn 100.000 lên người Dương Hạo. Dương đại ca, hay là mua đồng hồ đi.
Vương Tuyết Như chỉ cửa hàng Rolex bên cạnh. Vào xem một chút. Thật ra Dương Hạo không có thói quen đeo đồng hồ, nhưng hình như những đại lão kia không ai là không đeo đồng hồ. Có câu nói rất hay, nghèo chơi xe, giàu chơi đồng hồ. Thấy khách hàng đến cửa, hơn nữa còn xách một đống túi Hermes, nhân viên cửa hàng tự nhiên vô cùng nhiệt tình. Sau khi thử vài chiếc đồng hồ, Dương Hạo cuối cùng lựa chọn một chiếc giá 638.100 nhân dân tệ. Dương Hạo không hiểu đồng hồ, chỉ thấy cái này khá hợp mắt. Hơn nữa giá hơn 600.000 cũng coi như bình dân, dù sao đồng hồ của đám minh tinh kia, động một tí là mấy triệu, quá kiêu căng. Dương Hạo là một người rất khiêm tốn nha. Không trang bức. Gần 4 giờ, ba người mới rời khỏi. Dương Hạo và Vương Tuyết Như đều phải đi đón con. Thế là hành trình quảng trường Hàng Long đến đây kết thúc. Tổng cộng tiêu hơn 2 triệu. Dương Hạo lại đưa Song Như về quán cà phê, sau đó lái xe đến nhà trẻ đón Hề Hề. Chị quen Dương đại ca này thế nào? Chờ Dương Hạo rời đi, Vương Băng Như cũng không nén được tò mò. Dưới cái nhìn của nàng, một đại gia như Dương Hạo căn bản là không cùng tầng lớp với chị gái mình, nhưng hai người lại đến với nhau, quan hệ còn tốt như vậy. Xem như là ngẫu nhiên gặp mặt đi, Vương Tuyết Như qua loa một câu. Nói cặn kẽ đi, Vương Băng Như rất hóng hớt. Có cơ hội rồi nói, chị phải đi đón Nặc Nặc. Vương Tuyết Như đúng không dám giải thích, dứt khoát trốn đi. Nhà trẻ, Dương Hạo vừa xuống xe, Bành Béo đã chui ra, trên khuôn mặt béo chất đầy nụ cười. Anh Dương, lại gặp mặt rồi. Dương Hạo quét nhìn Bành Béo này một chút, không khỏi oán thầm, cậu CMN rõ ràng là đang chờ tôi mà. Sao gần đây toàn là cậu đi đón con vậy? Dương Hạo nhớ, trước kia toàn là vợ Bành Béo đến đón, mà từ khi mình thưởng cho tên này, nhiệm vụ đón con như rơi vào đầu Bành Béo. Thành tích quá tệ, không có động lực viết. Bành Béo cười hì hì, thực tế thì là vợ giao nhiệm vụ cho hắn, nhất định phải chữa trị quan hệ với Dương Hạo. Cho nên hắn không thể làm gì khác hơn là mượn cơ hội đón con, ngồi xổm ở đây chờ Dương Hạo. Ai bảo cậu không viết 30 như bộ trước? Dương Hạo thuận miệng diss một câu, bộ trước sau khi ly hôn, cô em vợ yêu ta của Bành Béo có thành tích rất tốt. Anh Dương nói đúng, đều do tôi giả bộ thanh cao. Bành Béo liên tục gật đầu, tiếp đó lại mặt đầy hèn mọn nói, anh Dương, tôi có WeChat của đệ nhất mỹ nữ giới văn học mạng, anh có muốn không? Cô ấy vẫn luôn tự nhận là nam, thường xưng huynh gọi đệ trong nhóm chat tác giả. Kết quả có một lần tôi đến thư viện, gặp một cô nàng rất xinh đẹp đang gõ chữ, tôi liếc trộm một chút, kết quả liền choáng váng. Bành Béo kể lại chuyện vì sao lại biết thân phận của đệ nhất mỹ nữ giới văn học mạng, còn rất đắc ý. Nhưng Dương Hạo căn bản không hứng thú với cái gọi là đệ nhất mỹ nữ giới văn học mạng này. Bên cạnh hắn có rất nhiều mỹ nữ, không thiếu một trạch nữ. Bành Báo còn muốn thông qua cách này để Dương Hạo hủy block WeChat của hắn. Kết quả người ta căn bản không hứng thú. Mà lúc này, đã đến giờ tan học, Giang Ngọc Kỳ đã dẫn đám trẻ ra ngoài, ba, lão Bành, Hề Hề và Bành Hạo Hiên đồng thời phát hiện cha mình. Nhưng cách gọi của hai người hoàn toàn khác biệt. Tên nhóc Bành Hạo Hiên dĩ nhiên gọi Bành Béo là lão Bành. Thằng nhóc này đã bảo đừng học theo mẹ rồi, mặt Bành Béo đen xì. Gọi như vậy mới thân thiết. Dương Hạo cười ha ha, nhưng hắn nằm mơ cũng không ngờ, đây là một cái boomerang. Chỉ thấy Hề Hề cũng học theo, lão Dương, nụ cười của Dương Hạo cứng đờ nơi khóe miệng, hắn vô thức nhìn tên nhóc béo Bành Hạo Hiên này một chút. Nhịn không được mà đậu xanh rau muống, mẹ kiếp, tên nhóc béo này có độc. Hề Hề nhà mình ngoan ngoãn như vậy, lại bị tên nhóc này dạy hư. Bành Béo rất muốn cười, nhưng lại sợ vị ông chủ đứng phía sau mình này không vui. Thế là chỉ có thể nén cười, dùng sức cắn răng, thịt mỡ trên khuôn mặt béo run rẩy. Muốn cười thì cười, đừng CMN nhịn thành nội thương. Dương Hạo trợn trắng mắt, dáng vẻ này của Bành Béo còn không bằng trực tiếp cười lên, nhìn quá khó chịu. Ha, anh Dương, thật ra tôi không muốn cười. Con hàng Bành Béo này vừa cười vừa phủ nhận sự thật mình muốn cười, móa, bị vùi dập giữa chợ cũng đáng đời. Dương Hạo thầm diss một câu, rồi bế Hề Hề lên, tiếp đó nghiêm túc nói, sau này không được học theo Bành Hạo Hiên. Ba đã nói là gọi như vậy mới thân thiết mà. Hề Hề chu miệng nhỏ. Dương Hạo cạn lời, được rồi, ba thu hồi boomerang. Ba, boomerang là cái gì? Hề Hề nghi ngờ hỏi. Không có gì, chúng ta đi học vẽ thôi. Dương Hạo xoa xoa đầu tiểu nha đầu, tiếp đó lại nói với Giang Ngọc Kỳ, có Giang, tôi đưa Hề Hề đi học trước, lát nữa sẽ quay lại đón cô. Không vội, lát nữa tôi mới tan làm. Hôm qua hai người đã hẹn, hôm nay Dương Hạo sẽ qua sửa máy hút mùi cho Giang Ngọc Kỳ. Lần này là sửa máy hút mùi thật. Hơn nữa hôm qua Dương Hạo còn nhận được kỹ năng đầu tiên từ chỗ của NPC số 1 Vương Tuyết Như, sửa chữa đồ điện gia dụng cấp đại sư. Cho nên, Dương Hạo bây giờ cũng là một nam nhân thành thạo một nghề. Trước khi đi, Bành Béo lại hỏi lần nữa, anh Dương, anh không át nữ tác giả kia thật à? Không, Dương Hạo quả quyết từ chối. Một nữ tác giả lăn lộn ở kênh nam, tinh thần có thể bình thường mà là lạ. Cùng đạo lý với việc một nam tác giả lăn lộn ở kênh nữ. Thử nghĩ Bành Béo viết ngôn tình ngược luyến bên kênh nữ thì hiểu. Được rồi, Bành Béo hơi thất vọng, không ngờ mỹ nhân kế lại không được. Dương Hạo đưa Hề Hề đi học vẽ, tiếp đó quay về nhà trẻ. Chờ một lát, Giang Ngọc Kỳ đã tan làm. Vị này đi theo con đường cô nàng ngọt ngào, ăn mặc áo lông liền thân màu xám, tóc dài hơi cuộn lại, nhìn qua rất ngoan ngoãn ngọt ngào. Hiện giờ là trung hạ tuần tháng 3, đến thời điểm ăn mặc rất loạn, đi trên đường sẽ phát hiện các cô gái bắt đầu lộ đùi, nhưng cũng có các bà dì ăn mặc cực kỳ bảo thủ. Giang Ngọc Kỳ hiển nhiên là một cô gái thích trưng diện, chiếc áo lông này của nàng có thiết kế tương đối kỳ lạ. Mỗi lần Dương Hạo nhìn thấy người mặc quần áo tương tự, luôn lo lắng vấn đề đi vệ sinh giúp các nàng. Sau khi gặp mặt, Giang Ngọc Kỳ khách khí nói, Dương đại ca, làm phiền anh rồi. Không có gì, chỉ nhấc tay mà thôi. Dương Hạo khoát tay, ra hiệu Giang Ngọc Kỳ lên xe. Nhà thuê của Giang Ngọc Kỳ cách nhà trẻ khoảng 10 phút đi xe, là một tiểu khu bình thường, nhưng tốt hơn phòng thuê của Dương Hạo bây giờ. Dương Hạo dừng xe bên ngoài tiểu khu, sau đó đi bộ vào với Giang Ngọc Kỳ. Trên đường, Dương Hạo và Giang Ngọc Kỳ trò chuyện biểu hiện của Hề Hề ở trong nhà trẻ.
Lấy được câu trả lời là ăn được, ngủ được, chỉ là mỗi khi học tập thì lại ỉu xìu. Được rồi, đúng là con ruột. Nhà Giang Ngọc Kỳ ở tầng 17, còn lắp khóa vân tay. Nàng mở cửa, tiếp đó liền ngây ngẩn cả người. A, cô ở nhà à? Trong phòng khách, một cô gái đang thử quần áo, là loại váy lễ hội lộ lưng, đồng thời vì đang thử quần áo, nên phía trong là chân không, lúc này đang đứng ở trước gương, nhìn từ phía cửa, vừa hay có thể nhìn thấy hết sạch. Nếu như chỉ một mình Giang Ngọc Kỳ trở về thì tự nhiên không sao, nhưng bây giờ Dương Hạo đang đứng sau lưng nàng. Kỳ Kỳ, sao cháu lại dẫn người về rồi? Thái Mỹ Thần cực kỳ hoảng sợ, tranh thủ thời gian điều chỉnh tư thế. Dương Hạo nhìn thấy hết, lại ra vẻ phong độ mà quay người lại, "Xin lỗi, tôi đến sửa máy hút mùi." "Kỳ Kỳ, cháu phải nói trước một tiếng chứ." Thái Mỹ Thần cầm quần áo trên ghế, vội vàng chạy về phòng ngủ. Giang Ngọc Kỳ thè lưỡi, nghĩ thầm, cô cả ngày xuất quỷ nhập thần, ai biết cô ở nhà chứ. "Dương đại ca, vào đi, cô ấy về phòng rồi." Giang Ngọc Kỳ đổi dép lê, sau đó gọi Dương Hạo. Nhưng phòng của các nàng không có dép lê dành cho nam, Giang Ngọc Kỳ không thể làm gì khác hơn là đưa cho hắn một đôi dép nữ. "Dương đại ca, nơi này bình thường không có đàn ông, anh dùng tạm một chút." Dương Hạo cũng không quan tâm lắm, nhưng chân hắn số 43, đi đôi dép màu hồng số 39 này lại có vẻ cực kỳ buồn cười. Vừa rồi là cô của cô. Dương Hạo chủ yếu là tò mò về cách xưng hô này, bởi vì cô gái kia cũng không quá nhiều tuổi, chắc cũng chỉ khoảng 30. Là cô ruột, bình thường đều bận rộn công việc, thường xuyên đi xã giao, rất ít khi ở nhà, Giang Ngọc Kỳ giải thích một chút. Nhưng lại có vấn đề khác, nàng họ Giang, cô ruột lại tên Thái Mỹ Thần. Dưới tình huống bình thường, có lẽ phải cùng một họ mới đúng. Nhưng Dương Hạo bây giờ không biết tên của Thái Mỹ Thần, nên cũng không có nghi vấn này. Mà sự thật là, Giang Ngọc Kỳ đổi họ theo mẹ, bởi vì cha của nàng đã chạy theo người phụ nữ khác từ khi nàng còn nhỏ, đến giờ vẫn bặt vô âm tín. Biết đối phương là cô ruột của Giang Ngọc Kỳ, Dương Hạo cũng không hỏi nhiều nữa, mà bắt đầu quan sát hoàn cảnh nơi này. Đây là một căn nhà 3 phòng ngủ, tổng diện tích khoảng 120-150 m². Dương Hạo nhớ khi đại hội gia đình, Lương Tiểu Lộ hình như cũng là bạn cùng nhà của Giang Ngọc Kỳ, nói cách khác nơi này có 3 người phụ nữ. 3 người ở chung, tiền nhà chắc không đắt lắm. "Dương đại ca, anh uống nước đi." Giang Ngọc Kỳ đưa cho Dương Hạo một chai nước suối, "Cảm ơn." Dương Hạo tiếp nhận nước, chợt cảm thấy một màn này quen thuộc đến khó hiểu. Hắn nhớ đến lần sửa máy hút mùi cho Vương Tuyết Như, hình như đối phương cũng đưa cho hắn một chai nước suối. "Tôi xem máy hút mùi đã." Dương Hạo tuy nhân nước, nhưng cũng không uống, mà trực tiếp đi vào phòng bếp. Bởi vì nhận được kỹ năng sửa chữa đồ gia dụng, nên hắn cũng muốn thử tay nghề của mình một lần. Hơn nữa, đối với đàn ông mà nói, sửa chữa được một món đồ cũng rất có cảm giác thành tựu. Dương Hạo mở máy ra xem, phát hiện lực hút không tốt, hơn nữa âm thanh cũng không thích hợp. Cần mở ra xem, Dương Hạo đứng tại cửa phòng bếp, nói với Vương Tuyết Như. "Vậy làm phiền anh, Dương đại ca." Giang Ngọc Kỳ nói. Bởi vì phải sửa máy hút mùi, nên Dương Hạo cố ý mang theo thùng dụng cụ lên lầu, thế là hắn bắt đầu thể hiện kỹ năng sửa chữa cấp đại sư của mình. Mà khi hắn đang tập trung tháo dỡ máy hút mùi, Thái Mỹ Thần đã thay đồ ở nhà và đi ra khỏi phòng, nàng hỏi Giang Ngọc Kỳ, "Bộ lễ phục vừa rồi thế nào?" "Rất đẹp." Giang Ngọc Kỳ nói thật. "Sư phụ, anh cảm thấy thế nào?" Thái Mỹ Thần nhìn về phía Dương Hạo. "A, cô đang hỏi tôi." Đây là lần đầu tiên Dương Hạo được gọi là sư phụ. Thật ra cũng không có vấn đề. Mình là Dương sư phụ, chuyên sửa chữa máy hút mùi, khơi thông cống thoát nước. Anh cũng nhìn thôi mà. Thái Mỹ Thần cảm thấy Dương Hạo là đàn ông, ý kiến của hắn sẽ có sức thuyết phục hơn. "A, rất tốt, trắng." Dương Hạo nhớ lại tình cảnh vừa rồi, trong đầu chỉ có bóng lưng trắng lóa và đường cong hình bán cầu rất hoàn mỹ. Về phần quần áo, loại tình huống đó, ai sẽ để ý quần áo thế nào? "Cô, Dương đại ca không phải là thợ sửa chữa, mà là phụ huynh học sinh của lớp cháu. Anh ấy biết sửa máy hút mùi, nên cháu mới mời đến giúp đỡ." Thấy Thái Mỹ Thần hiểu nhầm Dương Hạo là thợ máy, Giang Ngọc Kỳ vội vàng giải thích một câu. "Ra là vậy, xin lỗi." Thái Mỹ Thần vội vàng xin lỗi. "Không có gì." Dương Hạo không để ý lắm, tiếp tục kiểm nghiệm kỹ thuật của mình. Mà Thái Mỹ Thần và Giang Ngọc Kỳ thì lại bắt đầu trò chuyện. "Hôm nay cô tan làm sớm thế? Cô xin nghỉ việc rồi?" "A, nghỉ việc." Giang Ngọc Kỳ hơi bất ngờ, lúc trước không nghe cô nói đến việc này. Tháng trước nộp đơn từ chức, sáng nay mới hoàn thành giao tiếp, vốn muốn nghỉ ngơi một thời gian, nhưng công ty săn đầu người đề cử cho cô một công việc không tệ, đang định ngày mai đi thử xem. "Công việc gì nha?" Giang Ngọc Kỳ tò mò hỏi. "Biết nghiệp báo Giang Thành không?" Thái Mỹ Thần hỏi lại. "Biết." Giang Ngọc Kỳ gật đầu. Chức vị phỏng vấn là chủ nhiệm văn phòng tổng tài của tập đoàn, nghe nói tập đoàn nghiệp báo Giang Thành mới đổi tổng tài, cũng không biết tính cách của vị tổng tài này thế nào, Thái Mỹ Thần nói. Dương Hạo vốn đang tập trung sửa máy hút mùi, nghe đến đó thì ngẩng đầu lên nhìn Thái Mỹ Thần một chút. Hắn thật sự không ngờ còn gặp được người muốn phỏng vấn chức chủ nhiệm văn phòng tổng tài ở nơi này. Nhưng hình tượng và vóc dáng của cô gái này đúng là rất phù hợp với yêu cầu của nhóm Gơn Hậu Cung, cũng không biết năng lực thế nào. Hiện giờ, Gơn Hậu Cung đã có Tôn Tâm Di và Vương Băng Như là hai người mới, tuyệt đối không thể có người thứ ba, bằng không nhóm nữ này liền phế. Một xí nghiệp lớn như nghiệp báo Giang Thành, có lẽ tổng tài sẽ rất nhiều tuổi, Giang Ngọc Kỳ thuận miệng nói. Chắc là một ông già, hy vọng không phải là lão già háo sắc. Nếu như vậy, cho cô bao nhiêu tiền cô cũng không làm, Thái Mỹ Thần nghiêm túc nói. Chuyện này, tôi chen vào một câu. Lúc này, thợ máy Dương Hạo cười ha ha nói, theo tôi biết, vị tổng tài kia không phải là ông già, chỉ mới hơn 30 tuổi thôi, cũng không phải người háo sắc gì, đối nhân xử thế rất tốt, phẩm đức cao thượng, lấy giúp người làm niềm vui. A, sao anh biết? Thái Mỹ Thần nghi ngờ nhìn về phía Dương Hạo. Tiểu nha đầu, lẽ nào anh làm việc ở nghiệp báo Giang Thành? Giang Ngọc Kỳ tò mò bồi thêm một câu. Đối mặt với ánh mắt hỏi thăm của hai cô gái, Dương Hạo chậm rãi đứng lên, tiếp đó sửa sang lại mái tóc hơi lộn xộn, để chiếc tua vít không nên xuất hiện trong tay Dương tổng xuống. Còn thiếu một đoạn BGM.
chính là đoạn trong Khang Hy vi hành. Mỗi khi công bố thân phận, giai điệu mạnh mẽ phấn chấn lòng người đó lại vang lên. Bản thân Dương Hạo tự ảo tưởng ra BGM, sau đó nghiêm túc nói, thật ra tôi chính là tổng tài mới của nghiệp báo Giang Thành. Giang Ngọc Kỳ sửng sốt, đôi mắt đẹp tràn đầy kinh hãi. Hiển nhiên là nàng tin, nhưng Thái Mỹ Thần lại bật cười, anh là tổng tài của nghiệp báo Giang Thành, vậy tại sao phu nhân tổng tài như tôi lại không biết anh? Hử, phu nhân tổng tài. Lần này đến lượt Dương Hạo sửng sốt, tiếp đó mới phản ứng lại, nữ nhân này không tin mình nên mới nói như vậy. Nghe cô mình nói như vậy, Giang Ngọc Kỳ cũng phản ứng lại, hình như Dương đại ca đang đùa. Nếu như Dương đại ca là tổng tài nghiệp báo Giang Thành thật, sao có thể chạy đến sửa máy hút mùi cho mình chứ? Quả thực là bất hợp lý. Dương đại ca, có thể sửa được không? Giang Ngọc Kỳ cảm thấy lời nói đùa này của Dương Hạo hơi lúng túng, dứt khoát chuyện chủ đề. Đã sửa xong, lắp lại là được. Nhanh vậy à, Dương đại ca, anh thật lợi hại, Giang Ngọc Kỳ cảm khái một câu. Dương Hạo cảm thấy lời này cực kỳ quen tai, đương nhiên là câu thứ hai. Mà câu đầu tiên là từ dành riêng cho Bành Béo. Mỗi khi hắn sửa máy hút mùi xong, Vương Tuyết Như sẽ cảm khái như câu thứ hai. Hiện giờ Giang Ngọc Kỳ cũng khen hắn như vậy, quả nhiên, đàn ông có kỹ thuật sẽ được hoan nghênh, chuyện nhỏ, Dương Hạo đắc ý nhún vai, tiếp đó nhanh chóng lắp lại máy hút mùi, lại bật lên để chạy thử, lực hút mạnh mẽ, âm thanh rất ổn, hoàn mỹ, Dương Hạo rất hài lòng với tác phẩm của mình. Ai nói tổng tài không thể sửa máy hút mùi? Dương tổng của chúng ta có kỹ thuật tốt, đã sửa máy hút mùi hơn 20 năm. Dương đại ca, cảm ơn anh, lát nữa cùng ăn tối nhé, Giang Ngọc Kỳ mời. Ngày khác đi, hôm nay thì thôi. Dương Hạo khoát tay, hắn còn phải đi đón Hề Hề tan học. Dương đại ca còn phải đi đón tiểu nha đầu đúng không? Giang Ngọc Kỳ cũng nghĩ đến điểm này. Dương Hạo gật đầu một cái. Vậy để ngày khác, tôi mời Dương đại ca và Hề Hề ăn cơm, Giang Ngọc Kỳ khách khí. Được, quyết định vậy đi, Dương Hạo cũng không từ chối, cầm thùng dụng cụ và rời đi. Dương đại ca, ngày mai gặp. Ngày mai gặp. Dương Hạo vẫy tay chào Giang Ngọc Kỳ, tiếp đó nhìn sang Thái Mỹ Thần đang nghe điện thoại trên ghế sofa, trêu ghẹo nói, tạm biệt, phu nhân tổng tài. Thái Mỹ Thần thì lại đáp lại bằng một cái lườm. Dưới cái nhìn của nàng, người đàn ông này hơi phù phiếm. Chờ Dương Hạo rời đi, Thái Mỹ Thần cũng nghe máy xong, nàng hỏi Giang Ngọc Kỳ, Kỳ, họ Dương này không có vợ đúng không? Dương đại ca ly hôn rồi, Giang Ngọc Kỳ đáp thật. Cô biết ngay mà, Thái Mỹ Thần bĩu môi, ân cần với cháu như vậy, còn chạy đến nhà để sửa máy giúp mùi, vừa nhìn đã biết là có ý đồ với cháu. Không thể nào, Giang Ngọc Kỳ lắc đầu, là cháu chủ động nhờ anh ấy hỗ trợ. Đó cũng là do anh ta làm nền từ trước, bằng không sao cháu lại biết anh ta biết sửa máy hút mùi. Cô nói cho cháu biết, loại đàn ông có tuổi này rất nhiều chiêu trò, Thái Mỹ Thần nói rất nghiêm túc. Không đến mức đó chứ. Giang Ngọc Kỳ nhớ lại vì sao mình biết Dương Hạo biết sửa máy hút mùi. Đó là ngày đại hội gia đình, nàng cầm điện thoại của Dương Hạo để chụp ảnh, tiếp đó có người gửi WeChat nói máy hút mùi hỏng. Nếu như đây là sắp xếp từ trước, vậy thì không thể đúng lúc như vậy. Chắc cô gặp nhiều người xấu quá rồi, Dương đại ca rất bụng, một mình nuôi con gái, chăm sóc Hề Hề rất tốt, là một ông bố tốt. Giang Ngọc Kỳ phản bác quan điểm của cô mình. Sau khi nghe cháu gái nói vậy, Thái Mỹ Thần lại nhíu mày, bởi vì trước kia anh trai mình bỏ vợ bỏ con, khiến cho Giang Ngọc Kỳ lớn lên dưới hoàn cảnh thiếu tình thương của cha. Cho nên, Giang Ngọc Kỳ rất dễ bị hấp dẫn bởi những người đàn ông nhiều tuổi hơn. Kỳ, lẽ nào cháu có hảo cảm với anh ta? Cô khuyên cháu một câu, tỉnh táo lại đi, Thái Mỹ Thần trịnh trọng cảnh báo. Đúng là có hảo cảm, nhưng không phải loại hảo cảm như cô nghĩ. Cháu chỉ cảm thấy Dương đại ca là người tốt, một người nuôi Hề Hề cũng không dễ dàng, Giang Ngọc Kỳ giải thích. Cho nên, cháu muốn làm mẹ kế cho người ta. Thái Mỹ Thần trợn mắt nhìn cô cháu gái này, quan hệ của nàng và Giang Ngọc Kỳ rất thú vị, nàng là trưởng bối, nhưng bởi vì hai người gần tuổi nhau nên hình thức khi ở chung lại khá giống với bạn bè. Giang Ngọc Kỳ chủ yếu là cũng không coi vị cô này giống như trưởng bối, cho nên bình thường nói chuyện sẽ giống như đôi bạn thân, thỉnh thoảng còn cãi nhau. Thấy cô mình càng nói càng thái quá, Giang Ngọc Kỳ cũng giận lên, máu nóng xông lên đầu, đúng nha, cháu muốn làm mẹ kế cho Hề Hề đó. Tốt, vậy cô gọi điện cho mẹ cháu, xem mẹ cháu có đồng ý không. Gọi đi, Giang Ngọc Kỳ tỏ vẻ vò đã mẻ không sợ rơi. Cháu cho rằng cô không dám gọi sao? Thái Mỹ Thần giơ điện thoại lên, ra vẻ muốn tố cáo. Thế là, hai cô cháu vừa mới còn rất hài hòa, bây giờ lại bắt đầu đối chọi gay gắt. Trung tâm thương mại Tinh Quang, Heidi Lau, Tôn Tâm Di và Từ Nhã Lị, đôi bạn thân hơn 20 năm này đang ngồi đối diện nhau. Tâm Di, cậu lại biết ông chủ của mình. Mắt Từ Nhã Lị trợn tròn, 4 chữ không thể tin nổi như viết lên mặt của nàng. Còn nhớ vị Dương đại ca mà mình nói với cậu không? Người tặng cậu vòng tay LV và túi Prada. Đúng, Tôn Tâm Di gật đầu, sau đó nói, anh ấy chính là ông chủ của cậu, tổng tài của nghiệp báo Giang Thành. Hóa, thật hay giả? Từ Nhã Lị kinh ngạc ngây người, trực tiếp nói tục. Loại việc này có thể là giả sao? Tôn Tâm Di lắc đầu. Cho nên nói, ông chủ của mình thật ra là người đang theo đuổi bạn thân mình. Từ Nhã Lị kết luận như vậy. Tuy nhiên, nghe nàng nói vậy thì Tôn Tâm Di lại thở dài, anh ấy là ông chủ của cậu không sai, nhưng hình như không theo đuổi mình. Không theo đuổi cậu, còn mua vòng tay LV và túi xách Prada cho cậu, điên rồi sao? Từ Nhã Lị không hiểu. Tôn Tâm Di cũng không có ý che giấu, nàng giải thích, lúc ban đầu chắc là cũng có ý đó, nhưng khi đó mình lại không đáp lại. Tiếp đó, một nữ huấn luyện viên khác ở phòng tập của mình đã chủ động xuất kích. Hiện giờ, hình như hai người đã ở cùng nhau, Dương đại ca còn mua cho cô ấy một chiếc Mercedes hơn 500.000, còn nhờ cô ấy trang trí nhà cửa. CMN, nghe đến đó, Từ Nhã Lị lại nói tục, nàng trợn mắt nhìn người bạn thân này của mình, Tâm Di, cậu có ngốc hay không? Mình đã nói với cậu rồi, phải nắm chắc cơ hội. Đây chính là cơ hội vượt qua giai cấp đấy, có vài người cả đời cũng không có cơ hội này đâu. Tôn Tâm Di khẽ thở dài, nàng cũng thấy hơi hối hận.
Vậy hai người sao rồi? Từ Nhã Lị lại hỏi. Đúng rồi, đây mới là mấu chốt. Tôn Tâm Di lên tinh thần nói, Dương đại ca để mình đi làm thư ký cho anh ấy, còn nói sẽ bảo cậu hướng dẫn mình. À, làm thư ký, còn bảo mình hướng dẫn cậu. Lần này Từ Nhã Lị cũng sửng sốt, nhưng vị bạn thân này đã mang đến cho nàng một tin tốt. Nếu như Dương tổng muốn nàng hướng dẫn Tôn Tâm Di, như vậy nàng sẽ không bị điều đi, cũng sẽ không bị sa thải. Đây là muốn giữ cậu ở bên cạnh nha. Ngây người giây lát, Từ Nhã Lị còn nói thêm, cho nên Tâm Di, cậu vẫn còn cơ hội. Lát nữa chúng ta đi mua mấy bộ đồ văn phòng, ngày mai làm anh ta mê chết. Hôm sau, tổng bộ nghiệp báo Giang Thành, nơi tiếp đón của bộ nhân sự, chuyên viên Hà Song Song vừa mới bật máy tính lên, chỉ nghe thấy âm thanh giày cao gót gõ lên mặt đất truyền đến, nàng vô thức ngẩng đầu lên, tiếp đó liền nhìn thấy một mỹ nữ cao gầy mặc đồ ăn phòng, chân còn dài hơn mạng đi về phía mình. Xin chào, xin hỏi đây là bộ phận nhân sự đúng không? Mỹ nữ kia lễ phép mở miệng. Đúng vậy, cô là. Hà Song Song đứng lên, khách khí nói. Tôi đến báo danh, tôi là Tôn Tâm Di. Mỹ nữ báo tên. Báo danh hay là phỏng vấn? Hà Song Song nghi ngờ không thôi, hôm nay có cuộc phỏng vấn, nhưng không nghe nói là có người mới nhập chức. À, báo danh. Tôn Tâm Di hơi do dự rồi nói. Tôi không nhận được thông báo, là ban ngành nào vậy? Hà Song Song hỏi. Văn phòng tổng tài. Tôn Tâm Di đáp. Hôm nay văn phòng tổng tài tuyển người, cô đến phỏng vấn. Hà Song Song cho rằng mỹ nữ trước mắt nhầm lẫn, nhưng nàng vừa dứt lời, quản lý Vương Chấn đã bước nhanh đến, cười nói, Tôn tiểu thư đúng không? Tôi là Tôn Tâm Di. Xin chào, tôi là quản lý bộ nhân sự Vương Chấn, tôi vừa mới nhận được thông báo, mời đi theo tôi. Song Song chuẩn bị hợp đồng rồi đưa đến phòng khách. Vương Chấn mới nhận được điện thoại của Ngụy Chính Nghĩa, nói là Dương tổng khâm điểm một trợ lý và một thư ký. Mà sau khi nhìn thấy Tôn Tâm Di, Vương Chấn nhịn không được mà oán thầm, đây CMN là tuyển thư ký sao, rõ ràng là tuyển hậu cung mà. Khách khí mời Tôn Tâm Di vào phòng khách, Vương Chấn đích thân rót nước cho Tôn Tâm Di, tiếp đó mới hỏi, Tôn tiểu thư, chức vụ là thư ký văn phòng tổng tài đúng không? Tôn Tâm Di gật đầu, đúng thế. Sau khi nhận được câu trả lời, Vương Chấn nói tiếp, chưa có hợp đồng, tôi nói qua về đãi ngộ của chức vụ này nhé. Sau khi nhập chức, cấp bậc là T4, lương 12.000, 15 tháng lương. Tiền thưởng văn phòng tổng tài do tổng tài quyết định, cho nên không có con số cụ thể, nhưng đoán là một năm sẽ không ít hơn 250.000. Tôn Tâm Di mặt ngoài rất bình tĩnh, nhưng nội tâm lại không yên tĩnh. Lương một năm 250.000 nhân dân tệ. Mặc kệ là ở Giang Thành hay là phóng mắt khắp toàn quốc thì đều là con số rất cao. Đừng thấy người người trên TikTok đều có lương một năm 5 triệu, hiện thực là lương một năm vượt quá 100.000 thì coi như lương cao rồi. Lúc trước Tôn Tâm Di cũng quan tâm các thông báo tuyển dụng, loại tình huống như nàng, lương một năm chủ yếu khoảng 50, 60 ngàn. Mà bây giờ, tiền lương của nghiệp báo Giang Thành lại tăng gấp 5 lần. Hôm qua Dương Hạo bảo nàng đến làm thư ký, Tôn Tâm Di vốn cho rằng cũng chỉ 5.000, 6.000 thôi, dù sao nàng cũng không có kinh nghiệm gì. Hiện giờ, Vương Chấn lại nói cho nàng lương một năm 250.000, mà đó còn là phỏng đoán cẩn thận. Cái này đã vượt qua mong muốn quá nhiều. Nhưng nghĩ đến hành động hào phóng của Dương đại ca, hình như cũng có thể hiểu. Vương Chấn nói xong, Hà Song Song cũng cầm hợp đồng đến. Tôn Tâm Di nghiêm túc đọc một lần, không khác gì Vương Chấn nói, nàng liền ký tên. Thư ký Tôn, cô có sơ yếu lý lịch bản điện tử không? Gửi cho tôi một phần, bộ phận nhân sự cần lưu giữ. Chờ ký hợp đồng xong, Vương Chấn trực tiếp đổi xưng hô. Mà bỗng nhiên nghe thấy xưng hô thư ký Tôn này, Tôn Tâm Di còn chưa quá quen. Nàng hơi sửng sốt một chút, tiếp đó gật đầu, có. Tốt, vậy chúng ta add WeChat, cô gửi sơ yếu lý lịch cho tôi, cũng thuận tiện câu thông về công việc. Vương Chấn cũng không mượn công việc để xin WeChat Tôn Tâm Di, mà đúng là cần câu thông trong công việc. Tuy cô gái trước mắt rất xinh đẹp, nhưng đây là người của vị Dương tổng kia, hắn không dám có ý đồ. Trên đầu chữ sắc có một cây đao nha. Hôm qua, Thường Thụy Hoa chính là ví dụ. Nghĩ đến Thường Thụy Hoa, Vương Chấn tò mò không biết tên này có đến tổng bộ báo danh không. Hai người add WeChat, Tôn Tâm Di gửi sơ yếu lý lịch cho Vương Chấn. Thư ký Tôn, cô trực tiếp đến văn phòng tổng tài là được rồi. À, văn phòng tổng tài ở tầng 8. Vương Chấn đứng dậy, nhiệt tình đưa tiễn vị thư ký này. Thật ra Tôn Tâm Di biết văn phòng tổng tài ở tầng 8, bạn thân Từ Nhã Lị đã nói cho nàng biết. Quản lý Vương, sau này xin chiếu cố nhiều hơn. Tôn Tâm Di là người mới trong nơi làm việc, cực kỳ khách khí với Vương Chấn. Thư ký Tôn chiếu cố mới đúng. Vương Chấn tươi cười, trong lòng lại nghĩ, tôi nào có bản lĩnh chiếu cố cô chứ. Sau này phải cố gắng ít tiếp xúc, miễn cho vị Dương tổng kia hiểu lầm mình. Đưa mắt nhìn vị này đi vào thang máy, Vương Chấn mới thuận tay mở sơ yếu lý lịch của Tôn Tâm Di ra xem, tiếp đó liền nhìn thấy mấy chữ tốt nghiệp học viện thể dục Giang Thành. Dương tổng chọn người chính là không hạn chế theo khuôn mẫu. Vương Chấn thầm cười khổ, thuận tay chuyển sơ yếu lý lịch cho Hà Song Song để nàng lưu trữ lại. Hà Song Song vốn đang hóng hớt, cũng tò mò nhìn sơ yếu lý lịch của Tôn Tâm Di, tiếp đó cũng khiếp sợ không thôi. Hôm nay văn phòng tổng tài cũng có phỏng vấn, ngưỡng cửa chính là tốt nghiệp đại học nổi tiếng. Kết quả vị Tôn tiểu thư này chỉ tốt nghiệp học viện thể dục, không cần phỏng vấn mà trực tiếp vào nhập chức. Hà Song Song đang cảm khái, lại có tiếng giày cao gót gõ lên đá cẩm thạch truyền đến, nàng vô thức ngẩng đầu lên, tiếp đó lại giật mình. Được rồi, lại là một mỹ nữ chân dài hơn mạng. Dáng người cũng cao gầy không kém vị Tôn tiểu thư kia, đi tất chân màu da, tóc dài ghim sau đầu, nhìn có vẻ cực kỳ trẻ. Không đúng, nàng vốn đã rất trẻ, nhìn qua cũng chỉ khoảng 20. Xin chào, tôi là Vương Băng Như, đến báo danh. Khi Hà Song Song đang suy nghĩ lung tung, mỹ nữ kia đã đi đến trước bàn làm việc của nàng. Có kinh nghiệm vừa rồi, Hà Song Song đã học thông minh, đứng dậy hỏi, văn phòng tổng tài sao? Dương tổng bảo tôi đến. Bởi vì từng làm trong hội học sinh nên Vương Băng Như cũng không luống cuống, thoải mái trả lời một câu. Được, mời đi theo tôi. Hà Song Song đưa vị Vương tiểu thư này đến phòng khách, tiếp đó lại đi báo cho Vương Chấn. Người sau nghe vậy thì vội vàng đi qua tiếp đón. Mà sau khi nhìn thấy Vương Băng Như, Vương Chấn không khỏi cảm khái.
Mẹ kiếp, kẻ có tiền thật biết chơi. Để anh thành lập văn phòng tổng tài, kết quả anh lại mở hậu cung đúng không? Khó trách hôm qua chỉ nói yêu cầu là tài giỏi là được. Thôi quên đi, dù sao ông đây cũng chỉ là người làm thuê. Tổng tài chơi, liên quan dám gì đến mình. Oán thầm vài câu, Vương Chấn lại lặp lại quá trình vừa rồi. Mà sau khi nghe thấy tiền lương và đãi ngộ, Vương Băng Như trực tiếp ngây người. Lương một năm 250.000. Coi như nàng học nghiên cứu xong, cũng chưa chắc đã có lương cao như vậy. Mà mấy người bạn cùng phòng không thi nghiên cứu sinh của nàng, trước mắt lương cao nhất cũng chỉ 4.800. Kết quả nàng chỉ muốn thực tập một thời gian, lại lấy được tiền lương 250.000. Cho nên, học nghiên cứu sinh có hiệu quả thật sao? Vương Băng Như có chút nghi ngờ với lựa chọn của mình. Tầng 8, văn phòng tổng tài. Tôn Tâm Di và Từ Nhã Lị đã gặp nhau. Từ Nhã Lị cười ha ha hỏi, thuận lợi chứ? Tiền lương vượt quá mong chờ, Tôn Tâm Di nói thật. Cấp bậc lương của cậu là? Từ Nhã Lị tò mò hiêu, T4, hả? Vậy chúng ta cùng cấp. Từ Nhã Lị vừa giật mình vừa buồn bực, nàng thế nhưng là người có kinh nghiệm làm việc từ xí nghiệp lớn tại kinh thành, trình độ cũng cao hơn vị bạn thân này. Kết quả lăn lộn một vòng, hai người lại có tiền lương như nhau.